Cửa ra vào cục dân chính. Dương Hạo nhét giấy ly hôn vào túi áo, tiếp đó lấy điện thoại, vào app shipper, click online. Bởi vì chuyện ly hôn, sáng nay hắn vẫn chưa chạy đơn hàng nào. Shipper không phải một công việc lâu dài, anh đi tìm công việc ổn định đi. Lại nói, hê hê càng ngày càng lớn, có một người cha làm shipper, con bé sẽ thấy mất mặt. Lý Mạn Thù chân dẫm giày cao gót, nửa dưới là quần jean bó sát, áo gió kaki mở rộng, bên trong là một chiếc áo len màu trắng, dáng người uyển chuyển, không giống người đã sinh con. Giờ phút này, nàng đứng trên bậc thang, Dương Hạo đứng dưới bậc thang, chỉ có thể ngước nhìn đối phương. Đây cũng là trạng thái của hai người trước khi kết thúc hôn nhân. Không ăn cướp ăn trộm, kiếm tiền bằng đôi tay của mình, không có gì mất mặt. Hê hê cũng sẽ hiểu cho tôi. Dương Hạo đáp lại một câu. Đối với cô gái sống chung 6 năm và sinh cho mình một đứa con gái này, hắn chưa từng nói đến hận, chỉ cảm thấy mình bị mù, nhìn nhầm người. Phải biết, lúc trước là Lý Mạn Thù theo đuổi hắn trước. 6 năm trước, Dương Hạo 29 tuổi đã sở hữu 2 tiệm lẩu, mỗi tiệm rộng hơn 200 mét vuông. Khi đó tiệm lẩu rất hot, hàng năm hắn đều thu được 600, 700 ngàn, cuộc sống cực kỳ thoải mái. Cũng là năm đó, hắn quen biết Lý Mạn Thù đến cửa hàng làm thêm. Đối phương trẻ tuổi xinh đẹp, nhỏ hơn hắn 7 tuổi, đồng thời chủ động tấn công hắn. Dương Hạo cũng đã đến tuổi lập gia đình, rất nhanh đã động lòng với cô nàng dịu dàng và hiểu chuyện này. Hai người rất nhanh đã tiến tới với nhau, Lý Mạn Thù cũng từ nhân viên làm thêm trở thành bà chủ 2 tiệm lẩu. Kết hôn không lâu, Lý Mạn Thù mang thai, năm sau sinh một bé gái. Dương Hạo 30 tuổi, cảm thấy mình chính là nhân sinh bên thắng trong truyền thuyết. Sự nghiệp có chút thành tựu, nhà có vợ đẹp, còn có một tiểu công chúa mới ra đời. Vì để vợ con có cuộc sống tốt hơn, hắn bắt đầu khuếch trương quy mô tiệm lẩu, trải qua một thời gian dài khảo sát, hắn cuối cùng quyết định mở thêm 3 cửa hàng, khuếch trương thành 5 tiệm lẩu. Hắn cũng trở thành ông chủ của 5 tiệm lẩu, thỏa sức tưởng tượng tương lai, nghĩ tiệm lẩu của mình trở thành thương hiệu mắt xích cả nước, kiếm nhiều tiền như hai đi lao. Tuy nhiên, tai nạn đột nhiên xuất hiện đã thay đổi tất cả. Ban đầu, Dương Hạo cũng không nghĩ nhiều, cho rằng chẳng mấy chốc sẽ qua đi, thậm chí còn cảm thấy vui vẻ vì có thời gian bầu bạn với vợ con. Thế nhưng tai nạn này không đơn giản như hắn nghĩ, hắn cắn răng vượt qua năm đầu tiên, năm thứ hai, cuối cùng gục ngã ở năm thứ ba. 5 tiệm lẩu đóng cửa, bao nhiêu tích góp cũng mất sạch, còn nợ ngân hàng một khoản tiền, chắc là dịch Covid. Tiếp đó, hắn phát hiện cô vợ dịu dàng hiền lành của mình bắt đầu thay đổi, trở nên chanh chua, trở nên hám lợi, không còn ái mộ và tôn trọng hắn như trước. Vì sinh tồn, Dương Hạo bắt đầu tìm việc làm, nhưng bằng cấp hắn bình thường, tại thời đại đám sinh viên bằng cấp cao còn không tìm được việc, huống hồ là người đã 35 tuổi như hắn, thậm chí rất nhiều thông báo tuyển dụng chỉ giới hạn 35 tuổi, hắn đã bị loại ngay từ vòng gửi xe rồi. Vì kiếm tiền, hắn chỉ có thấy làm shipper. Mà Lý Mạn Thù đã kết hôn, lại nuôi dưỡng được khí chất và hình tượng xuất chúng, trái lại tìm được một công việc không tệ. Như vậy, địa vị của hai người lập tức biến hóa nghiêng trời lệch đất. Một tháng trước, Lý Mạn Thù đòi ly hôn, cái này cũng không có gì bất ngờ. Hôm qua là ngày kết thúc thời gian hàn gắn, hôm nay Lý Mạn Thù đã không kịp chờ đợi, gọi Dương Hạo đến ký tên. Nàng chính là ví dụ điển hình của câu phu thê vốn là chim cùng rừng, đại nạn lâm đầu mỗi người bay. Chỉ có thể nói, chung phú quý thì dễ, chung hoạn nạn thì quá khó khăn. Khi bạn trải qua cuộc sống giàu có 90%, thậm chí là 99% phụ nữ đều rất tốt với bạn. Chỉ khi nào bạn gặp phải khốn khó, tỷ lệ này sẽ giảm mạnh. Phụ nữ chịu đồng cam cộng khổ với đàn ông nhất định là có, nhưng tiếc là không phải Lý Mạn Thù. Đinh, hệ thống trò chơi đại phú ông đã khóa lại. Ký chủ, Dương Hạo. Tuổi tác, 35. Chiều cao, 182 cm. Cân nặng, 96 kg. Tài phú, âm 215.000 nhân dân tệ. Khóe mạnh, 68. Trí lực, 78. Võ lực, 65. Kỹ năng, không. Tiến độ nhiệm vụ chính tuyến, 0%. Đinh, ngài có nhiệm vụ mới. Là một phú ông, phải có một thân thể khỏe mạnh, kiểm tra được cân nặng của ký chủ vượt chỉ tiêu, có nguy hiểm về sức khỏe. Nội dung nhiệm vụ, giảm cân. Ban thưởng, mỗi khi giảm 0,5 kg, ban thưởng 100.000 nhân dân tệ, ký chủ giảm xuống còn 75 kg, tiến độ cộng 1%. Đây là âm thanh nhắc nhở chợt vang lên bên tai, làm Dương Hạo giật nảy mình. Trò chơi đại phú ông, là game mình vẫn hay chơi à? Dương Hạo vội vàng nhìn điện thoại, lại phát hiện game đại phú ông trong máy đã biến mất. Nếu như anh không phải cha của Hề Hề, tôi cũng lười nói nhiều với anh. Cuối cùng khuyên anh một câu, vì Hề Hề, hãy tìm một công việc đàng hoàng đi. Lúc này, một chiếc BMW kép màu đen đậu ở ven đường chợt bấm còi không ngừng. Cửa sổ xe hạ xuống, một người đàn ông đeo kính mắt gọng vàng vẫy vẫy tay với Lý Mạn Thù. Anh tự giải quyết cho tốt. Lý Mạn Thù không chờ nữa, vứt xuống một câu rồi đi về phía chiếc BMW kép kia. Đinh, bạn nhận được đơn hàng mới. Cùng lúc đó, âm thanh thông báo quen thuộc của app shipper cũng vang lên. Dương Hạo vô thức nhìn lướt qua đơn hàng, địa điểm nhận hàng là một cửa hàng bánh ngọt cách đây khoảng 1 km, tiểu khu nhận hàng cách nơi đó không đến 2 km, xem như đơn hàng ngon. Trước mắt Dương Hạo không thể xác định hệ thống trò chơi đại phú ông là thật hay giả, nhưng sống vẫn phải sống, hắn hít một hơi, tiếp đó nhảy lên chiếc xe điện bên cạnh. Người anh em, yên tâm đi, tôi sẽ chăm sóc Mạn Thù. Người đàn ông đeo kính gọng vàng thò đầu ra, đắc ý nói, ô, Vi. Dương Hạo lười nói nhảm với tên này, vừa khởi động xe điện, vừa phun một bãi nước miếng, mẹ nó, hai người rất gần, bãi nước bọt 582 của Dương Hạo trực tiếp rơi vào mũi người đàn ông kia. Nước miếng trượt xuống, lại từ từ chảy lên bờ môi hắn. Lý Mạn Thù vội vàng lấy khăn giấy ra lau cho hắn. Con mẹ nó, không có tố chất. Lau xong, Thẩm Minh Sơn liền chửi ầm lên. Honey, chúng ta đừng chấp tên đó. Một tên shipper mà thôi, làm gì có tố chất. Lý Mạn Thù vội vàng an ủi. Em cũng bị mù, nên mới chọn một tên đàn ông như vậy. Thẩm Minh Sơn bĩu môi chửi, lại cầm khăn ướt lau mặt. Khi đó trẻ tuổi, không hiểu chuyện, Lý Mạn Thù ra vẻ đáng yêu nói. Được rồi, không đề cập đến chuyện cũ nữa, đưa em đi ăn tiệc chúc mừng.
Thẩm Minh Sơn đưa tay bóp bóp mặt Lý Mạn Thù, sau đó khởi động xe. Tiểu khu quốc tế giả Nhật. Nhà đầu tư định vị cho nó rất cao, nhưng trên thực tế nó chỉ nằm ở tầm trung thượng, nó và tiểu khu cao cấp chân chính tại Giang Thành lại chênh lệch rất xa. Shipper không thể lái xe điện vào trong tiểu khu, Dương Hạo chỉ có thể đi bộ, bởi vì là bánh sinh nhật nên hắn không dám chạy. Khi thời gian còn 2 phút, hắn đã đến cửa. Bấm chuông, một lát sau cửa phòng đã mở ra, "Cảm ơn." Một cô gái khoảng 30 mở cửa, trên người buộc tạp dề, nàng nhận bánh ngọt đồng thời cười nhẹ nhàng cảm ơn. "Không có gì." Dương Hạo đáp một câu. Lúc hắn chuẩn bị rời đi, cô gái kia chợt gọi hắn lại, "Chờ một chút." "Sao thế?" Dương Hạo nghi ngờ nhìn đối phương. Cô gái buồn bực nói, "Không biết vì sao nhà bếp lại có mấy con rán, có thể giúp tôi một chút không? Tôi có thể cho anh 50 đồng." "À, cũng được." Dương Hạo bây giờ là người nghèo chí ngắn, 50 đồng cũng là tiền, tôi có thể mua thêm đồ ăn cho con gái. "Cảm ơn, mời vào." Cô gái lấy ra một đôi dép lê dành cho nam. Lúc nàng khom người lấy dép, mông eo phác họa ra đường cong vô cùng xinh đẹp, đây là phong tình đặc hữu của thiếu phụ. Sau khi vào phòng, Dương Hạo vô thức nhìn lướt qua, tiếp đó hắn nhìn thấy ảnh cưới treo trên tường, thiếu phụ này lúc trẻ rất xinh đẹp, thông qua cổ áo cưới hình chữ V, có thể nhìn thấy khe sâu hun hút. Người đàn ông bên cạnh nàng khá nhã nhặn, trên sống mũi còn có một chiếc kính gọng vàng, sao quen mắt thế? Không trùng hợp như vậy chứ? Dương Hạo ngây người, đây không phải tên đi BMW kép bị mình phun nước miếng năm 82 vào mặt sao? Hắn không biết tên của kẻ này, nhưng biết người này họ Thẩm, là giám đốc phòng quảng cáo ở công ty của Lý Mạn Thù. Lý Mạn Thù đi làm không lâu, liền luôn miệng nói đến vị giám đốc Thẩm có năng lực xuất chúng này, vì vậy nên hai người thông đồng với nhau, Dương Hạo cũng không bất ngờ. Chỉ là, hắn không ngờ thiếu phụ trước mặt lại là vợ của giám đốc Thẩm kia. Phòng bếp ở bên này. Thấy Dương Hạo ngẩn người, Vương Tuyết Như mở miệng nhắc nhở, được." Dương Hạo thu hồi suy nghĩ, lơ đãng đảo mắt qua gương mặt của Vương Tuyết Như. Khuôn mặt của Vương Tuyết Như không xuất chúng bằng Lý Mạn Thù, nhưng dáng người đẹp hơn, giữa hàng lông mày còn có phong tình động lòng người, thuộc về loại đào mật chín mọng. Họ Thẩm kia diễm phúc không cạn nhà. Dương Hạo thầm cảm khái, cùng lúc đó trong đầu lại nảy sinh ý nghĩ tà ác. Mẹ kiếp, mình là người đứng đắn. Dương Hạo xoa xoa huyệt thái dương, xua tan ác ma trong lòng. Diện tích phòng bếp không nhỏ, vách tường bên trái là tủ bát. Muốn bắt mấy con rán trong không gian này, thật ra cũng không dễ. Mà muốn bắt được rán, đầu tiên phải tìm hiểu được chúng đến từ đâu. Rán thích những chỗ tối tăm ẩm ướt, vì vậy cần kiểm tra những nơi gần nước đọng. Trong phòng bếp, chỉ có phía dưới chậu rửa rau là có nước đọng. Dương Hạo nghiêm túc kiểm tra một phen, bịt kín rồi, rán không ra được. Như vậy chỉ có đường ống hút mùi là liên thông với bên ngoài. Hắn mở phía trên tủ bát, quả nhiên van một chiều hơi lỏng, có một cái khe nhỏ. Gần đây nấu nướng có nhiều khói đúng không? Dương Hạo hỏi Vương Tuyết Như đứng ở cửa phòng bếp. Đúng vậy, sao anh biết? Mắt Vương Tuyết Như hơi sáng lên, giật mình nhìn Dương Hạo. Van một chiều hơi lỏng, rán từ nhà hàng xóm phía trên hoặc phía dưới chạy đến, may là phát hiện kịp thời. Dương Hạo vừa giải thích vừa vặn chặt van một chiều, tiếp đó lại nói với Vương Tuyết Như, đã đóng chặt, tôi lại tìm mấy con rán kia. Vương Tuyết Như gật đầu, tranh thủ thời gian đóng cửa nhà bếp. Như vậy có thể đóng cửa đánh chó. Chỉ là Dương Hạo muốn đánh chó cũng không dễ tìm, hắn mất sức 9 châu 2 hổ mới giết được 5 con tiểu cường. Không biết còn bao nhiêu con tiểu cường đang trốn ở những nơi hắn không nhìn thấy. Dương Hạo cũng không tìm nữa, dùng khăn giấy bọc thi thể 5 con tiểu cường, rồi đi ra khỏi phòng bếp, tạm thời chỉ tìm thấy 5 con, có lẽ vẫn còn, nhưng không tìm được. Tôi biết một loại thuốc rán rất tốt, lát nữa cô đi mua, tôi xịt trong bếp, rồi đóng chặt cửa lại, ngày hôm sau sẽ có hiệu quả. Cảm ơn, chúng ta add WeChat đi, tôi chuyển tiền cho anh. Vương Tuyết Như liên tục nói cảm ơn, thật ra nàng cũng chỉ ôm suy nghĩ thử một lần, chứ không cảm thấy vị đại ca nhất định có thể xử lý. Nhưng mà, đối phương lại cho nàng một niềm vui bất ngờ, không chỉ tìm được nguyên nhân xuất hiện rán, mà còn giải quyết vấn đề khói. Nàng đã đề cập vấn đề khói khi nấu ăn với chồng mình nhiều lần, nhưng đối phương vẫn thờ ơ. Hai người add WeChat, Vương Tuyết Như suy nghĩ một chút rồi nói, đại ca, có thể làm phiền anh đi mua thuốc rán giúp tôi không? Tôi không biết mua ở đâu, hơn nữa sợ mua nhầm. Nếu có thể, tôi sẽ chuyển cho anh 100, coi như phí vất vả. Cũng được. Dương Hạo gật đầu, thật ra hắn làm không phải vì kiếm tiền, mà là cố ý muốn kết bạn với thiếu phụ này. Cảm ơn. Vương Tuyết Như vội vàng nói cảm ơn, thuận tiện chuyển 100 qua. Vậy tôi đi mua thuốc. Dương Hạo cũng không nói nhiều, trực tiếp nhận tiền. Hắn cũng có chút hiểu biết về việc bắt rán, dù sao hắn cũng làm trong ngành ăn uống tầm 10 năm, phòng bếp nhà hàng luôn là thiên đường của tiểu cường. Dương Hạo đã thử rất nhiều cách để bắt rán, cũng dùng qua rất nhiều thuốc diệt rán, trong đó có một loại tên là sát trương giao nhị, dùng rất tốt. Nửa tiếng sau, Dương Hạo cầm thuốc trở về. Bên trong có hướng dẫn sử dụng, cô cứ làm theo là được. Đưa thuốc diệt rán cho Vương Tuyết Như, Dương Hạo lại mở miệng căn dặn. Cảm ơn, bao nhiêu tiền, tôi chuyển cho anh. Vương Tuyết Như cầm điện thoại, chuẩn bị chuyển tiền. Không cần, 100 kia là đủ rồi. Dương Hạo khoát tay, thuốc gian chỉ 30, hắn cầm 70 là được rồi. Tất nhiên, chủ yếu là vì làm thân với thiếu phụ này. Để tôi chuyển cho anh đi, làm phiền anh rồi. Vương Tuyết Như hơi xấu hổ, vị đại ca này giúp nàng hơn 1 tiếng trời. Nếu cô muốn cảm ơn, vậy cho tôi xin chai nước đi. Bận rộn nửa ngày, Dương Hạo cũng hơi khát. Anh xem đầu óc tôi này, vậy mà không nhớ ra. Vương Tuyết Như tự trách, tiếp đó vội vàng đi cầm một chai nước cho Dương Hạo. Đại ca, hôm nay thật sự cảm ơn anh. Không cần khách khí. Dương Hạo khoát tay, thiếu phụ này quá lễ phép, từ lúc gặp mặt đã luôn miệng nói cảm ơn. Bánh ngọt là mua cho trẻ con à? Dương Hạo uống một hớp, tiếp đó tùy ý chỉ bánh ngọt trên bàn. Hôm nay là sinh nhật 8 tuổi của con gái tôi. 8 tuổi, học hết lớp 1, Dương Hạo nói. Đúng vậy, tháng 9 sẽ vào lớp 2. Nhắc đến con gái, trong mắt Vương Tuyết Như có ánh sáng ôn nhu.
Dương Hạo lại uống một hớp, vốn định rời đi, nhưng nghĩ đến họ Thẩm kia, hắn vẫn nhịn không được mà mở miệng, nhìn thấy ảnh cưới trên tường, cảm thấy chồng cô khá quen, họ Thẩm đúng không? Đúng vậy, anh quen chồng tôi à? Vương Tuyết Như rất kinh ngạc, không ngờ vị này còn biết chồng mình. Không tính là quen, khi tôi đi ship ở công ty quảng cáo linh cảm thì từng gặp qua. À, có khách gọi, xin lỗi. Dương Hạo cố tình nói một nửa, tiếp đó giả vờ nghe điện thoại, trực tiếp đi ra ngoài. Đại ca, anh nói rõ ràng đã. Vương Tuyết Như nhịn không được mà mở miệng hỏi, nhưng lúc này thang máy đã đến, nàng nhìn thấy đối phương đi vào thang máy. Vương Tuyết Như vô thức nắm chặt nắm đấm, thật ra nàng vẫn không yên tâm với chồng của mình, bởi vì trước kia đối phương đã từng vượt qua giới hạn. Nhưng Thẩm Minh Sơn quỳ gối và đau khổ cầu xin nàng, cũng liên tục đảm bảo sẽ không tái phạm. Vương Tuyết Như suy nghĩ cho gia đình nên mới tha thứ cho Thẩm Minh Sơn. Nhưng lời nói của Dương Hạo lại để nàng sinh lòng hoài nghi với Thẩm Minh Sơn. Trên thực tế, gần đây nàng cũng cảm thấy Thẩm Minh Sơn hơi lạ, thường xuyên tăng ca và xã giao thì cũng thôi, về đến nhà còn không chạm vào nàng. Nàng từng nhìn thấy một câu ở trên mạng, nếu một người về nhà mà không ăn cơm, như vậy nhất định đã ăn ở bên ngoài. Cổng quốc tế giả Nhật. Dương Hạo leo lên xe điện, trực tiếp nhận đơn. Hắn cố tình gieo một hạt giống trong lòng Vương Tuyết Như, tiếp đó chỉ cần chờ hạt giống kia nảy mầm và trưởng thành là được. Cả buổi chiều, Dương Hạo vẫn ship không ngừng nghỉ, lúc 4 giờ 30 phút, hắn mới kết thúc công việc, đi đến nhà trẻ. Hắn đến hơi muộn, lúc này cổng nhà trẻ đã có 20-30 phụ huynh đến đón con. Tiểu Dương đến rồi, hôm nay chạy được bao nhiêu đơn? Dương Hạo vừa dừng xe điện, một bác gái đã xông lên hỏi. Vẫn chưa được 30 đơn. Hôm nay tốn hơi nhiều thời gian, bình thường Dương Hạo phải chạy được 40 đơn là ít, trải qua mấy tháng làm việc, hôm nay hắn cũng là một shipper có kinh nghiệm phong phú. Tiểu Dương, có muốn tìm một người mẹ cho Hề Hề không? Bác giá lại mở miệng hỏi, đại khái là nửa tháng trước, biết được chuyện Dương Hạo ly hôn, liền muốn giới thiệu đối tượng xem mắt cho Dương Hạo. Tạm thời không có, cảm ơn dì Trương. Dương Hạo lễ phép từ chối, trải qua đoạn hôn nhân với Lý Mạn Thù, hắn thật sự không muốn kết hôn nữa, huống hồ dù muốn kết hôn, hắn cũng không có điều kiện đó. Không nhà không xe thì cũng thôi, còn nợ hơn 200.000, hơn nữa còn có một đứa bé đi cùng. Loại điều kiện này của hắn, tuyệt đối là kẻ bị khinh bỉ nhất trong thị trường xem mắt. Cũng đúng, dù sao cũng vừa ly hôn, chờ một thời gian vậy. Lúc nào muốn tìm đối tượng thì nói với dì. Bác gái này tên là Trương Quế Lan, đến đón cháu trai. Con gái Dương Hạo và cháu trai Trương Quế Lan là bạn học cùng lớp, thường xuyên đụng mặt nên quen biết. Lúc hai người nói chuyện, cửa nhà trẻ rối loạn tưng bừng, giáo viên dẫn đám trẻ đi ra. Dương Hạo tranh thủ thời gian tiến lên, rất nhanh đã nhìn thấy con gái bảo bối của mình trong đám trẻ con. Tiểu nha đầu này trắng trẻo sạch sẽ, tựa như một con búp bê. Ba, Hề Hề nhìn thấy ba thì hưng phấn vẫy vẫy tay nhỏ. Hề Hề qua với ba đi, giáo viên gật đầu với Hề Hề. Tạm biệt cô Kỳ Kỳ. Hề Hề vẫy tay với giáo viên, tiếp đó liền chạy về phía ba. Dương Hạo ôm con gái, lại hôn lên mặt con gái. Phá sản, ly hôn, vợ phản bội. Khoảng thời gian này, đủ loại đả kích theo nhau kéo tới, nội tâm Dương Hạo rất ngột ngạt, mà thứ khiến hắn chống đỡ được chính là cô con gái này. Mỗi khi hắn nghĩ mình không thể kiên trì được nữa, lại nghĩ đến Hề Hề thì đã đầy máu phục sinh. Hôm nay nhà trẻ ăn gì? Dương Hạo bế con gái, vừa đi vừa hỏi. Khoai lang, chân gà, đậu phụ và cà rốt. Hề Hề tựa đầu nhỏ vào vai ba, đếm các món đồ ăn. Dương Hạo gật đầu, tiếp đó sờ lên bím tóc của Hề Hề, hỏi, cô giáo thắt bím cho con à? Là cô Kỳ Kỳ làm cho con, cô nói con thắt bím là đáng yêu nhất. Trong giọng nói mềm mại của Hề Hề còn mang theo vẻ đắc ý. Rất đáng yêu. Ngày mai ba cũng thắt bím tóc cho con. Trong khi nói chuyện, hai cha con đã đến bên cạnh xe, Dương Hạo lấy một chiếc mũ bảo hiểm nhỏ rồi đội lên đầu Hề Hề, sau đó để con gái đứng trên chỗ để chân. Hề Hề đứng vững, ba muốn khởi động. Được rồi, xuất phát. Giọng nói của Hề Hề tràn đầy sức sống. Dương Hạo khởi động xe điện, rất nhanh đã trở về nhà thuê. Nơi này là một tiểu khu sửa lại, tiền thuê nhà rẻ hơn các tiểu khu bình thường khá khá. Hắn thuê một căn nhà 50 mét vuông, đầy đủ đồ gia dụng, tiền thuê mỗi tháng 1.500. Tại một thành phố hạng 2 như Giang Thành, giá tiền này đã coi là rất rẻ. Mở cửa phòng, một mũi thịt xông vào mũi. Oa, thơm quá. Là gì đến? Hề Hề đầu tiên là hít mũi một cái, tiếp đó vội vàng đổi dép lê, rồi chạy về phía phòng bếp. Hề Hề, đừng vào, nhiều mùi khói dầu lắm. Khi Hề Hề chạy đến phòng bếp, một khuôn mặt xinh đẹp xuất hiện ở cửa phòng bếp. Con biết là gì đến mà. Hề Hề nhớ gì? Khuôn mặt nhỏ nhắn của Hề Hề chất đầy nụ cười, có thể thấy Hề Hề rất thích cô gái trước mắt. Dì cũng nhớ Hề Hề nên mới đến đây. Cô gái nhìn Hề Hề. Mạn Nhi, hôm nay em không đi làm à? Cô gái này xuất hiện, Dương Hạo cũng không bất ngờ, bởi vì nàng thường xuyên đến đây, nhất là một tháng gần đây, hầu như vài ngày lại đến một lần. Nhưng quan hệ của cô gái này và Dương Hạo có chút lúng túng, bởi vì cô gái này là em ruột Lý Mạn Thù, tên là Lý Mạn Nhi. Nàng là sinh viên năm 4 Đại học Giang Thành, trước khi ăn Tết đã bắt đầu đi làm, trước mắt đang là phóng viên thực tập của Văn báo Giang Thành. Đối với chuyện chị gái và Dương Hạo ly hôn, nàng vẫn luôn phản đối, đồng thời kiên định ủng hộ anh rể Dương Hạo. Sau khi biết rõ chị gái và Dương Hạo ly hôn, nàng vẫn cứ thường xuyên chạy đến nhà anh rể, nấu ăn và chăm sóc Hề Hề. Cũng bởi vì như vậy nên Hề Hề rất thích dì nhỏ xinh đẹp của mình. Chiều nay có một buổi phỏng vấn, kết thúc liền tan tầm. Anh rể, anh đi rửa tay đi, cơm sắp xong rồi. Lý Mạn Nhi đáp lại một câu, tiếp đó lại đi vào phòng bếp. Dương Hạo cởi đồng phục trên người, quần áo bên trong đã ướt sũng mồ hôi, giao hàng mấy giờ liên tục, không có mồ hôi là không thể nào. Mà đồng phục thì rất nóng. Thế là Dương Hạo thay quần áo, đổi một chiếc sơ mi thoáng mát. Chờ hắn rửa mặt xong, bàn cơm đã có 4 món ăn, theo thứ tự là cá kho, măng xào thịt, móng giò và rau xào ngó sen. Oa, nhiều món quá. Con vẫn muốn ăn.
Nhìn thấy các món ăn trên bàn, Hề Hề hai mắt tỏa sáng, có lẽ là di truyền từ cha, nên cô bé cũng là một kẻ ăn hàng, tuy đã ăn cơm tối ở nhà trẻ, nhưng nhìn thấy các món trên bàn thì vẫn liếm môi. Đúng là chú mèo ham ăn. Lý Mạn Nhi cười tủm tỉm, bế Hề Hề lên ghế, bắt đầu xới cơm cho ba người, nàng ăn ít nên chỉ xới nửa bát, Hề Hề thì chỉ gần nửa bát. Tiếp đó nàng lại định xới cơm cho Dương Hạo. "Mạn Nhi, để anh tự xới." Dương Hạo vội vàng cầm bát lên, chỉ xới cho mình nửa bát. Cho dù hắn vẫn ôm thái độ hoài nghi với nhiệm vụ của hệ thống, nhưng Dương Hạo vẫn quyết định thử một lần, dù sao không có nhiệm vụ, hắn cũng muốn giảm cân. Thật ra trước kia cưới, Dương Hạo không hề béo, nhưng cưới được 2 năm, sự nghiệp thuận buồm xuôi gió, lại có Hề Hề xuất hiện. Khi đó Lý Mạn Thù cũng dịu dàng hiền lành, cuộc sống quá thoải mái, nên trong 2 năm Dương Hạo tăng hơn 25 kg, cân nặng trực tiếp vượt quá 100 kg. Trước mắt hắn nặng 96 kg, vẫn kém thời kỳ đỉnh cao mấy cân. "Anh rể, mấy món này không hợp khẩu vị à?" Thấy Dương Hạo chỉ xới nửa bát cơm, Lý Mạn Nhi hơi nhíu mày, hoàn cảnh gia đình của nàng không tốt, đến từ huyện thành nhỏ, sau khi chị gái kết hôn với anh rể thì điều kiện gia đình mới khá hơn nhiều. Nếu không có anh rể giúp đỡ, nàng căn bản là không có tiền đi học thêm, cũng không thể thi đỗ một trường đại học trọng điểm của cả nước như Đại học Giang Thành. Hơn nữa học phí và tiền sinh hoạt 4 năm đại học đều là anh rể cho. Đương nhiên, số tiền kia đều là thông qua tay của Lý Mạn Thù, nhưng Lý Mạn Nhi không phải người hồ đồ, chị gái không làm việc thì lấy đâu ra tiền, cuối cùng cu phải là của anh rể sao? Hơn nữa người anh rể này không chỉ giúp đỡ mình đi học, còn bỏ tiền cho cha mẹ nàng mua nhà ở huyện thành. Có thể nói là cả nhà họ đều nhận ơn của Dương Hạo. Trở nên Lý Mạn Nhi tràn ngập cảm kích với người anh rể này, cũng rất khinh bỉ cách làm của chị gái, còn vì thế mà cãi nhau với chị gái, cả tháng này vẫn không liên lạc gì. Lúc này thấy anh rể không quá hứng thú với đồ ăn mình làm, Lý Mạn Nhi tự nhiên hơi mất mát, trong lòng thầm tính toán, sau này có cơ hội phải luyện tập thêm một chút. "Mạn Nhi, em đừng nghĩ nhiều, anh đang giảm cân. Dù sao cũng sắp 40 rồi, phải khống chế cân nặng." Dương Hạo nhận ra tâm tư của cô em vợ này, nên cười giải thích. "À, là vậy à?" Lý Mạn Nhi giãn mày ra, cười hi hi nói, "Anh cao như vậy nên cũng không tính là quá béo, trái lại còn có cảm giác rất khôi ngô." "Được rồi, em chỉ biết nói ngọt. Đã 96 kg, còn không béo gì nữa." Dương Hạo cười lắc đầu, gắp một miếng ngó sen rồi nhai kỹ. Mà Hề Hề thì chỉ muốn ăn thịt thịt, Lý Mạn Nhi đã gắp cho cô bé một miếng móng giò. Hề Hề lập tức ăn uống sung sướng, bờ môi đầy mỡ, rất là đáng yêu. "Gần đây công việc vẫn thuận lợi chứ?" Ăn vài miếng, Dương Hạo mở miệng hỏi. "Cũng bình thường, mỗi ngày chỉ chạy qua chạy lại, rất nhàm chán." Nhắc đến công việc, Lý Mạn Nhi hơi bĩu môi, cũng không phải nàng không hài lòng, chủ yếu là công việc phóng viên này không giống như nàng tưởng tượng. Trong tưởng tượng của nàng, các đối tượng phỏng vấn phải là một ít doanh nhân hoặc là chính khách, ra vào các nơi cao cấp. Nhưng gần đây, nàng chạy đi đưa tin như nông dân lấy lương, tranh chấp thang máy trong tiểu khu, các loại thiết bị hỏng hóc trong chung cư, hoặc là bị một đám nông dân vây quanh tố khổ, hoặc là bị một đám bác gái vây quanh để nàng làm quan tòa. Song phương tranh chấp đến mặt đỏ tía tai, nàng bị kẹp ở giữa còn bị nước miếng làm nghẹt thở. Chỉ có thể nói là làm phóng viên quèn quá khó khăn, không có cơ hội đưa tin tức có giá trị, chỉ có thể làm các loại việc vặt. Nhưng Lý Mạn Nhi cũng hiểu, nàng chỉ là một phóng viên thực tập, những tin tức lớn kia tạm thời không thể đến tay nàng. Dần dần sẽ đến, anh tin sẽ có một ngày, tiểu nha đầu em sẽ lột xác thành phóng viên nổi tiếng. Dương Hạo cười ha ha, lại mở miệng an ủi. "Anh rể, em không phải tiểu nha đầu, tháng sau em 22 tuổi rồi." Lý Mạn Nhi uốn nắn lại, "Được rồi." Theo bản năng, Dương Hạo nhìn cô em vợ ở đối diện một chút, chợt cảm thấy hoảng hốt, bởi vì hai chị em khá giống nhau, Lý Mạn Nhi bây giờ có chút bóng dáng của Lý Mạn Thù năm đó. Khi hắn quen Lý Mạn Thù, đối phương cũng đang học năm 4, ngoài thực tập ra, còn làm thêm ở tiệm lẩu của hắn. Lúc trước cũng vì thế nên Dương Hạo cho rằng đối phương là một cô gái rất hiểu chuyện, biết chia sẻ cho gia đình. Nhưng chung quy vẫn là nhìn nhầm. Mà trước mắt, Lý Mạn Nhi hình như khác với chị gái, ít nhất thì nàng cũng biết cảm ơn. Tất nhiên, người cuối cùng sẽ thay đổi, có lẽ chờ nàng ra đời làm việc vài năm, cũng sẽ bị cái xã hội coi trọng tiền tài là tối cao này đánh bại. Thật hám của không phải lỗi, mỗi người đều muốn cuộc sống tốt đẹp hơn. Nhưng hám của cũng không thể không có ranh giới cuối cùng của đạo đức, không thể sát thương người vô tội, bằng không đó chính là thương thiên hại lý. Dương Hạo tin chắc thế giới này có báo ứng. Vì thế nên mặc kệ là trong kinh doanh hay trong sinh hoạt và đối nhân xử thế, hắn đều sẽ nắm vững điểm mấu chốt của mình. Huống chi hắn là người có con gái, không vì mình cũng sẽ tích đức cho Hề Hề. Sử dụng câu nói trên internet, tuy thế giới này thủng lỗ chỗ, nhưng dù sao cũng có người đang may may vá vá. Cảm giác được ánh mắt của Dương Hạo vẫn ở trên người mình, Lý Mạn Nhi hơi thẹn thùng. Đối với vị anh rể này, tình cảm của nàng hơi phức tạp, ban đầu nàng cho là mình chỉ cảm kích, nhưng gần đây nàng luôn nhớ đến cảnh lần đầu tiên Dương Hạo đến nhà họ, khi đó nàng 16 tuổi. Năm đó Dương Hạo 29 tuổi, dáng người còn chưa phát tướng, tiệm lẩu còn đang ăn lên làm ra, cũng là thời điểm hăng hái. Dương Hạo coi như đẹp trai, nước chuyện hài hước, toàn thân tràn đầy sức hút của đàn ông trưởng thành. Một đoạn thời gian rất dài sau đó, mẹ nàng luôn cố ý hay vô tình mà căn dặn nàng, muốn tìm bạn trai thì phải tìm người giống anh rể. Đến khi lên đại học, tuy có không ít người theo đuổi, nhưng Lý Mạn Nhi vẫn coi Dương Hạo năm đó làm vật tham chiếu. Kết quả là nàng không thể gặp được nam sinh khiến tim nàng đập thình thịch. Cho nên đối với Lý Mạn Nhi mà nói, người anh rể từng giúp đỡ cả nhà họ này, không chỉ là ân nhân, còn là đạo Bạch Nguyệt Quang trong thời thanh xuân của nàng. Là Bạch Nguyệt Quang chân chính, bởi vì Dương Hạo đã chiếu sáng gia đình nghèo khó kia, khiến cuộc sống của họ phát sinh biến hóa to lớn. Bạch Nguyệt Quang bằng ánh trăng sáng, thường để chỉ mối tình đầu ngây ngô thời học sinh, chỉ có thể nhìn không thể chạm, xa xa không thể với tới. Dương Hạo giảm cân nên không dám ăn quá nhiều, chỉ ăn nửa bát liền không ăn nữa. Trái lại thì Hề Hề đã ăn cơm tối ở nhà trẻ, lại vui vẻ ăn thịt. Lý Mạn Nhi rất có cảm giác thành tựu, lại chọn mấy miếng cá và thả vào bát cô bé.
Chờ ăn uống xong xuôi, Lý Mạn Ni mở miệng nói, lát nữa anh yên tâm đi làm đi, em có thể ở nhà giúp Hề Hề làm bài tập. 8 giờ hơn anh sẽ về. Đến khi đó sẽ đưa em ra xe buýt trường học. Lúc này mới hơn 5 giờ, Dương Hạo quyết định chạy thêm 3 tiếng, vừa hay có thể tiêu cơm. Nghỉ ngơi một lát, Dương Hạo lại thay đồng phục và ra ngoài. Lúc này đang là giờ cơm, rất nhiều đơn, hắn đã có nhiều kinh nghiệm, có thể nhận 3 đơn cùng lúc. Cứ như vậy, bận rộn đến 8 giờ, coi như qua giờ cao điểm. Đinh, bạn nhận được đơn hàng mới. Dương Hạo mới thở dốc một hơi, âm thanh nhắc nhở lại vang lên. Hắn nhìn một chút, điểm nhận hàng chỉ cách mình mấy trăm mét, là một quán đồ nướng. Dương Hạo khởi động xe điện, rất nhanh đã đến cửa hàng. Xin hỏi đơn hàng 018 chuột túi đã xong chưa? Dương Hạo báo đơn hàng, hỏi thăm nhân viên phục vụ đứng sau quầy. Chờ một lát, đối phương loay hoay điện thoại trong tay, tùy tiện trả lời một câu. Loại tình huống này rất bình thường, Dương Hạo chỉ có thể tìm chỗ ngồi chờ một lát. Anh Hạo, hắn vừa ngồi xuống, một giọng nói quen thuộc bỗng nhiên vang lên. Dương Hạo ngẩng đầu lên, lòng thấy nao nao. Người gọi hắn là một cô gái rất thanh tú, chưa nói đến xinh đẹp, nhưng nhìn qua rất dễ chịu, thuộc về loại tương đối dễ nhìn. Dương Hạo quá quen thuộc với cô gái này, nàng là Từ Mỹ Trúc, từng là cửa hàng trưởng tiệm lẩu của Dương Hạo, đã đi theo Dương Hạo từ khi hắn mở tiệm lẩu đầu tiên. Khi đó Từ Mỹ Trúc mới 18 tuổi, học xong cấp 3 thì nghỉ, đến Giang Thành làm thuê, công việc đầu tiên chính là nhân viên phục vụ của tiệm lẩu. Cô gái này rất thông minh lanh lợi lại chịu khổ, khi Dương Hạo mở tiệm lẩu thứ hai thì đã đề bạt nàng lên làm cửa hàng trưởng. Sau đó nàng vẫn luôn đi theo Dương Hạo, mãi đến năm ngoái, toàn bộ tiệm lẩu đều đóng cửa mới thôi. Mỹ Trúc, đã lâu không gặp. Nhìn thấy vị nhân viên từng trung thành tuyệt đối với mình, Dương Hạo rất thổn thức. Khi từ Mỹ Trúc đến Giang Thành, nàng mới 18 tuổi, bây giờ đã trôi qua 10 năm, cô bé ngây ngô năm đó đã không còn trẻ nữa, tính ra thì năm nay nàng cũng đã 28 tuổi. Anh Hạo, gần đây anh vẫn tốt chứ? Từ Mỹ Trúc quan sát Dương Hạo một chút, hốc mắt hơi đỏ lên. Ông chủ từng hăng hái, người đàn ông mình từng âm thầm thích nhiều năm, bây giờ lại chán nản đến mức độ này, nàng thấy hơi đau xót, rất muốn xông lên ôm đối phương. Nhưng nghĩ đến Dương Hạo là người có gia đình, nàng vẫn kiềm chế lại. Rất tốt, không lập nghiệp nữa, một mình rất thoải mái. Dương Hạo cười nhún vai. Từ Mỹ Trúc vốn định nói gì nữa, một nhân viên vội vàng đi tới, cửa hàng trưởng, bên kia có khách muốn trả đồ ăn. Tôi qua đây. Từ Mỹ Trúc đáp một tiếng, tiếp đó lại cười áy náy với Dương Hạo, anh Hạo, qua Tết em mới về, có thời gian thì đi ăn bữa cơm, liên hệ WeChat nha. Được, đi đi. Dương Hạo khẽ gật đầu, với kinh nghiệm và năng lực của Từ Mỹ Trúc trong ngành ăn uống, làm một cửa hàng trưởng cho một nhà hàng đồ nướng không lớn này thì thật ra hơi khuất tài. Trước kia, khi Dương Hạo mở 5 tiệm lẩu, nàng từng giúp hắn xử lý 3 nhà. Đơn hàng chuột túi 018 đã xong. Lúc này phục vụ hô lên một câu. Dương Hạo thu hồi suy nghĩ, cầm gói đồ ăn rồi rời đi. Trong cửa hàng, Từ Mỹ Trúc xử lý xong, quay người nhìn qua thì đã không thấy bóng dáng quen thuộc kia nữa. Nàng nhìn chỗ người đàn ông kia vừa đứng, chỉ thấy hơi hoảng hốt. Năm ngoái, toàn bộ tiệm lẩu của Dương Hạo bị đóng cửa, ngoại trừ bản thân Dương Hạo thì nàng là người đau lòng nhất. Ban đầu nàng chỉ vì kiếm tiền, đánh bậy đánh bạ trở thành nhân viên của Dương Hạo, về sau nàng dần dần thích vị ông chủ có năng lực xuất chúng lại vui tươi sáng lạn này. Nàng cố gắng làm việc, muốn được vị này thưởng thức và tán thành. Về sau Dương Hạo quả nhiên cực kỳ tin tưởng và cực kỳ tán thành năng lực làm việc của nàng, đề bạt nàng lên làm cửa hàng trưởng. Nhưng nàng vẫn không có dũng khí tỏ tình, sợ sau khi thất bại thì hai người không thể giữ mối quan hệ như bây giờ. Về sau Lý Mạn Thù đến cửa hàng làm thêm, lại cưới ông chủ mình ái mộ, kết hôn và sinh con. Từ Mỹ Trúc cũng chỉ đem tình cảm chôn sâu dưới đáy lòng, cần cù chăm chỉ làm việc, dùng một phương thức khác để ở lại bên cạnh Dương Hạo. Nhưng năm ngoái, tất cả đã kết thúc, nàng cũng không có lý do để ở cạnh đối phương nữa. Nàng nản lòng thoái chí nên đã trở về quê, đi xem mắt theo sự sắp xếp của mẹ, gặp mấy đối tượng nhưng đều không có ấn tượng tốt. Thật ra nàng cũng biết là vì trong lòng đã có người khác. Thế là sang năm mới, nàng lại trở về Giang Thành. Chị Mỹ Trúc, chị biết ông anh shipper vừa rồi à? Khi Từ Mỹ Trúc đang ngẩn người, một nhân viên phục vụ trẻ tuổi vỗ vỗ cánh tay nàng, cười ha ha hỏi. Đó là ông chủ của tôi, Từ Mỹ Trúc thuận miệng trả lời. À, ông chủ. Nữ nhân viên mặt đầy nghi ngờ, hình như muốn hỏi vì sao ông chủ lại đi ship. À, là ông chủ cũ, Từ Mỹ Trúc bổ sung một câu. Ra là vậy, nữ nhân viên cười nói, chị Mỹ Trúc, vậy chị phải vui mới đúng, trước kia anh ta làm mưa làm gió, bây giờ lại làm shipper nhà. Nghĩ gì thế? Từ Mỹ Trúc gõ đầu nàng một cái, không phải tất cả ông chủ đều giống như ông chủ bây giờ của chúng ta. Anh ấy rất tốt với tôi, cũng rất tốt với các nhân viên khác. À, hóa ra là một ông chủ tốt, nữ nhân viên hơi giật mình, nàng làm nhân viên phục vụ 2 năm, lăn lộn qua 3 cửa hàng, còn chưa được gặp loại ông chủ trong truyền thuyết này. Từ Mỹ Trúc cười nói, dù sao nếu anh ấy mở tiệm khác, tôi vẫn muốn đi theo anh ấy. Nói xong, Từ Mỹ Trúc lấy điện thoại ra, mở khung chat của Dương Hạo, tin nhắn cuối cùng vẫn là lúc ăn Tết. Nàng do dự một chút, tiếp đó soạn một tin rồi gửi qua, hoàn cảnh đang trở nên tốt hơn, chờ ông chủ triệu hoán bất cứ lúc nào. Chị Mỹ Trúc, anh ta đã là shipper, chẳng lẽ chị còn muốn đi shipper với người ta à? Một nữ phục vụ ở bên cạnh rình coi, cười trêu chọc. Nếu như anh ấy cần, cũng không phải là không thể. Từ Mỹ Trúc nhẹ nhàng giang tay ra. À, nữ nhân viên hơi nao nao, tiếp đó lại lộ vẻ giật mình. Chị Mỹ Trúc, có phải chị thích anh ta không? Từ Mỹ Trúc không đáp lại, mà gõ lên đầu đối phương một cái. Mau đi làm việc đi, chỉ biết hỏng hớt. Đưa hàng xong, Dương Hạo cũng kết thúc công việc và trở về nhà. Hôm nay hắn chạy tổng cộng 42 đơn, kiếm được khoảng 160 đồng, cộng thêm tiền của Vương Tuyết Như, vào sổ hơn 200. Gần đây, thu nhập hàng ngày của Dương Hạo rơi vào khoảng 200-300, quả thực là một trời một vực so với thời gian mở tiệm lẩu. Ban đầu nội tâm của hắn rất không cân bằng, nhưng bây giờ cũng đã quen, cũng bình thản hơn nhiều.
Ví dụ như chuyện gặp phải Từ Mỹ Trúc đi, nếu như là lúc hắn mới đi ship, có lẽ đã cảm thấy rất mất mặt, thậm chí sẽ lựa chọn trốn tránh, không tiếp xúc với đối phương. Nhưng bây giờ thì khác, trải việc lên voi xuống chó, hắn cảm thấy nội tâm của mình càng mạnh mẽ hơn. Cái gọi là mặt mũi, thật ra chỉ là một thứ vớ vẩn, nó giống như là tâm ma, để người ta không vượt qua nỗi nội tâm của mình. Nếu như bạn không thể vượt qua nó, cả đời này sẽ bị nó bao vây và khống chế. Phải làm một ít chuyện mà bạn không muốn làm, nói vài câu mà bạn không muốn nói, nhưng chung quy bạn vẫn là người khó chịu nhất. Cũng chính là cái gọi chết vẫn sĩ diện. Mà tình huống thực tế là, khi bạn mạnh mẽ thì không cần cái thứ gọi là mặt mũi để gia tăng giá trị của bản thân, còn khi bạn chán nản thì mặt mũi cũng sẽ không mang đến tôn trọng cho bạn. Tinh tinh, điện thoại bỗng nhiên vang lên, là tin nhắn của Từ Mỹ Trúc. Dương Hạo mở ra xem, đọc xong thì khóe miệng vẫn không nhịn được mà cong lên. Hắn tự nhiên không định làm shipper cả đời, đây chỉ là kế tạm thời, thật ra khi làm shipper, hắn cũng đang khảo sát việc kinh doanh của các cửa hàng, mà quá trình shipper này cũng coi như là quá trình nghiên cứu thị trường. Chỉ cần có cơ hội, hắn tin rằng mình nhất định còn có thể bay lên lần nữa. Dương Hạo trở về nhà, vừa tròn 8 giờ 30 phút. Lý Mạn Nhi đang ngồi đọc truyện cho Hề Hề, có vẻ rất tập trung. Nghe thấy tiếng mở cửa, nàng liền quay đầu, làm thủ thế yên lặng với Dương Hạo. Lúc này Hề Hề đã không mở nổi mắt, hiển nhiên là sắp ngủ. Dương Hạo khẽ gật đầu, rón rén cởi đồng phục ra. Lại chờ một lát, Lý Mạn Nhi kể xong, Hề Hề cũng rơi vào giấc ngủ. Nàng thả cuốn truyện trong tay, nhìn thời gian, đã là 8 giờ 40 phút, nàng ngồi xe buýt về trường học, phải mất khoảng 1 tiếng, đó là còn không tính thời gian đi ra bến, cho nên nhất định phải đi về, bằng không thì không vào được phòng ngủ. Anh đưa em ra bến xe. Dương Hạo biết ký túc xá của Lý Mạn Nhi đóng cửa vào lúc 10 giờ, lúc này đi về đã hơi khẩn trương. Không cần, anh ở nhà với Hề Hề đi, Lý Mạn Nhi lắc đầu. Không có gì, Hề Hề ngủ rồi, hơn nữa còn gần mà. Dương Hạo thuận tay cầm chiếc áo gió trên giá. Vậy chúng ta đi nhanh lên. Lý Mạn Nhi không từ chối, nơi này cũng rất gần bến xe, đi qua cũng chỉ 10 phút. Xuống dưới nhà. Lý Mạn Nhi ngồi chỗ sau xe điện, cẩn thận nắm góc áo của Dương Hạo. Đây không phải lần đầu tiên nàng ngồi xe điện của Dương Hạo, nhưng tim vẫn đập nhanh hơn mấy nhịp. Cuối tháng 2, Giang Thành vẫn tương đối lạnh, gió đêm càng lạnh hơn, áo khoác len trên người Lý Mạn Nhi căn bản là không chống gió, trực tiếp bị lạnh thấu tim, nàng vô thức tiến lên phía trước, lập tức cảm thấy ấm áp hơn không ít, bàn tay túm góc áo của Dương Hạo cũng biến thành ôm eo. Cảm nhận được cô em vợ phía sau, Dương Hạo lại hơi khẩn trương, nhất là mái tóc dài của nàng bị gió từ phía sau thổi đến, có vài sợi tóc rơi vào cổ áo hắn, sợi tóc mềm mại cọ qua cọ lại, làm hắn hơi ngứa ngáy. Giống như Lý Mạn Nhi nói, nàng sắp 22, đã trưởng thành. Thật ra trước kia Dương Hạo vẫn luôn coi Lý Mạn Nhi là trẻ con, trong tiềm thức của hắn, Lý Mạn Nhi vẫn là tiểu nha đầu học trung học mà thôi, tựa như còn chưa lớn lên. Nhưng sự thật là, nàng đã ở cái tuổi như chị nàng khi gặp mình. Chẳng lẽ đời này, bố mẹ vợ của mình là cố định? Một ý nghĩ hoang đường chợt lóe lên trong đầu Dương Hạo, hắn tranh thủ thời gian vít ga, dùng tốc độ xe để xua tan ý nghĩ không thiết thực kia. Không nói đến quan hệ lúng túng của hai người, chỉ từ góc độ điều kiện thôi, cũng đã rất không hợp rồi, hắn năm nay đã 35 tuổi, ly dị và có một đứa con, không nhà không xe, nợ 215.000 nhân dân tệ. Lý Mạn Nhi còn chưa đến 22, sinh viên đại học Giang Thành, dáng người gọn gàng tinh tế, lớn lên như hoa như ngọc, trước mắt đang là phóng viên báo Giang Thành, tiền đồ vô lượng. Bởi vậy, mặc kệ là từ phương diện nào, hai người đều không thích hợp. Lớn tuổi rồi mà còn có tư tưởng với cô bé nhà người ta, đúng là không nên. Dương Hạo thầm tự trách. Rất nhanh, xe điện đã tiến vào trạm xe buýt, đúng lúc xe buýt của Lý Mạn Nhi cũng vào bến. Mau đi đi, đến trường nhớ gửi tin cho anh. Dương Hạo vẫy tay với Lý Mạn Nhi. Anh lái chậm một chút, chú ý an toàn. Lý Mạn Nhi vừa đi lên xe buýt, vừa dặn dò. Dương Hạo khẽ gật đầu, chờ xe buýt rời đi, hắn mới quay xe về nhà. Chờ về đến nhà, Hề Hề vẫn ngủ say. Tiểu nha đầu này từ nhỏ đã ăn ngủ rất ngon, nên Dương Hạo không lo lắng vấn đề ăn cơm và đi ngủ của Hề Hề. Tắm rửa sạch sẽ, nằm lên giường, cơn buồn ngủ đột kích, Dương Hạo rất nhanh đã thiếp đi. Đinh, kiểm tra thấy ký chủ thành công giảm 0,5 kg, cân nặng trước mắt là 95,5 kg. Ban thưởng 100.000 nhân dân tệ. Dương Hạo đang chìm trong mơ, bỗng nhiên bị âm thanh nhắc nhở đánh thức. Hắn mơ mơ màng màng mở mắt ra, Hề Hề còn ngủ say bên cạnh, không biết tiểu nha đầu này mơ thấy cái gì, miệng nhỏ còn nhai nhai. Tinh tinh, điện thoại trên đầu giường chợt sáng lên, là một tin nhắn từ ngân hàng. Dương Hạo mở tin nhắn ra xem, lập tức không còn buồn ngủ. Vừa rồi, tài khoản của hắn lại nhận được 100.000 nhân dân tệ. Dương Hạo không dám tin, dụi dụi mắt mình, tin nhắn vẫn còn ở đó. Hắn lại mở app ngân hàng công thương ra xem, kiểm tra số dư, quả nhiên, tài khoản chỉ còn 2.685 đồng, giờ biến thành 102.658 nhân dân tệ. Hệ thống lại thật sự tồn tại. Dương Hạo ngồi dậy, trái tim đập thình thịch. Hắn cũng đọc tiểu thuyết mạng, nhưng chưa từng nghĩ sẽ có một ngày mình cũng có hệ thống như các nhân vật chính trong tiểu thuyết. Thế nhưng tiền này đến từ đâu? Dương Hạo tranh thủ tra xét tin tức chuyển khoản, tiếp đó lại càng mờ mịt. Bởi vì người chuyển khoản lại là công ty trách nhiệm hữu hạn đầu tư cổ phần Nguyên Hề. Công ty này là do hắn thành lập trong trò chơi Đại Phú Ông, Nguyên Hề là tên con gái bảo bối của hắn. Nói cách khác, công ty này căn bản là không phải công ty trong hiện thực. Thế nhưng công ty trong game sao có thể chuyển tiền đến thế giới hiện thực? Chẳng lẽ công ty này cũng tồn tại? Dương Hạo vội vàng lên mạng tìm kiếm về nhà công ty này, tiếp đó hắn lại càng mờ mịt hơn. Bởi vì, hắn thế mà lại tìm thấy. Tổng bộ công ty này ở Kinh Thành, là công ty đầu tư dưới cờ tập đoàn Dương Thị, CMN, tập đoàn Dương Thị. Là tập đoàn Dương Thị trong game của mình sao? Dương Hạo dùng sức bấm đùi mình một cái, đau đến khóe miệng co quắp. Hắn lại xông vào nhà vệ sinh, xả một chậu nước, xong đưa mặt vào trong đó. Đại khái là gần 1 phút sau, vì thiếu dưỡng khí nên hắn phải ngẩng đầu lên, bọt nước bắn tung tóe.
Trong gương, mặt mũi mình tràn đầy nước, biểu cảm kinh hoàng. Không phải là mơ, đây CMN thế mà lại là thật. Dưới trạng thái thiếu dưỡng khí, ngươi sẽ tỉnh lại từ cơn mơ. Bởi vậy Dương Hạo có thể xác định mình không nằm mơ. Phân tích theo tình hình trước mắt, trò chơi đại phú ông kia dĩ nhiên lại chiếu vào hiện thực. Nói cách khác, tài phú hắn tích lũy trong game rất có thể sẽ thuộc về hắn. Nghĩ tới đây, Dương Hạo đột nhiên nuốt ngụm nước miếng, đây chính là mấy ngàn tỷ đấy. Tập đoàn Dương Thị trong game dính đến rất nhiều ngành nghề, nếu như đặt trong thế giới hiện thực, gần như không có đối thủ trong quốc nội. Thế nhưng, hiện giờ chỉ có 100.000 nhân dân tệ. Dương Hạo lau mặt, ngồi trên sofa trong phòng khách, bắt đầu suy tư. Đầu tiên, hắn nghĩ đến hệ thống, sau đó chính là nhiệm vụ chính tuyến kia. Tiến độ nhiệm vụ chính tuyến, 0%. Dương Hạo hình như đã hiểu ra gì đó, nhiệm vụ chính tuyến này hẳn là quá trình hắn kế thừa tất cả tài sản trong game của mình. Mà bây giờ, theo cách nói của hệ thống, cân nặng của hắn vượt chỉ tiêu, không phù hợp với hình tượng trong game, vì vậy cần phải giảm cân. Không đúng, hình như cái hình tượng này là do hắn thiết lập. Dương Hạo nhớ lần đầu mình vào game thì đã sáng tạo nhân vật, mà khi đó hắn đã dựa theo tiêu chuẩn lúc trẻ của mình để sáng tạo. Hệ thống bắt hắn giảm xuống còn 75 kg là để phù hợp với hình tượng mà hắn đã thiết lập khi đó. Dương Hạo không thể xác định ý nghĩ của mình là đúng hay không, nhưng loại cảm giác này cực kỳ ảo. Lúc trước là hắn chơi game, bồi dưỡng một ít nhân vật trong game, mở rộng thương nghiệp trong game. Mà bây giờ, biến thành game chơi hắn, bắt đầu bồi dưỡng hắn như hắn bồi dưỡng các NPC trong game. Được rồi, nếu như có thể kế thừa tất cả tài sản trong game, coi như bị nuôi cũng không sao cả. Làm một phú ông, không có gì không tốt. Dương Hạo hít sâu một hơi, dần dần bình tĩnh lại, nhưng cũng tỉnh cả ngủ. Hắn mở WeChat, tìm kiếm Lão Ngụy, rồi trực tiếp chuyển 50.000 nhân dân tệ qua. Tiếp đó nhắn lại, người anh em, cảm ơn. Lão Ngụy, tên đầy đủ là Ngụy Phát Tài, cái tên này ký thác tất cả chờ mong của cha mẹ đối với hắn. Hai người là bạn cùng phòng thời đại học, rất thân thiết, lúc trước vì trả nợ, Dương Hạo chạy đi vay tiền khắp nơi. Thật ra hắn cũng không mở miệng với Ngụy Phát Tài, bởi vì hắn biết đối phương cũng rất túng quẫn. Tuy tên là Ngụy Phát Tài, nhưng trên thực tế hắn lại là một người cực kỳ an phận, không giống như Dương Hạo. Sau khi tốt nghiệp, hắn vào một công ty quản lý vật nghiệp, cẩn thận làm vài chục năm, trước mắt chỉ là một quản lý của bộ phận chăm sóc khách hàng mà thôi, tiền lương mỗi tháng 7.000. Tại thành thị cấp 2 như Giang Thành, tiền lương này miễn cưỡng đạt đến trình độ trung bình, nhưng hắn còn phải trả góp nhà, nuôi con, tiền lương của vợ chỉ có hơn 3.000, nên cuộc sống rất vất vả. Dương Hạo biết tình hình của Ngụy Phát Tài, cho nên không mở miệng, nhưng Ngụy Phát Tài biết tình cảnh của Dương Hạo thì lại chủ động đưa 50.000 cho hắn. Đây mới thực sự là đưa than sưởi ấm trong ngày tuyết rơi. Cho nên khi vừa có tiền, người đầu tiên Dương Hạo muốn trả chính là Ngụy Phát Tài. Không có gì bất ngờ thì số tiền này là toàn bộ tích góp của hai vợ chồng họ, đó là họ tiết kiệm từ năm này qua năm khác. Gửi xong, đối phương không trả lời, chắc là đã đi ngủ. Dương Hạo lại mở app thanh toán, trả nợ 15.000 nhân dân tệ. Thao tác một phen, khoản nợ 215.000 nhân dân tệ đã biến thành 150.000. Trong 150.000 này, có 100.000 là vay của chú hai, điều kiện nhà chú hai khá ổn nên không vội. Ngoài ra thì còn 50.000 là vay của bạn thân Lưu Tử Phong, tên này là tiểu vương tử các sàn nhảy hộp đêm, hắn làm bán ô tô, trước mắt đang là quản lý bán hàng của một cửa tiệm Audi 4S. Thật ra những năm nay, Lưu Tử Phong kiếm không ít tiền, nhưng cũng không tiết kiệm được bao nhiêu, tất cả đều tiêu lên người gái rồi. Tiền của Lưu Tử Phong cũng không vội, bởi vì coi như trả, Lưu Tử Phong cũng sẽ tiêu cho cô nàng nào đó, còn không bằng để mình giữ hộ. Bởi vì nội tâm xúc động, mãi đến 3 giờ sáng Dương Hạo mới ngủ thiếp đi. Ba ba, rời giường nha. Ba ba, con phải đi học rồi. Dương Hạo đang nửa mê nửa tỉnh, lại nghe thấy tiếng gọi ầm ĩ của con gái, hắn mở mắt ra, tiếp đó nhìn thấy khuôn mặt mũm mĩm của Hề Hề. Tiểu nha đầu này đang nhìn mình, đôi lông mi dài nhấp nháy như hai cái quạt nhỏ. Lông mi dài chính là di truyền từ mình. Dương Hạo vui vẻ, tiếp đó thò tay véo má mũm mĩm của con gái, dậy rồi đây. Rời giường, rửa mặt. Dương Hạo ngồi dậy, cảm thấy rất sảng khoái. Đã 8 giờ rồi, ba ba là con heo lười. Hề Hề chỉ vào đồng hồ. Dương Hạo liếc nhìn đồng hồ, chợt giật mình. Thế mà đã 8 giờ sáng. Hề Hề muộn học rồi. Dương Hạo tranh thủ thời gian nhắn tin cho Giang Ngọc Kỳ, cô giáo của Hề Hề, cô Giang, xin lỗi, 15 phút sau Hề Hề sẽ đến, để cơm cho con bé. Gửi xong, Dương Hạo thúc giục Hề Hề đi tắm rửa, tiểu nha đầu này đã 5 tuổi, Dương Hạo vẫn bồi dưỡng năng lực độc lập cho cô bé, mặc quần áo và tắm rửa đều đơn giản. Sau một thời gian náo loạn, hai cha con cuối cùng cũng ra khỏi nhà. Cũng may nhà trẻ của Hề Hề ở ngay gần, chỉ vài phút là đến. Ngoại trừ Hề Hề đi muộn ra, Giang Ngọc Kỳ còn đón một tên nhóc mập mạp, xa xa đã thấy Dương Hạo lái xe điện đến, nàng liền không đi vào mà đứng chờ một lát. Chào cô Kỳ Kỳ. Hề Hề nhảy xuống xe, tiếp đó cười vẫy tay với Giang Ngọc Kỳ đứng ở cổng. Chào Hề Hề. Giang Ngọc Kỳ dịu dàng đáp lại, đây là năm thứ 2 nàng làm giáo viên mầm non, cũng tương đối có kiên nhẫn với các bé, có danh tiếng rất tốt trong đám phụ huynh. Cô Giang, làm phiền cô rồi. Dương Hạo khách khí một câu. Không có gì, Hề Hề chào ba đi. Giang Ngọc Kỳ cưng chiều xoa xoa đầu Hề Hề, nàng cực kỳ thích Hề Hề, tiểu nha đầu này cực kỳ đáng yêu, lại hoạt bát và nghe lời. Tạm biệt ba ba. Hề Hề lập tức cua tay nhỏ với Dương Hạo. Dương Hạo cũng cười vẫy tay, trong mắt tràn đầy tình thương của cha già. Hết cách rồi, ai bảo hắn trọng nữ khinh nam chứ? Đúng rồi, anh Dương, thứ 7 này là đại hội vận động gia đình của nhà trẻ, tốt nhất là cha mẹ cùng tham gia. Giang Ngọc Kỳ không biết tình hình của Dương Hạo, bởi vì Hề Hề mới vào nhà trẻ giá rẻ này được mấy tháng, lúc trước nàng cũng từng gặp Lý Mạn Thù vài lần, chỉ là gần đây toàn là Dương Hạo đến đón Hề Hề, nàng cho là mẹ của Hề Hề bận rộn công việc. Được, tôi biết rồi. Dương Hạo cũng không giải thích gì, chỉ gật đầu một cái. Nhưng Hề Hề vốn đang rất vui vẻ, chợt ảm đạm xuống, cô bé biết cha mẹ đã ly hôn, cũng biết mẹ không cần mình và ba ba.
Cô bé mới 5 tuổi, không hiểu cái gì là hận, nhưng Hề Hề cảm thấy mẹ quá độc ác, thế nhưng thỉnh thoảng Hề Hề vẫn sẽ nhớ mẹ. Cuối cùng thì cô bé vẫn chỉ là một bé gái 5 tuổi mà thôi, mỗi khi các bạn nói chuyện đến mẹ, cô bé luôn cảm thấy mình thiếu cái gì đó. Hề Hề, sao lại không vui rồi? Giang Ngọc Kỳ nắm tay nhỏ của Hề Hề đi vào trong, lại phát hiện tiểu nha đầu này sụ mặt. Cô Kỳ Kỳ, con không có mẹ. Hề Hề hít mũi một cái, nhỏ giọng nói. Giang Ngọc Kỳ giật mình, thầm phân tích những lời này của Hề Hề. Cô bé nói là không có mẹ, chẳng lẽ mẹ cô bé đã qua đời? Bảo sao gần đây không thấy xuất hiện. Hề Hề dù sao cũng còn nhỏ, nói không rõ ràng, làm Giang Ngọc Kỳ hiểu lầm. Nàng lập tức bế Hề Hề lên, nhỏ giọng an ủi, không sao, Hề Hề còn có ba, còn có cô Kỳ Kỳ. Vậy cô Kỳ Kỳ có thể làm mẹ con không? Hề Hề lại hỏi. À, Giang Ngọc Kỳ không biết nói gì, trong đầu lại vô thức nghĩ đến bóng dáng của Dương Hạo. Tại nhà trẻ, rất ít ba ba đến đón con, cho nên nàng có ấn tượng rất tốt với Dương Hạo, nhưng cũng chỉ giới hạn ở đó, không có bất kỳ ý tưởng nào khác. Giang Ngọc Kỳ năm nay 23 tuổi, tốt nghiệp ngành giáo dục mầm học viện sư phạm Giang Thành, tuy nàng cố gắng thi giấy chứng nhận giáo viên, nhưng với trình độ của nàng, muốn vào một trường tiểu học chính quy là rất khó, vì vậy nên chỉ có thể làm giáo viên mầm non. Tuy hoàn cảnh gia đình và công việc của nàng cũng bình thường, nhưng ưu điểm là xinh đẹp, luôn không thiếu người theo đuổi. Huống hồ Giang Ngọc Kỳ còn làm thêm streamer, có hơn 40.000 fan trên TikTok. Lúc may mắn thì còn kiếm được nhiều hơn cả tiền lương, nói không chừng sau này còn có cơ hội làm người nổi tiếng. Vì vậy nên nàng tự nhiên không nhìn trúng một người đàn ông quá vợ. Nhưng lúc này, nàng không muốn tổn thương Hề Hề, lập tức sờ đầu cô bé nói, chỉ cần Hề Hề ngoan ngoãn, cô sẽ cân nhắc. Vâng vâng, Hề Hề sẽ ngoan. Hề Hề liên tục gật đầu, đôi mắt lại nở rộ hào quang. Một bên khác, Dương Hạo không đi ship mà lên mạng tìm hiểu các thực đơn giảm cân. Giảm 0,5 kg liền có 100.000 nhân dân tệ, vậy còn đi ship làm gì, giảm cân mới là việc hàng đầu. Rất nhanh, hắn khóa chặt một tiêu đề là thực đơn giảm 5 kg trong vòng 5 ngày. Ngày đầu tiên, sáng trưa tối mỗi bữa 2 quả trứng gà. Ngày thứ hai, sáng trưa tối mỗi bữa 2 quả cà chua. Ngày thứ ba, sáng trưa tối mỗi bữa một bắp ngô. Ngày thứ tư, sáng trưa tối mỗi bữa một miếng ức gà. Ngày thứ năm, sáng trưa tối mỗi bữa một ly sữa bò không đường. Phần thực đơn này cực kỳ cực đoan, nói là thực đơn giảm cân, chẳng bằng nói là thực đơn kéo dài tính mạng, đảm bảo người giảm cân sẽ không chết đói. Nhưng có thể đoán được là loại thực đơn này tuyệt đối hữu dụng. Mà bây giờ, Dương Hạo cũng muốn giảm cân nhanh. Vì vậy hắn quyết định thử thực đơn kéo dài tính mạng này, sau khi về đến nhà thì làm 2 quả trứng gà. Nhưng sau khi ăn xong, lại cảm giác như chưa từng ăn gì, hết cách rồi, cân nặng của hắn bây giờ 95,5 kg, bình thường ăn khá nhiều, đột nhiên chỉ ăn 2 quả trứng, quả thực là không thể thích ứng. Nhưng nghĩ đến việc giảm 0,5 kg là có 100.000, hắn lại tràn đầy động lực. Cũng không thể chỉ dựa vào ẩm thực, vẫn phải kết hợp với vận động. Dương Hạo nghĩ đến phòng tập thể hình mới mở ở gần đây, hắn từng giao hàng đến đó, sân bãi rất rộng rãi, còn có bể bơi. Dương Hạo nghĩ vậy thì lập tức hành động, lái xe điện đi đến phòng tập kia. Xin chào tiên sinh, ngài làm thẻ hay là? Lễ Tân Vu Lệ Lệ nhiệt tình chào hỏi, nhưng nàng nói được một nửa thì chợt phát hiện người đàn ông này hơi quen mắt. Anh là anh chàng shipper kia. Trong quần thể shipper, Dương Hạo cao to sáng sủa, tương đối dễ nhận ra, nên Vu Lệ Lệ rất nhanh đã nhận ra hắn. Là tôi, nhưng hôm nay không đi làm, muốn trưng cầu ý kiến một chút, nơi này thu phí thế nào? Dương Hạo mỉm cười trả lời. Được, tôi tìm một huấn luyện viên đến giới thiệu cho anh. Vu Lệ Lệ nói xong liền cầm bộ đàm lên, nàng suy nghĩ một chút, khóe miệng hơi cong lên, hiện lên một nụ cười giảo hoạt. Tâm Di, quầy lễ tân có khách, qua tiếp đãi đi. Anh ngồi chờ một lát nhé. Vu Lệ Lệ cũng không vì thân phận shipper mà lạnh nhạt với Dương Hạo, khách khí chỉ về phía sofa ở bên cạnh. Không cần, tôi xem một chút. Dương Hạo chắp tay sau lưng, nhìn xuyên qua thủy tinh, quan sát hoàn cảnh bên trong. Lầu 1 là bể bơi có 5 đường bơi, chiều dài khoảng 30 mét, một phòng tập mà có bể bơi to như vậy là rất tốt rồi. Khi Dương Hạo đang quan sát bể bơi, một cô gái cao gầy đi tới, nhìn qua có vẻ cao hơn 1m7, làn da màu vàng nhạt tương đối khỏe mạnh, mặc đồ thể thao hở rốn, bụng dưới bằng phẳng, vòng eo tinh tế, ngực sung mãn, nửa dưới là một chiếc quần yoga, phác họa ra đường cong hoàn mỹ nơi mông và cặp đùi thon dài. Tâm Di, là vị đại ca kia, cô tiếp đãi đi. Vu Lệ Lệ chỉ Dương Hạo. Xin chào tiên sinh, tôi là Tôn Tâm Di, là huấn luyện viên nơi này, tôi dẫn ngài đi xem một vòng trước nha. Tôn Tâm Di giới thiệu qua, tiếp đó dẫn Dương Hạo đi đến khu bơi lội ở lầu 1. Lệ Lệ, sao lại giới thiệu khách hàng cho Tôn Tâm Di rồi? Hai người vừa đi, một nữ lễ tân khác tên là Chu Linh liền tỏ vẻ nghi hoặc. Vu Lệ Lệ và Tôn Tâm Di có chút mâu thuẫn, người trong phòng tập đều biết chuyện này, nguyên nhân là có một vị khách hàng nhìn trúng Vu Lệ Lệ, bắt đầu tấn công nàng, vốn Vu Lệ Lệ cũng khá vừa ý vị khách kia, chuẩn bị lôi kéo một phen, kiếm chút quả rồi mới nhận lời. Kết quả sau khi Tôn Tâm Di xuất hiện, người kia trực tiếp bỏ qua Vu Lệ Lệ, điên cuồng tấn công Tôn Tâm Di. Tuy Tôn Tâm Di không đáp ứng đối phương, nhưng cá trong ao của mình bị người khác câu mất, khiến Vu Lệ Lệ rất khó chịu. Cô cảm thấy một shipper có thể làm thẻ ở phòng tập của chúng ta sao? Vu Lệ Lệ cười hỏi lại. Cũng đúng, vì vậy Tôn Tâm Di liền uổng công, hơn nữa còn mất một tư cách tiếp đãi của ngày hôm nay. Chu Linh lộ vẻ giật mình, trong lòng lại oán thầm, người này thật là xấu. Trong phòng tập, nếu có khách thì lễ tân sẽ chia cho các huấn luyện viên khác nhau đến tiếp đãi. Nếu như có đơn thì huấn luyện viên sẽ được trích phần trăm, nhưng sau khi tiếp đãi một lần thì phải chờ qua một vòng thì mới có cơ hội tiếp theo. Thời gian này tương đối ít khách, huấn luyện viên lại nhiều, vì vậy nên một ngày cũng chỉ có một cơ hội tiếp đãi mà thôi. Bởi vậy nếu Tôn Tâm Di không có thu hoạch từ chỗ Dương Hạo, hôm nay khả năng cao là không có cơ hội tiếp đãi. Tôn Tâm Di mới đến phòng tập, bình thường cũng không ở quầy lễ tân, cho nên nàng căn bản là không có ấn tượng với anh chàng shipper Dương Hạo này, chỉ coi đối phương như khách hàng bình thường. Anh Dương, tầng 1 là khu bơi lội, tầng 2 là khu dụng cụ, tầng 3 là khu giải trí, tầng 4 là khu nhảy, tầng 5 là khu vật lộn.
Tôn Tâm Di nghiêm túc giới thiệu, trước khi đi qua, nàng đang vận động, mái tóc dài màu nâu buộc thành đuôi ngựa, trên trán còn có một băng đô màu hồng, làm cho người ta cảm giác rất khỏe mạnh. Nghe xong, Dương Hạo trực tiếp hỏi, tôi muốn giảm xuống 75 kg trong thời gian ngắn, cô có biện pháp gì không? Cân nặng của anh Dương bây giờ là, Tôn Tâm Di vừa đánh giá Dương Hạo vừa hỏi 95,5 kg, nói cách khác, phải giảm 20 kg là 20.5, Dương Hạo nhấn mạnh 0,5 kg là 100.000 đấy, không thể bỏ qua được. Thật ra giảm cân rất đơn giản, quan trọng là hai điểm, giữ miệng và vận động. Ẩm thực khỏe mạnh phối hợp với vận động hợp lý, kiên trì nhất định sẽ thành công. Chỉ là không biết anh Dương có nghị lực hay không, Tôn Tâm Di mỉm cười nói. Nghị lực thì có, quan trọng là phải giảm cân khỏe mạnh. Giảm 0,5 kg có 100.000, thử hỏi xem có nghị lực hay không. Nên vấn đề không nằm ở nghị lực mà ở chỗ Dương Hạo muốn giảm cân khỏe mạnh, ví dụ như phần thực đơn kia, gầy thì đúng là có gầy, nhưng nhất định không khỏe mạnh. Dương Hạo là người sẽ trở thành phú ông, không thể vì giảm cân mà hủy hoại sức khỏe. Tôi có thể chế định một kế hoạch giảm cân cho anh, nhưng yêu cầu anh phải tập luyện hàng ngày, cái này dính đến vấn đề mua khóa học. Là một huấn luyện viên thể hình, thu nhập chủ yếu của Tôn Tâm Di ở chỗ bán khóa học và dạy học, mà bán khóa thì chiếm đấu to, bởi vì dạy một tiết cũng có khoảng 200 rồi. Không có vấn đề, chỉ cần có hiệu quả là được, một tiết bao nhiêu tiền? Dương Hạo không định tiết kiệm tiền, dù sao cũng kiếm được nhiều hơn. Một tiết 300, nếu mua nhiều thì sẽ giảm giá, Tôn Tâm Di cười tủm tỉm nói. Vậy mua 30 tiết thử hiệu quả đi, Dương Hạo hào phóng nói. 30 tiết, được. Mắt Tôn Tâm Di sáng lên, không ngờ vị đại ca này lại sảng khoái như vậy, phải biết bình thường muốn bán 10 tiết cũng tốn rất nhiều nước bọt, còn có vài thanh niên hèn mọn, dùng danh nghĩa mua khóa học để nói vài yêu cầu xấu xa. Mà người trước mắt này còn không thèm nói nhiều, trực tiếp mua 30 tiết. Anh Dương, nếu anh mua 30 tiết, tôi có thể tặng 5 tiết. Thấy Dương Hạo sảng khoái như vậy, Tôn Tâm Di cũng không hẹp hòi. Đúng rồi, anh Dương anh có thẻ phòng tập chưa? Tôn Tâm Di lại hỏi. Chưa, Dương Hạo lắc đầu. Vậy anh còn phải làm một tấm thẻ, thẻ năm là 3.888, được, Dương Hạo gật đầu, phòng tập này có quy mô rất lớn, 3.888 một năm cũng không tính là đắt. Anh Dương, vậy chúng ta đi làm thẻ đi. Thấy Dương Hạo vẫn sảng khoái như vậy, Dương Hạo không khỏi mừng rỡ, 30 tiết một thẻ năm, tổng cộng hơn 10.000, nàng sẽ cầm được 3.000, Lễ Tân, Lệ Lệ, họ quay lại rồi. Chu Linh phát hiện Tôn Tâm Di dẫn Dương Hạo trở về, lập tức thọc Vu Lệ Lệ đang nghịch điện thoại. Có lẽ anh chàng shipper kia bị giá cả nơi này dọa sợ rồi. Dù sao cũng bằng nửa tháng lương của người ta mà. Vu Lệ Lệ nở nụ cười, lòng mừng thầm. Cũng không biết anh ta nghĩ gì nữa, chẳng lẽ đi shipper còn không mệt sao? Chu Linh nhỏ giọng nói, nàng chính là cỏ đầu tường, khi ở cùng Vu Lệ Lệ thì nói xấu Tôn Tâm Di, nhưng khi ở cùng Tôn Tâm Di thì lại châm chọc Vu Lệ Lệ, thực tế thì loại người này rất nhiều. Ai biết anh ta nghĩ gì, có lẽ bị nữ huấn luyện viên của chúng ta trên TikTok hấp dẫn đến. Đã nhiều tuổi rồi, còn không cân nhắc lại bản thân, loại phụ nữ như Tôn Tâm Di, không nện 100, 200.000 thì đừng hòng sờ vào. Vu Lệ Lệ mặt đầy khinh bỉ. Hiện giờ, hầu như tất cả cửa hàng đều có tài khoản TikTok, phòng tập của họ của hai tài khoản trên TikTok, một tài khoản chuyên đăng video ngắn của các nữ huấn luyện viên bốc lửa, hấp dẫn rất nhiều khách hàng nam tính, một tài khoản khác thì chuyên đăng video của các soái ca, cao to vạm vỡ, hấp dẫn nữ khách hàng. Loại tuyên truyền này cũng có hiệu quả không tệ, mỗi cuối tuần đều có một lượng khách đến đăng ký. Hai người nói xong, Tôn Tâm Di đã đi như bay đến trước quầy lễ tân. Linh Linh, hỗ trợ làm một cái thẻ năm. Mở thẻ năm. Chu Linh thầm giật mình, trong tiềm thức của nàng đã chuẩn bị cho cảnh anh chàng shipper xám xịt rời đi. Kết quả kịch bản lại không giống với suy nghĩ của nàng và Vu Lệ Lệ. Làm thẻ năm thật á? Vu Lệ Lệ cũng mờ mịt, nàng vốn muốn chơi Tôn Tâm Di, kết quả lại thành đưa tiền cho đối phương. Một tấm thẻ năm được trích 15%, nói cách khác nàng tặng không cho Tôn Tâm Di 600 đồng, điều này quả thực là còn khó chịu hơn việc nàng làm rơi mất 600. Linh Linh, làm thẻ xong thì đưa đến phòng nghỉ nhé, cảm ơn. Tôn Tâm Di không để ý đến Vu Lệ Lệ, thật ra đối phương gọi nàng đến tiếp đãi Dương Hạo thì nàng cũng có suy đoán, cảm thấy đối phương không phải khách hàng tiềm năng, bằng không Vu Lệ Lệ sẽ không đẩy cho mình. Nhưng lý niệm của nàng là không từ bỏ bất kỳ một vị khách nào, dù sao đối phương cũng đã đi vào phòng tập, chứng tỏ cũng có ý định tiêu phí, nên Tôn Tâm Di vẫn nghiêm túc làm việc. Kết quả cũng là có thu hoạch nằm ngoài tưởng tượng. Anh Dương, mời qua bên này, chúng ta vào phòng nghỉ ký hợp đồng. Tôn Tâm Di lại dẫn Dương Hạo vào phòng nghỉ, nơi này có trà, có cà phê, có đồ giải khát. Anh Dương uống gì? Trà đi. Dương Hạo trực tiếp ngồi xuống quầy trà, lúc trước khi còn làm ông chủ, phòng làm việc của hắn cũng có quầy trà. Tuy hắn chỉ có kiến thức nửa vời với cái gọi là trà đạo, nhưng pha trà và thưởng thức trà thì vẫn biết. Nhất là sau khi có tuổi, hắn càng thích loại cảm giác này. Tôn Tâm Di thành thạo pha trà, tiếp đó lại rót trà cho Dương Hạo. Anh Dương, chúng ta add WeChat trước, tiếp đó tôi sẽ gửi cho anh một thực đơn, bình thường anh cứ ăn theo thực đơn. Sau đó mỗi ngày đều tập luyện với tôi, tháng thứ nhất giảm 10 kg là không có vấn đề, nhưng sau đó thì sẽ chậm hơn một chút. Tôn Tâm Di tốt nghiệp Học viện Thể dục Giang Thành, thời đại học cũng làm thêm huấn luyện viên thể hình. Sau khi tốt nghiệp thì không tìm được công việc thích hợp, liền quay lại nghề cũ, nàng cũng có chút tâm đắc với việc giảm cân. Dương Hạo khẽ gật đầu, mục tiêu của hắn là giảm 20,5 kg, hiển nhiên không phải nhiệm vụ ngắn hạn. Hai người add WeChat, sau đó Tôn Tâm Di đưa cho Dương Hạo hai phần hợp đồng, một phần là thẻ hội viên, một phần là mua khóa dạy kèm. Dương Hạo nhìn lướt qua, đều là hợp đồng bình thường. Tâm Di, thẻ đây. Lúc này, Chu Linh đi vào phòng nghỉ, tay cầm một tấm thẻ hội viên mới cứng. Tôn Tâm Di cười nói, xin lỗi Linh Linh, lúc nãy quên nói, nạp thêm 35 tiết học vào trong thẻ. 35 tiết. Chu Linh lộ vẻ kinh ngạc, ánh mắt thì vô thức nhìn vào Dương Hạo, anh chàng khôi ngô này vẫn đang bình tĩnh uống trà. Sao lại cảm giác đẹp trai thế nhỉ? Chẳng lẽ đây chính là sức mạnh của tiền giấy? Chu Linh lẩm bẩm trong lòng, đáp ứng một tiếng rồi tranh thủ thời gian trở về quầy lễ tân.
Lệ Lệ, anh chàng shipper kia còn mua 30 tiết học dạy kèm. Tuy Tôn Tâm Di nói là 35 tiết, nhưng Chu Linh biết đây là tặng thêm 5 tiết. 30 tiết học. Linh Linh, cô không nghe nhầm chứ? Vu Lệ Lệ chấn kinh, vốn đã bực mình giờ lại càng bực hơn. Một tấm thẻ năm cũng kiếm được khoảng 600 mà thôi, nhưng 30 tiết học thì là 9.000, dựa theo tiêu chuẩn trích phần trăm thấp nhất cũng phải 1.300, hôm nay là 2 ngày cuối tháng. Sáng sớm Vu Lệ Lệ còn nhìn công trạng tháng này của Tôn Tâm Di, cộng thêm 9.000 này, Tôn Tâm Di bán được hơn 30.000 trong tháng này, mà 30.000 vừa lúc là ranh giới của trích phần trăm 15%, 20%. Nói cách khác, sau đơn hàng này, Tôn Tâm Di sẽ được trích 20%. Một đơn này không chỉ kiếm được 1.800 mà còn lấy được thêm 5% của 20.000 lúc trước, tính ra thì 9.000 này mang đến cho Tôn Tâm Di hơn 3.000, lại thêm 5% kia, chính là khoảng 4.000. Vu Lệ Lệ thầm tính toán một lượt, chỉ thấy cực kỳ khó chịu. Nàng nhìn xuyên qua thủy tinh, quan sát anh chàng shipper đang uống trà kia. Trong lòng Vu Lệ Lệ không còn gì để nói, mắng thầm, CMN, một shipper tiêu 12.888 làm thẻ và mua khóa học, là đi ship nhiều nên choáng váng rồi à? Không ngờ shipper bây giờ lại nhiều tiền như vậy. Lệ Lệ, cô không nhớ nhầm chứ? Tôi thấy anh ta cũng không giống shipper lắm, mà giống như một ông chủ hơn. Chu Linh sửa chữa số liệu trong thẻ, sau này Dương Hạo đến thì có thể quét thẻ hoặc báo số điện thoại là được. Không nhầm, hơn nữa anh ta cũng thừa nhận thân phận của mình. Vu Lệ Lệ lắc đầu, tiếp đó nhỏ giọng nói không chừng là Tôn Tâm Di hứa hẹn gì đó, nên anh ta mới cam tâm tình nguyện bỏ 2 tháng lương. À, hình như cũng có khả năng. Thật ra Chu Linh không tin lắm, nữ huấn luyện viên và nam khách hàng tiến hành giao dịch ngầm, cái này cũng không mới mẻ gì trong vòng tập thể hình. Nhưng Tôn Tâm Di hiển nhiên không phải loại người này, bởi vì tên từng theo đuổi Vu Lệ Lệ kia đã mua hơn 50 tiết học của Tôn Tâm Di, kết quả Tôn Tâm Di vẫn không thèm nể mặt, chỉ coi như hội viên bình thường. Vì 30 tiết học mà hiến thân, đúng là không có khả năng. Tôi đi đưa thẻ, thuận tiện thu tiền luôn, nói không chừng anh ta chỉ là thấy sắc nảy lòng tham, chờ đến lúc tính tiền thì sẽ rút lui. Vu Lệ Lệ không cam lòng, ôm lấy hy vọng cuối cùng, cầm thẻ hội viên đi vào trong phòng nghỉ. Đại ca, thẻ của anh. Quét mã ở đây, tổng cộng 12.888 nhân dân tệ. Vu Lệ Lệ đưa thẻ hội viên và mã quét của cửa hàng qua, cảm ơn. Dương Hạo tiếp nhận thẻ hội viên, sau đó lấy điện thoại ra, bình tĩnh quét mã trả tiền, toàn bộ quá trình đều không do dự, tựa như không phải chục ngàn, mà là chỉ 1 đồng. Vu Lệ Lệ bỗng nhiên hơi hoảng hốt, thậm chí còn có cảm giác dáng vẻ quét mã của vị này có chút đẹp trai. Dương Hạo gần đây nghèo túng, nhưng hắn không phải loại người chưa từng thấy tiền. Tiêu phí hơn chục ngàn, đối với hắn mà nói thì quá bình thường, dù sao hắn cũng từng là ông chủ của 5 tiệm lẩu, chút tiền này không đáng là gì. Vu Lệ Lệ mang theo ánh mắt phức tạp rời khỏi phòng nghỉ, nếu biết như vậy, đánh chết nàng cũng không đẩy vị này cho Tôn Tâm Di. Nhưng anh ta rõ ràng là shipper, thế mà lại tiêu nhiều tiền như vậy. Chờ Vu Lệ Lệ rời đi, Tôn Tâm Di mở miệng hỏi, "Anh Dương, hôm nay chúng ta bắt đầu nhé." "Cũng được, nhưng tôi phải đi mua trang bị." Hôm nay Dương Hạo mặc đồ bình thường, không thích hợp tập luyện. "Anh Dương, làm thẻ năm sẽ được tặng một gói quà tập thể hình, trong gói quà có một bộ đồ tập, dép lê, khăn tắm, dầu gội đầu, sữa tắm và một ba lô tập thể hình, nhưng chất lượng khá bình thường, anh có thể dùng tạm, sau đó lại mua cũng được." Tôn Tâm Di giới thiệu. "Vậy thì tốt quá, bên các cô chú đáo thật." Dương Hạo mỉm cười, dù sao không cần thì phí. "Anh Dương chờ một lát, tôi đi lấy cho anh." Tôn Tâm Di đi ra phòng nghỉ, chỉ một lát sau đã trở về, trong tay có thêm một cái ba lô in chữ Trung tâm tập thể hình Bác Lực, có cầm tay, cũng có thể đeo trên vai, cũng khá thực dụng. "Anh Dương, phòng thay đồ nam ở trên tầng 2, anh thay quần áo xong thì lên tầng 4 tìm tôi." "Được." Dương Hạo gật đầu, đi theo Tôn Tâm Di ra khỏi phòng nghỉ, rồi đi thang máy lên tầng 2. Phòng thay đồ rất sạch sẽ và ấm áp. Dương Hạo thay quần áo xong, lại đi thang máy lên tầng 4. Đây là khu nhảy, ngoài trừ khu vực công cộng rộng rãi ra, còn có 8 gian phòng nhảy to to nhỏ nhỏ. Lúc này, phòng đối diện thang máy đang tập yoga, 5-6 cô gái dáng người thướt tha đang tập luyện, tạo hình rất đẹp. "Anh Dương, anh thuộc loại giảm nhiều cân, ban đầu không thể vận động quá mạnh." Tôn Tâm Di tiến lên đón Dương Hạo, rồi dẫn hắn vào trong một gian phòng nhỏ, tiếp đó bắt đầu hướng dẫn hắn nhảy giảm mỡ. Đây là phiên bản sơ cấp nên động tác không khó, nhưng Dương Hạo khá nặng, làm theo 10 mấy phút đã đầy mồ hôi, như loại cảm giác này để hắn rất thoải mái. "Anh Dương, nếu không theo kịp thì cứ nói với tôi." Chút vận động này chỉ coi là nóng người với Tôn Tâm Di, còn không đủ để nàng chảy mồ hôi. Tố chất thân thể thật tốt, tuyệt đối có thể sinh con dễ dàng. Còn có thể là sinh con trai. Dương Hạo đứng sau lưng Tôn Tâm Di, tư tưởng khó mà tập trung, hết cách, ai bảo dáng người Tôn Tâm Di quá đẹp, mặc quần yoga bó sát, đùi đẹp thẳng tắp, khe mông vểnh cao sung mãn, còn rung nhẹ theo nhịp nhảy của nàng, chỉ cần là đàn ông, tuyệt đối không thể rời mắt. Nửa tiếng sau, Dương Hạo coi như kiên trì được, nhưng sau lưng và trước ngực đã ướt đẫm mồ hôi. "Anh Dương, chúng ta nghỉ một lát, tiếp đó lại vận động nửa tiếng." Tôn Tâm Di nói xong thì đưa cho Dương Hạo một chiếc khăn lông mới tinh, "Cảm ơn." Dương Hạo cầm khăn lau mồ hôi. Tôn Tâm Di lại đưa cho hắn một chén nước dùng một lần. "Anh Dương, sau này anh tốt nhất là mang theo ly nước của mình, dùng nước muối nhạt hoặc là nước bù điện giải cũng được." Dương Hạo gật đầu. Vị nữ huấn luyện viên trẻ tuổi xinh đẹp này rất nghiêm túc và có trách nhiệm, hoàn toàn không giống với những gì hắn nghe nói. "Tâm Di, cô ở đây à? Tôi tìm cô nửa ngày rồi." Lúc này, một người đàn ông đeo kính đen, mặt đầy nụ cười đi đến, dáng người hơi béo, cao khoảng 1m75, dù là đi tập thể hình nhưng lại đeo đồng hồ Rolex trên tay. Nhưng chỉ là hàng bình thường, khoảng 40-50 nghìn mà thôi. Thật ra đeo loại đồng hồ bình thường này cũng là một việc cực kỳ lúng túng, người không hiểu thì sẽ cảm thấy đồng hồ của bạn chẳng có gì đặc biệt, người hiểu thì lại cảm thấy bạn quá nghèo. Giống như bạn mua BMW Kép Series 1 vậy, người khác sẽ không cảm thấy bạn có tiền, trái lại còn cảm thấy bạn không có tiền còn muốn trang bức. "Tôi đang dạy, còn chưa kết thúc." Nhìn thấy người ăn phai, mặt Tôn Tâm Di lóe lên một tia chán ghét.
Mặc dù đối phương mua 50 tiết học của mình, thế nhưng động cơ không thuần, còn muốn lấy danh nghĩa dạy kèm để sờ mó nàng, còn thường xuyên đùa tục với nàng trên WeChat. Đơn giản chính là hai chữ, hèn mọn. Tôn Tâm Di làm thêm huấn luyện viên thể hình từ năm 2, năm nay đã là năm thứ 5, nàng cũng gặp nhiều loại người này rồi, cũng có phương thức xử lý riêng. Không có gì, tôi có thể chờ, còn nửa tiếng nữa đúng không? Từ Lâm Hiên ngồi xuống khu nghỉ ngơi, tiếp đó lại nhìn Dương Hạo một chút, người anh em mới đến à? Dương Hạo khẽ gật đầu, cũng không có gì để nói với người lạ này. Người anh em có ánh mắt đấy, đừng thấy Tâm Di mới đến, nhưng rất chuyên nghiệp đấy. Tôi thích khóa của cô ấy nhất, một ngày không đến thì toàn thân khó chịu. Từ Lâm Hiên vừa nói chuyện, ánh mắt không ngừng lướt qua thân thể lồi lõm của Tôn Tâm Di, lúc nói đến câu sau, còn nháy mắt ra hiệu với Dương Hạo. Nghe vậy, Dương Hạo hói nhíu này, hắn là một người đàn ông, cũng thấy tên này hơi bỉ ổi. Tên này rõ ràng là đang đùa giỡn Tôn Tâm Di. Tuy nói háo sắc là bản tính của đàn ông, nhưng háo sắc và hèn mòn bỉ ổi là hai việc khác nhau. Dương Hạo cười tủm tỉm nói, nếu anh đã thích như vậy, không bằng mua thêm vài tiết học đi, tăng công trạng cho Tâm Di, tôi vừa mới mua 100 tiết. À, Từ Lâm Hiên nao nao, tiếp đó lại cười nói, tôi mới mua 50 tiết cách đây không lâu, vẫn còn hơn 20 tiết. Ủng hộ Tâm Di nha, dù sao cũng không hết hạn mà, hơn nữa anh đeo Rolex nha, cũng không thiếu chút tiền này. Dương Hạo tiếp tục khuyên. Khụ khụ, chuyện này. Khóe miệng Từ Lâm Hiên giật giật vài cái, sát tài là chí mạng nhất, bởi vì không tiện từ chối. Mà thật ra Từ Lâm Hiên cũng không coi là kẻ có tiền, chỉ mở một quán buffet hải sản, lợi nhuận hàng năm chỉ khoảng mấy trăm ngàn. Lúc trước bỏ 15.000 mua khóa dạy kèm rồi, giờ lại mua 100 tiết nữa thì chính là 30.000. Tiền thì đúng là có, nhưng đã vượt qua khỏi dự tính của hắn. Xin lỗi, có điện thoại. Mua là không có khả năng mua, Từ Lâm Hiên trực tiếp bỏ chạy. Alo, là tôi, Mercedes G300 có hàng đúng không? Tôi sẽ qua xem. Con hàng này chạy trốn mà còn muốn trang bức, thế nhưng màn hình điện thoại còn không sáng lên, cũng quá CMN qua loa rồi. Đinh, phát động nhiệm vụ ngẫu nhiên, phú ông hứa hẹn. Là một phú ông, bạn phải có uy tín, giữ lời hứa, bởi vì cái gọi là lời hứa ngàn vàng. Nội dung, bù đắp 100 tiết học dạy kèm. Ban thưởng, thẻ phản hồi tiêu phí x10 lần. Khi Từ Lâm Hiên chạy trốn, âm thanh nhắc nhở chợt vang lên bên tai Dương Hạo. À, cái này. Dương Hạo ngẩn người, không ngờ còn có thể phát động nhiệm vụ ngẫu nhiên. Anh Dương, cảm ơn. Tôn Tâm Di chân thành cảm ơn, nếu không có Dương Hạo, Từ Lâm Hiên nhất định còn nói vài câu khó chịu hơn. Không có gì, cũng không phải chuyện gì to tát. Dương Hạo cười khoát tay. Anh Dương, vậy chúng ta đi xuống khu dụng cụ đi. Tôn Tâm Di đứng lên, vô thức ưỡn ngực lên, bộ ngực vĩ đại lập tức sóng lớn mãnh liệt. Dáng người này, thật là đỉnh. Tâm Di, chúng ta xuống tầng 1 trước đi. Sau khi tiến vào thang máy, Tôn Tâm Di muốn ấn phím 2, Dương Hạo lại trực tiếp ấn phím 1. Anh Dương, anh muốn xuống khu bơi lội. Tầng 1 ngoại trừ khu bơi lội, chính là lễ tân và phòng nghỉ dùng để ký hợp đồng, nên ngoại trừ muốn bơi lội ra thì khách sẽ không xuống tầng 1. Dương Hạo thản nhiên nói, tôi mua thêm 70 tiết nữa, cho tròn 100. À, lại mua thêm 70 tiết. Tôn Tâm Di kinh hãi, mặt đầy không thể tưởng tượng nổi. Nếu nói lúc trước Dương Hạo tiêu phí chỉ là bình thường, nhưng bỗng nhiên mua thêm 70 tiết thì tuyệt đối không bình thường rồi. Chẳng lẽ muốn theo đuổi mình? Ngây người xong, một ý nghĩa hiện lên trong đầu Tôn Tâm Di. Nàng cũng từng gặp khách hàng như vậy, vì theo đuổi nàng nên đã mua 100 tiết, nhưng khi đó nàng vẫn học đại học, còn chưa tốt nghiệp, khi đó phí dạy kèm của nàng cũng thấp, một tiết chỉ 150. Hiện giờ một tiết của nàng đã tăng đến 300, 100 tiết chính là 30.000 nha. Tuy khách của phòng tập này đều có điều kiện kinh tế khá, nhưng lần gặp đầu tiên đã nện hơn 30.000 thì vẫn rất hiếm thấy. Kẻ có tiền cũng không ngu, trong lòng họ phân chia phụ nữ ra làm nhiều cấp bậc, yên lặng dán nhãn và giá cả lên người phụ nữ, mà quần thể nữ huấn luyện viên thể hình này, trong mắt kẻ của tiền là không đáng tiền, trừ phi gặp phải kẻ ngốc nhiều tiền, bằng không rất ít người vung tiền như rác lên người các nàng. Lễ tân, một nữ huấn luyện viên mặc áo lót gym và quần yoga phàn nàn với Vu Lệ Lệ, "Lệ Lệ, cô lại giới thiệu khách hàng ngon như vậy cho Tôn Tâm Di, đúng là đau lòng mà. Chúng ta còn là chị em tốt hay không?" Người này là Mạnh Ngọc Ngọc, trước mắt đang thuê chung nhà với Vu Lệ Lệ, quan hệ coi như không tệ, ít nhất thì mặt ngoài vẫn là bạn tốt. Đó chính là shipper, mấy hôm trước còn ship đồ ăn cho chúng ta. Hôm nay không biết bị làm sao, thế mà lại tiêu hơn chục ngàn cho Tôn Tâm Di, Vu Lệ Lệ rất buồn bực. Vẫn là Tôn Tâm Di có thủ đoạn, ngay cả shipper cũng phải nôn tiền ra. Đúng rồi, Từ Lâm Hiên mới đến đúng không? Lệ Lệ, đây vốn là liếm cẩu của cô, hiện giờ lại biến thành của Tôn Tâm Di, Mạnh Ngọc Ngọc lại nói xỏ nói xiên. Nhắc đến Từ Lâm Hiên, sắc mặt Vu Lệ Lệ rất khó coi, thật ra lúc trước nàng đã tiếp nhận đối phương, chỉ là muốn câu thêm một chút mà thôi, không ngờ đối phương lại chạy mất. Đúng lúc này, thang máy đinh một tiếng, Tôn Tâm Di và Dương Hạo đi ra. Thấy người trong cuộc đến, hai người lập tức ngậm miệng. Mạnh Ngọc Ngọc mở đồ uống vừa quan sát anh chàng shipper kia, đối phương cao to khôi ngô, tướng mạo trung thượng, cân nặng hơi vượt chỉ tiêu, nhưng không tính là quá béo. 95,5 kg, nếu là người bình thường tự nhiên sẽ rất béo, nhưng Dương Hạo rất cao, vì vậy nhìn qua có vẻ khôi ngô vạm vỡ. Linh Linh, làm phiền nạp thêm 85 tiết học cho anh Dương. Tôn Tâm Di nói với Chu Linh, không để ý đến Vu Lệ Lệ và Mạnh Ngọc Ngọc, bởi vì nàng biết hai người này tụ lại, quá nửa là đang nói xấu mình. Vì vậy, Tôn Tâm Di còn cố tình nói to hơn, tuy nàng không thích chơi mưu kế, nhưng nàng là một người phụ nữ, nàng cũng rất hiểu làm thế nào để kích thích một người phụ nữ. Quả nhiên, nàng vừa nói xong, Mạnh Ngọc Ngọc và Vu Lệ Lệ lập tức choáng váng. Nhất là Mạnh Ngọc Ngọc, còn sặc nước. Bao nhiêu cơ? Chu Linh cũng ngây người, trong lòng nghĩ không phải vừa mua 30 tiết sao? 85 tiết, Tôn Tâm Di nhàn nhạt, nhạt đáp lại. Dương Hạo lại mua 70 tiết, cộng thêm 30 tiết lúc trước là 100. Mua 100 tặng kèm 20 tiết, đây là chuyện bình thường. Được, ngây người chốc lát, Chu Linh vội vàng tăng thêm 85 vào thẻ của Dương Hạo. Quét mã này đúng không? Dương Hạo vẫn không lên tiếng, chỉ vào mã QR trên quầy hỏi. Đúng, Chu Linh liên tục gật đầu.
Dương Hạo lấy điện thoại ra quét mã trả tiền. Cảm ơn. Dương Hạo lại gật đầu với Chu Linh đang hỗ trợ. Không cần khách khí. Chu Linh liên tục khoát tay, trong lòng cũng lật đổ hình tượng anh chàng shipper mà Vu Lệ Lệ xây dựng cho nàng. Còn CMN shipper, shipper nhà nào tiêu hơn 30.000 trong vòng chưa đầy 1 giờ. Đinh, chúc mừng ký chủ hoàn thành nhiệm vụ ngẫu nhiên phú ông hứa hẹn. Ban thưởng, thẻ phản hồi tiêu phí x10 lần. Thẻ phản hồi đang khởi động. Tinh tinh. 1 giây sau, điện thoại của Dương Hạo vang lên, là tin nhắn của ngân hàng. Hắn mở ra xem, trên mặt liền nở nụ cười. 210.000 nhân dân tệ tới sổ. Tốc độ kiếm tiền này quả thực là quá sung sướng. Mà nhiệm vụ này thành công cũng để Dương Hạo nghĩ đến một cái BUG. Cái gọi là phú ông hứa hẹn, nói thẳng ra chính là hắn chém gió thì phải thực hiện. Đồng thời thực hiện xong, hệ thống sẽ ban thưởng. Vừa rồi chỉ tiêu 21.000 nhân dân tệ, nếu như tiêu 210.000 nhân dân tệ, vậy chẳng phải trực tiếp có 2.1 triệu sao? Nếu như có cái BUG này thật, trở thành tỷ phú là chuyện trong tầm tay nha. Anh Dương, chúng ta tiếp tục đi. Lúc này, ánh mắt Tôn Tâm Di nhìn Dương Hạo đã nhu hòa hơn lúc trước. Người đều có lòng hư vinh, Tôn Tâm Di cũng không ngoại lệ, chuyện vừa rồi khiến nàng hả giận, còn có cảm giác cực kỳ thoải mái. Lại thêm Dương Hạo cho nàng ấn tượng không tệ, nên nàng cũng có thêm vài phần hảo cảm với vị đại ca này. Người ta thật sự nện vàng dòng bạc trắng, không giống một số người chỉ biết khoa môi múa mép, cho dù mua khóa thì cũng ôm tâm tư xấu xa. Thậm chí khi nàng mời đối phương mua khóa học, đối phương sẽ trực tiếp ra điều kiện, ví dụ như mua 30 tiết thì ngủ 1 đêm, mà Dương Hạo thì không có bất kỳ điều kiện nào. Loại nhân phẩm này vẫn rất hiếm thấy. Hai người đi thang máy lên trên, mà sau khi cửa thang máy đóng lại, ba cô gái ở quầy lễ tân đã vỡ tổ. 100 tiết, thế mà lại mua 100 tiết. Lệ Lệ, một đại gia như vậy mà lại giao cho Tôn Tâm Di, cô nghĩ cái gì vậy? Mạnh Ngọc Ngọc tức đến dậm chân. Anh ta rõ ràng là shipper mà. Lúc này Vu Lệ Lệ cũng muốn khóc, nàng đã tính không rõ mình cho không Tôn Tâm Di bao nhiêu tiền nữa rồi. Lệ Lệ, cô nhất định là nhầm người rồi, nào có shipper nào tiêu tiền như vậy. Chu Linh lại bổ thêm một đao. Linh Linh nói đúng, những shipper kia ăn cơm còn chọn phần cơm rẻ nhất, sao lại tiêu nhiều tiền như vậy chứ? Lệ Lệ, cô đúng là, đây chính là 100 tiết nha, nếu như là của tôi mời cô ăn cơm 1 tháng cũng được. Mạnh Ngọc Ngọc vừa hâm mộ vừa đố kỵ. Tuy dáng người và khuôn mặt của nàng không bằng Tôn Tâm Di, nhưng nàng đảm đang nha. Công trạng hàng tháng đều vượt qua Tôn Tâm Di, đối phó đàn ông là chuyện nàng am hiểu nhất. Ba vị mỹ nữ đang nói chuyện gì vậy? Lúc này, Từ Lâm Hiên đã thay quần bơi, choàng khăn tắm đi ra khỏi khu bơi lội. Hắn vốn muốn đi bơi một chút, tiếp đó lại đi tìm Tôn Tâm Di, nhưng nghĩ đến vừa rồi quá mất mặt, đồng thời cũng nghi ngờ lời nói của Dương Hạo. Đây chính là 100 tiết, không phải 10 tiết mà nói mua là mua. Vì vậy nên hắn chạy đến quầy lễ tân để hỏi một chút, nhìn xem Dương Hạo có nói thật hay không. Anh Từ, hôm nay đến sớm thế. Mạnh Ngọc Ngọc cười tủm tỉm, tuy nàng biết Từ Lâm Hiên không hào phóng như Dương Hạo vừa rồi, nhưng đối phương cũng là khách hàng tiềm năng có thể mua 50 tiết dạy kèm, giữ gìn quan hệ là không sai. Sáng nay cửa hàng không có việc nên khá rảnh. Từ Lâm Hiên liếc mắt qua bộ ngực của Mạnh Ngọc Ngọc, hắn đã ở phòng tập này hơn nửa năm, cũng biết Mạnh Ngọc Ngọc, cô nàng này nhìn như rất dễ dụ, nhưng thật ra rất tinh tế, rất nhiều người bị cô nàng này trêu chọc đến ngứa ngáy, bình thường sờ sờ tay nhỏ, mập mờ thì không sao, nhưng muốn đưa vào khách sạn thì rất khó. Loại phụ nữ này rất khó đối phó, vì vậy sau khi tiếp xúc vài lần, Từ Lâm Hiên cũng từ bỏ, tính ra không có lời lắm, còn không bằng lễ tân Vu Lệ Lệ, dáng người và khuôn mặt đều không tệ, cũng không khôn khéo như Mạnh Ngọc Ngọc, chỉ là so sánh ra thì Tôn Tâm Di vẫn là hấp dẫn nhất. Mạnh Ngọc Ngọc cười ha ha nói, anh Từ, anh có đối thủ cạnh tranh nha, anh Dương vừa rồi đã mua 100 tiết của Tôn Tâm Di. Thật sao, biết lai lịch của anh ta không? Từ Lâm Hiên cũng đang muốn nghe ngóng chuyện này, không ngờ Mạnh Ngọc Ngọc lại chủ động nói ra, hắn thuận thế hỏi thăm bối cảnh của Dương Hạo. Nhưng Mạnh Ngọc Ngọc lại không tiếp đề tài này, mà cười tủm tỉm nói, anh Từ, hôm nay là cuối tháng rồi, giúp em tăng công trạng đi. Khóe miệng Từ Lâm Hiên giật giật, hắn biết Mạnh Ngọc Ngọc nhiệt tình như vậy là không có chuyện tốt mà. Ngọc Ngọc, không phải tôi không giúp, nhưng cô cũng biết mà, tôi còn mấy chục tiết bên kia nữa. Như vậy đi, hôm nào rảnh đến nhà hàng tôi ăn cơm, tôi miễn phí cho mọi người. Tôi đi bơi đây, mọi người trò chuyện đi. Từ Lâm Hiên cũng không phải kẻ ngu, hắn sẽ không tiêu tiền lên người Mạnh Ngọc Ngọc, hắn biết mấy người mua mấy chục tiết của Mạnh Ngọc Ngọc, kết quả cũng chỉ được sờ tay, hẹn ra ngoài ăn cơm dạo phố, muốn giao lưu sâu hơn thì còn phải thêm tiền. Lệ Lệ, thấy chưa, người này còn không hào phóng bằng vị kia. Đừng thấy tên này luôn ra vẻ giàu có, nhưng thật ra chẳng có tiền đâu. Nào có ai đi tập thể hình còn đeo đồng hồ nặng như vậy, sợ người khác không biết mình có Rolex à, hơn nữa thật hay giả còn chưa biết kìa. Mắt thấy Từ Lâm Hiên bỏ chạy, Mạnh Ngọc Ngọc lập tức mở máy. Vu Lệ Lệ rất tán thành, nàng nhớ lại các hành vi của Từ Lâm Hiên, người này rất thích trang bức, cả ngày khoe khoang chiếc Rolex kia. Đã hơn 30 rồi mà còn lâu như vậy. Tầng 2, Tôn Tâm Di đầu tiên là đưa Dương Hạo đi làm quen các loại máy móc và dụng cụ, sau đó lại kèm hắn nửa tiếng. Tuy cường độ không cao, nhưng Dương Hạo vẫn chảy rất nhiều mồ hôi. Anh Dương, hôm nay đến đây thôi. Tôn Tâm Di lau mồ hôi, nói, ngày mai chúng ta tiếp tục, thời gian thì hẹn trên WeChat là được. Dương Hạo gật đầu, không có gì bất ngờ, thì vẫn là thời gian này, được, huấn luyện viên thể hình, bình thường thì sáng khá nhàn, nên Tôn Tâm Di rất vui khi Dương Hạo đến vào buổi sáng. Anh Dương, lát nữa anh có thời gian không? Khi Dương Hạo chuẩn bị rời đi, Tôn Tâm Di bỗng nhiên mở miệng hỏi. Gần đây không có việc gì, chủ yếu là giảm cân, Dương Hạo dừng bước nói. Như vậy tôi mời anh ăn trưa nhé, bên trung tâm thương mại Tinh Quang có một quán ăn nhẹ rất ngon, rất hợp với người giảm cân. Tôn Tâm Di cảm thấy người ta đã mua 100 tiết của mình, hơn nữa còn không có yêu cầu gì, quá trình dạy kèm cũng rất quy củ. Loại người này rất hiếm, nên nàng muốn cảm ơn một phen, cũng được. Lúc này đã hơn 11 giờ, bởi vì sáng ăn 2 quả trứng, lại vận động khá khá, nên Dương Hạo cũng đã đói bụng, hắn còn đang nghĩ đi đâu ăn trưa, bây giờ có mỹ nữ chủ động mời, tự nhiên sẽ vui vẻ đáp ứng.
Vậy thì lát nữa gặp lại, ok, hẹn xong, hai người đều đi thay quần áo. Phòng tập này rất tốt, phòng tắm trong phòng thay đồ là các gian phòng tắm cỡ nhỏ, ngoại trừ vòi phun ra, còn có hai cái hồ ngâm. Coi như không tệ. 3.888 một năm, xem như đáng giá. Dương Hạo vừa tắm gội vừa cảm khái, đinh, phát động nhiệm vụ ngẫu nhiên, phú ông thưởng thức. Là một phú ông, không cần thưởng thức đồ vật của người khác. Nội dung, liên tục điểm danh 30 ngày ở phòng tập, mỗi ngày không thể ít hơn 1 tiếng. Ban thưởng, quyền sở hữu trung tâm tập thể hình Bác Lực. Số ngày điểm danh, 1 ngày. Số ngày còn lại, 29 ngày, CMN, cái này cũng được. Dương Hạo vô cùng kinh ngạc, một phòng tập lớn như vậy, chỉ cần điểm danh 30 ngày là sẽ thuộc về hắn, quá ảo. Hình như trong game mình cũng có một mắt xích phòng tập mang tính toàn quốc. Đây quả thực là trò chơi chiếu vào hiện thực nha. Dương Hạo mừng rỡ như điên, phòng tập này ít nhiều cũng phải mấy triệu. Điểm danh 30 ngày liền thuộc về mình, quả thực là quá sướng. Hắn cũng hơi tò mò, phòng tập này sẽ chuyển sang cho hắn bằng cách nào. Tắm xong, Dương Hạo vừa lau người vừa đi ra ngoài, tiếp đó liền nhìn thấy một người đàn ông trung niên đang bóc da chết trên chân ở trong hồ ngâm. Nếu là trước khi nhận nhiệm vụ, hắn sẽ không cảm thấy gì. Nhưng bây giờ, hắn lại hơi nhíu mày, trong lòng thầm nghĩ, sau khi tiếp nhận phòng tập, mình phải dán biển cảnh báo, loại hành vi này có chút ghê tởm. Thay quần áo xong, sấy tóc, Dương Hạo đi xuống tầng 1. Tiếp đó hắn nhìn thấy Vu Lệ Lệ và Chu Linh đang ngồi sau quầy lễ tân, một người đang chơi game mobile, một người đang video call. Công việc lễ tân vẫn quá nhàn, cho họ thêm nhiệm vụ livestream đi, cũng coi như là tuyên truyền cho phòng tập. Dương Hạo thầm tính toán, vị này đã bắt đầu lên kế hoạch cho phòng tập của mình. Anh Dương, Chu Linh đang chơi game, thấy Dương Hạo đi ra thì lập tức nhiệt tình chào hỏi. Dương Hạo hơi gật đầu đáp lại, trong lòng thì nghĩ, Chu Linh này vẫn coi như chuyên nghiệp, tuy nói cũng chơi game, nhưng chưa quên công việc của mình. Anh Dương, đi thong thả. Lúc này Vu Lệ Lệ cũng thay đổi cái nhìn với Dương Hạo. Shipper cái mẹ nó, đây chính là đại gia. Dương Hạo cũng khá hài lòng với phản ứng của hai người, tiền lương của lễ tân khoảng 3.000-4.000, cầm chút tiền này mà hy vọng các nàng tập trung tất cả vào công việc thì không thực tế. Lúc không có việc thì chơi game một chút cũng không sao, nhưng khách hàng đến hoặc đi thì nhất định phải nhiệt tình, cho khách hàng một trải nghiệm phục vụ tốt đẹp. Tất nhiên, lễ tân không chỉ có tiền lương cứng, còn có trích phần trăm khi làm thẻ, chỉ cần khách hàng làm thẻ, mặc kệ là khách hàng của ai thì lễ tân cũng được 50 đồng, hai người chia đều, mỗi người 25. Hơn nữa lễ tân cũng có thể kéo bạn bè đến làm thẻ, trích phần trăm như bình thường. Nói tóm lại, tất cả nhân viên của phòng tập đều coi là nhân viên tiêu thụ. Anh Dương, chúng ta đi thôi. Tôn Tâm Di đi ra khỏi thang máy, lúc này nàng đã thay một bộ quần áo bình thường, phía trên là áo jacket ngắn, bên trong là áo lót jean màu trắng, để lộ bờ eo thon mảnh khảnh, nửa dưới là quần jean cùng màu với áo jacket, tuy không phải bó sát, nhưng đôi chân dài vẫn rất hút ánh mắt. Tôn Tâm Di mặc đồ tập thì nóng bỏng gợi cảm, lúc này mặc đồ bình thường thì lại cho người ta cảm giác hoạt bát vui tươi. Đi thôi. Dương Hạo mỉm cười gật đầu, tiếp đó hai người cùng rời đi trước ánh mắt khiếp sợ của Vu Lệ Lệ và Chu Linh. Phi Phi, tôi còn tưởng cô ta thanh cao lắm cơ chứ. 100 tiết liền bị người dẫn đi rồi. Chờ hai người ra khỏi cửa, Vu Lệ Lệ bắt đầu mở máy hát. Tôi cũng cho là Tôn Tâm Di muốn câu một ông chủ lớn, không ngờ 100 tiết liền giải quyết, Chu Linh cũng phụ họa theo. Chứ sao, nào có đóa hoa trắng thuần khiết gì, chẳng qua là chưa đủ tiền mà thôi. Vu Lệ Lệ nhếch miệng chửi bới, tuy miệng thì nói xấu Tôn Tâm Di, nhưng nội tâm lại rất hâm mộ, nếu có một vị đại ca tiêu cho nàng hơn 30.000 trong lần đầu gặp mặt, có lẽ nàng cũng không chịu được. Lệ Lệ, theo cô thì họ đi đâu? Chu Linh hỏi. Còn có thể đi đâu, thuê phòng thôi, vừa hay nghỉ trưa mà. Vu Lệ Lệ nhìn thời gian, vừa vặn 11 giờ 30 phút. Suýt nữa thì quên nghỉ trưa, hôm nay ăn gì đây? Đối với người bình thường như Chu Linh mà nói, cơm trưa là chuyện đáng mong chờ thứ hai trong ngày, mà chuyện thứ nhất chính là tan tầm. Nàng mở app, bắt đầu xem các loại mã giảm giá và voucher, xem nên dùng cái nào. Vu Lệ Lệ vốn còn định nói vài câu, nhưng đồng nghiệp đã bắt đầu chọn đồ ăn, nàng cũng xông qua, đặt chung đi, có thể rẻ hơn một chút. Lệ Lệ, hôm nay ăn lẩu cay đi. Chu Linh nhìn ảnh đồ ăn mà nuốt nước miếng. Được, nhưng không được quá cay. Ok, Chu Linh gật đầu, bắt đầu chọn món. Mà lúc này, Từ Lâm Hiên đi ra từ khu bơi lội. Lệ Lệ, Tôn Tâm Di vừa đi rồi à? Từ Lâm Hiên ở trong bể bơi, mơ hồ nhìn thấy Tôn Tâm Di đi ra ngoài với Dương Hạo, liền vội vàng đi qua hỏi xem, đúng vậy, Tôn Tâm Di đi cùng anh Dương kia rồi. Khóe miệng Vu Lệ Lệ cong lên, nhìn thấy người đàn ông này ăn quả đắng, nàng lại hơi vui vẻ. Từ Lâm Hiên rất buồn bực, thậm chí cảm giác ngực hơi đau. Mẹ kiếp, nếu biết 100 tiết có thể dẫn người đi, ông đây cũng nạp thêm 50 tiết rồi. Từ Lâm Hiên hối hận đến xanh ruột. Người ta vừa ra tay đã là 100 tiết, đừng nói là Tôn Tâm Di, có lẽ tất cả nữ huấn luyện viên ở đây đều không chịu nổi. Vu Lệ Lệ tiếp tục bổ đao. Nhưng nàng cũng nói thật, dù sao nàng và bạn cùng nhà Mạnh Ngọc Ngọc cũng không chịu nổi, chưa nói đến trực tiếp hiến thân, cho chút ngon ngọt là nhất định. Từ Lâm Hiên không nói gì, quay về khu bơi lội, tiếp đó trực tiếp thay quần áo, hôm nay không có tâm trạng tâm luyện. Bên ngoài, Tôn Tâm Di mờ mịt nhìn chiếc xe điện trước mắt. Nàng vốn cho rằng vị đại ca vừa ra tay đã là 100 tiết này, ít nhiều gì cũng phải lái BBA. Kết quả đừng nói là BBA, ngay cả xe 4 bánh cũng không phải. Thế mà lại đi xe điện. Được rồi, đây là kẻ có tiền khiêm tốn. Tôn Tâm Di lăn lộn vài năm trong ngành này, cũng tiếp xúc với không ít kẻ có tiền, trong đó không thiếu người rất khiêm tốn. Chắc nhà vị này ở quanh đây, lái xe điện đúng là tiện hơn xe 4 bánh nhiều. Tôn Tâm Di thầm suy nghĩ. Ngồi xe điện tương đối lạnh, khoác thêm áo đi. Dương Hạo cởi áo khoác của mình ra, áo jacket và áo trong của Tôn Tâm Di đều là kiểu ngắn, vòng eo mảnh khảnh còn lộ ra ngoài, hôm nay chỉ có 12 độ, lái xe điện rất lạnh. Không cần, tôi ngồi sau, gió không thổi đến. Hơn nữa từ đây qua bên Tinh Quang chỉ 5 phút.
Tôn Tâm Di cười đẩy áo khoác lại, Dương Hạo chỉ mặc áo sơ mi bên trong, không mặc áo khoác thì rất lạnh, cũng được, Dương Hạo cũng không kiên trì, dù sao cũng không xa. Hắn lại mặc áo khoác, lấy mũ bảo hiểm màu hồng dành cho Hề Hề, đưa cho Tôn Tâm Di, của con gái tôi, có lẽ hơi chật. Không sao, rất đáng yêu. Tôn Tâm Di cầm mũ và đội lên, nhưng trong lòng hơi gợn sóng. Thì ra vị này đã có con gái, như vậy cũng là người có gia đình. Thật ra Tôn Tâm Di cũng không nghĩ sẽ phát sinh gì đó với Dương Hạo, nàng chỉ cảm thấy Dương Hạo hào phóng, làm người ngay thẳng, đáng giá kết bạn. Nhưng nàng cũng không ý thức được, tiềm thức của nàng đã coi đối phương là đối tượng dự bị để phát triển quan hệ. Cho nên, sau khi đối phương nói mình có con gái, trong lòng nàng vẫn thấy hơi thất vọng. Nàng từng ảo tưởng về một nửa khác của mình, chưa bao giờ nghĩ sẽ làm mẹ kế cho người khác. Huống chi, nói không chừng vị này vẫn còn vợ. Nghĩ hơi nhiều rồi. Kết bạn mà thôi. Tôn Tâm Di thu hồi tâm tư, leo lên xe điện, ngồi chắc. Dương Hạo nhắc nhở một câu, tiếp đó vít ga, xe điện đón gió lạnh cuối tháng 2, đi về phía trung tâm thương mại Tinh Quang. Mà Tôn Tâm Di ngồi ở phía sau thì vẫn đánh giá thấp gió lạnh, chờ xe chạy thì nàng mới cảm giác được bụng dưới thậm chí là ngực lạnh lẽo. Nàng bỗng nhiên nghĩ đến một ID mà đám đàn ông hèn mọn hay dùng trong game, gió thổi tâm hồn lạnh. Ô, đúng là lạnh thật. Tôn Tâm Di vô thức tiến lên một chút, tiếp đó ôm chặt lưng của Dương Hạo. Mà sau khi dán lại gần, Tôn Tâm Di lập tức cảm thấy ấm áp hơn nhiều. Đừng nói béo vô dụng, thời khắc mấu chốt cũng có thể cản gió nha. Rất nhanh, hai người đã đến ngã tư đường Tinh Quang, nơi này khá nhiều xe đang chờ đèn đỏ. Mà đám nam tài xế đang ngồi trong xe chờ đèn đỏ, nhìn thấy Tôn Tâm Di ngồi sau xe điện thì đều trợn tròn mắt. Loại mỹ nữ lực phẩm này không nên ngồi tay lái phụ xe sang sao? Một tên thích quay video còn giơ điện thoại lên quay một đoạn, tiếp đó liền đăng lên TikTok, văn án là hút hết một bao thuốc cũng không nghĩ ra mình thua ở chỗ nào. Dương Hạo và Tôn Tâm Di đang chờ đèn đỏ hiển nhiên không biết chuyện này, đèn xanh, Dương Hạo liền vít ga, mang theo Tôn Tâm Di chạy đến cửa hông trung tâm thương mại. Rất lạnh đúng không? Dương Hạo khóa xe xong, lại hơi xấu hổ nhìn về phía Tôn Tâm Di, một đại mỹ nữ ngồi xe điện của mình bị gió thổi lạnh, đúng là hiếm thấy. Dù sao thì loại mỹ nữ cấp bậc này, nếu có chút tư tưởng thì có thể ngồi ghế phụ xe sang bất cứ lúc nào. Có thể thấy nhân phẩm của Tôn Tâm Di rất không tệ. Không lạnh, có anh cản gió rồi. Tôn Tâm Di mỉm cười, thật ra vòng eo bị lạnh đến đỏ lên rồi, nhưng nàng không thể nói thẳng được. Mà Dương Hạo thì đang khom lưng cất mỹ bảo hiểm, vừa hay nhìn thấy vòng eo bị đỏ lên vì lạnh của nàng, lập tức sinh lòng ái náy, đinh, phát động nhiệm vụ ngẫu nhiên, phú ông ái náy. Là một phú ông, tuyệt đối không thể để phụ nữ đi theo mình bị chịu khổ về phương diện vật chất. Nội dung, tặng Tôn Tâm Di một món quà hài lòng. Ban thưởng, một chiếc BYD Yangwang U8. Khi Dương Hạo chuẩn bị cất bước, âm thanh nhắc nhở lại vang lên bên tai. Hắn chợt dừng bước, tiếp đó hiện ra vẻ mừng rỡ. Đây là thiếu cái gì cho cái đó nha. BYD Yangwang U8, xe sang đỉnh cấp của nội địa, giá bạn 1.090.000 nhân dân tệ. Khi chiếc xe này công bố giá bán, toàn bộ internet đều mở miệng khiêu khích, còn có rất nhiều doanh nhân tuyên bố lượng tiêu thụ một năm không thể quá 300 chiếc. Kết quả khi BYD Yangwang U8 chính thức đưa ra thị trường, nửa tháng bán hơn 400 chiếc, hơn 30.000 đơn đặt hàng. Bạn cười người ta bỏ 1 triệu ra mua BYD, người ta cười bạn không hiểu nghệ thuật trang bức. Người bỏ 1 triệu mua Mercedes hay BMW kép chỉ có thể coi là có tiền, nhưng người bỏ 1 triệu mua BYD tuyệt đối là đại gia chân chính. Bởi vì đang là thời gian làm việc nên trung tâm thương mại cũng không có nhiều người. Tôn Tâm Di dẫn Dương Hạo đi đến quán ăn nhẹ ở tầng 4. Nàng gọi cho Dương Hạo một phần salad bò, còn mình thì ăn một phần salad ức gà. Người giảm cân không phải không thể ăn thịt, mà là cần chọn những món ăn như thịt gà, thịt bò, thịt tôm, hàm lượng mỡ thấp và protein cao thì có thể yên tâm ăn. Nhưng thịt bò và tôm hơi đắt, ức gà thì rẻ nhất, chỉ là khó ăn. Thời đại này mọi người ngày càng coi trọng dáng người, nên các quán ăn nhẹ như này kinh doanh rất tốt. Hơn nữa khách hàng đa phần đều là các cô gái trẻ và thành phần tri thức, thuộc về đám người không tiếc tiêu tiền, nên giá cả thường cao hơn các tiệm ăn nhanh bình thường. Ví dụ như 2 suất ăn Tôn Tâm Di vừa gọi, salad bò của Dương Hạo là 42 đồng, của nàng là 28 đồng, lại thêm 2 ly nước ngô, mỗi ly 8 đồng, hai người ăn một bữa trưa nhẹ mà mất 86 đồng. Tôn Tâm Di nói mời khách, Dương Hạo cũng không tranh tính tiền, chủ yếu là tiếp theo hắn còn phải làm nhiệm vụ, vừa hay có thể mượn lý do Tôn Tâm Di mời mình ăn cơm để tặng quà cho nàng, như vậy sẽ không mất tự nhiên. Một bữa cơm rất vui vẻ, chủ yếu là hai người đều rất hợp ý, hơn nữa Dương Hạo cũng làm ăn chục ăn rồi, kinh nghiệm giao lưu là không cần bàn cãi. Cho nên trong quá trình nói chuyện trời đất, hắn vẫn luôn là người chủ đạo, nội dung nói chuyện cũng nằm ở đề tài nhận biết của hắn, khiến cho hắn có vẻ rất hiểu biết và có tri thức. Khi rời khỏi quán ăn, Dương Hạo mở miệng nói, nếu không vội thì cùng đi dạo đi, tôi muốn mua 2 bộ đồ tập, cũng được. Tôn Tâm Di mỉm cười gật đầu. Thông qua bữa cơm này, nàng đã có nhận biết rõ ràng hơn về Dương Hạo, đối phương cho người cảm giác rất trầm ổn, nhưng thực tế lại hài hước, hiểu biết rộng, trên người có loại sức hút của đàn ông trưởng thành. Khi đi cùng Dương Hạo, Tôn Tâm Di cảm thấy rất thoải mái, cho nên cũng không bài xích chuyện đi dạo phố, thậm chí còn hơi hưởng thụ. Hai người đi dạo một vòng từ tầng 4 đến tầng 1, trung tâm thương mại Tinh Quang thuộc về khu thương mại cao cấp, có khá nhiều mặt hàng xa xỉ và cao cấp, đều nằm ở vị trí tốt nhất trong tầng 1. Ví dụ như các nhãn hiệu nổi tiếng LV, Prada, Cartier. Trong quá trình dạo phố, Dương Hạo vẫn luôn yên lặng để ý ánh mắt của Dương Hạo, hệ thống nói là tặng nàng một món quà hài lòng, như vậy không thể tặng lung tung, nhất định phải là thứ nàng thích mới được. Mà Tôn Tâm Di cũng không khác gì những cô gái phổ thông, ánh mắt luôn dừng lại ở trên túi xách và trang sức, nhưng một đường đi dạo, ánh mắt nàng không dừng lại trên một món đồ nào quá 5 giây. Điều này chứng tỏ nàng chỉ cảm thấy hứng thú với chúng, chứ không phải quá thích. Mãi đến khi hai người đi ngang qua tiệm Prada, Dương Hạo phát hiện ánh mắt Tôn Tâm Di dừng lại trên một chiếc túi lực vai khá lâu, thậm chí còn dùng khóe mắt liếc qua liếc lại.
Đó là một chiếc túi xách, chắc là kiểu mới ra thị trường không lâu, bằng không sẽ không đặt ở nơi bắt mắt nhất trong tủ kính. Tháng sau là sinh nhật em gái tôi, tuổi tương đương với cô, hỗ trợ tôi chọn một món quà đi. Dương Hạo dừng bước, quay người đi về phía cửa hàng Prada, lý do này không phải là chém gió, sinh nhật Lý Mạn Nhi là 11 tháng 3, còn 12 ngày nữa. Tôn Tâm Di hơi chần chờ, tiếp đó cũng đi theo. Tiểu thư, ngài có cần tôi giới thiệu không? Tôn Tâm Di dù là người đi sau, nhưng nhân viên bán hàng hiển nhiên là có thể phân biệt được. Mỹ nữ cao gầy này mới là người chủ đạo trong lần tiêu phí này, về phần người đàn ông đi phía trước, chỉ có mệnh thanh toán thôi. Hết cách rồi, nhân viên bán hàng đã thấy rất nhiều cặp đôi như vậy, người đàn ông đi trước khoảng hơn 30, tuy rất cao nhưng hơi béo, cũng không quá đẹp trai. Mà Tôn Tâm Di chỉ hơn 20, dáng người và khuôn mặt thì cực đỉnh, hai người có thể ở cùng nhau, nhất định là do nhân dân tệ nhà. Tất nhiên, nữ nhân viên bán hàng cũng không lạnh nhạt với Dương Hạo, dù sao vị này mới là người trả tiền, chỉ là nhìn qua vị này cũng không phải kẻ quá có tiền, ăn mặc bình thường, cũng không đeo đồng hồ. Năng lực nhìn mặt mà bắt hình dong của các nhân viên bán hàng cực mạnh, tất nhiên đây không phải là nghĩa xấu, mà chỉ là một loại kỹ năng. Loại lô giờ mặc hàng vỉa hè vào cửa hàng cao cấp và bị người xem thường, sau đó đánh mặt trong tiểu thuyết là tuyệt đối không tồn tại trong hiện thực. Đoàn thể tiêu phí mặt hàng cao cấp, dù mặc quần áo khiêm tốn cũng sẽ có một loại khí chất khác biệt, làm nhân viên bán hàng lâu năm tự nhiên sẽ phân biệt được. Hơn nữa các nhân viên trong cửa hàng cao cấp đều được huấn luyện nghiêm ngặt, cho dù bạn ăn mặc hàng vỉa hè, bọn họ cũng sẽ không châm chọc khiêu khích như trong tiểu thuyết. Anh Dương, anh muốn tặng cho em gái thứ gì? Tôn Tâm Di hỏi. Tặng túi đi, cô ấy thực tập ở đài truyền hình, vừa hay cần dùng, Dương Hạo thuần miệng trả lời. Nghe thấy hai người trò chuyện, nhân viên bán hàng lập tức hiểu ra, thì ra vị mỹ nữ này đi theo người đàn ông này mua quà cho em gái. Nhưng với kinh nghiệm của mình, nữ nhân viên đoán, quá nửa là anh chàng này đang tìm lý do, chắc vẫn sẽ tặng cho vị mỹ nữ này. Tiểu thư, ngài xem bên này đi, đều là kiểu mới. Nữ nhân viên cười tủm tỉm chỉ về phía tủ kính. Anh Dương, em gái anh bao nhiêu tuổi? Tôn Tâm Di lại hỏi. Tương tự với cô, Dương Hạo đáp. Nghe xong, nữ nhân viên càng tin tưởng vào phán đoán của mình, mấy ông chú trung niên đều thích chơi trò này, lát nữa sẽ cho mỹ nữ một bất ngờ. Mấy túi xách kiểu mới này đều rất thích hợp với tuổi của vị tiểu thư này. Nữ nhân viên nhìn Dương Hạo một chút, ánh mắt như tôi đã nhìn thấu chiêu trò của anh rồi, tiếp đó lại bắt đầu giới thiệu mấy chiếc túi trong tủ kính cho Tôn Tâm Di. Dương Hạo thì yên lặng không nói, thuận tiện nhìn lướt qua giá cả của mấy chiếc túi, rẻ thì khoảng 6.000 10.000, đắt thì hơn 40.000. Hơn nữa chiếc túi Tôn Tâm Di nhìn chúng có giá 26.000, đều nằm trong phạm vi chịu đựng của hắn, dù sao hắn cũng mới nhận được 210.000 tiền phản hồi. Bên ngoài tiệm, Lý Mạn Thù và Thẩm Minh Sơn vừa ăn cơm xong, hai người làm việc ở quảng cáo linh cảm, mà tòa nhà Tinh Diệu nằm ngay gần đây, cho nên các nhân viên làm việc trong tòa nhà Tinh Diệu thường xuyên sẽ đến Tinh Quang ăn cơm trưa. Lúc này hai người vừa hay đi ngang qua tiệm Prada, Lý Mạn Thù vô thức nhìn vào bên trong, nàng nhìn chúng một chiếc túi từ lâu, nhưng không tiện đòi hỏi Thẩm Minh Sơn, phải tìm cơ hội thích hợp, dù sao cũng hơn 30.000. Trước mắt nàng vẫn còn trong giai đoạn ngụy trang, hình tượng là người bị hại trong hôn nhân, bị chồng mê cờ bạc bạo lực gia đình, không muốn để đối phương nghĩ rằng mình cực kỳ coi trọng tiền bạc. Nhưng khi nàng nhìn qua thì lại giật mình, bởi vì nàng nhìn thấy chồng cũ Dương Hạo của mình, bên cạnh còn có một cô gái trẻ tuổi xinh đẹp. Đây là chuyện gì? Đầu óc Lý Mạn Thù lập tức đứng máy, chồng cũ chán nản nghèo khó của mình lại xuất hiện trong tiệm Prada, bên cạnh còn có một mỹ nữ trẻ tuổi xinh đẹp. Nhất định là vừa rồi ăn hơi nhiều nên gặp ảo giác. Lý Mạn Thù nhắm mắt lại mở ra, thế nhưng hai người kia vẫn ở đó. Cảm giác được Lý Mạn Thù hơi chậm lại, Thẩm Minh Sơn cũng thản nhiên bước nhanh hơn. Trên thực tế, mỗi khi đi ngang qua các cửa hàng đồ hiệu này, hắn đều sẽ cố tình bước nhanh hơn, tránh cho Lý Mạn Thù bỗng nhiên yêu cầu đi vào trong xem. Thẩm Minh Sơn dù là giám đốc phòng thị trường, nhưng thu nhập hàng năm chỉ khoảng 400, 500 nghìn, lại là người có gia đình, đương nhiên không thể tiêu quá nhiều tiền lên người Lý Mạn Thù. Huống hồ phòng thị trường chủ yếu dựa vào trích phần trăm, cho dù là giám đốc thì lương cứng cũng chỉ là 10.000, cho nên khi không có đơn hàng, tình trạng kinh tế của Thẩm Minh Sơn cũng không khá khẩm gì, hàng hiệu động tí là mấy chục ngàn này cũng rất khó khăn với hắn. Cho nên khi phát hiện Lý Mạn Thù hơi chậm lại, hắn lập tức có ý nghĩ phải rời khỏi đây nhanh một chút. Minh Sơn, chờ một chút. Thấy Thẩm Minh Sơn càng chạy càng nhanh, Lý Mạn Thù vội vàng gọi hắn lại. Mạn Thù, công ty còn rất nhiều việc, không có thời gian dạo phố. Thẩm Minh Sơn tuy dừng bước, lại cau mày nói. Trong lòng Lý Mạn Thù hơi lạnh, nàng rõ ràng không yêu cầu gì cả, người đàn ông này đã sợ như vậy rồi, nhưng bây giờ không phải lúc nghĩ những chuyện này, nàng chỉ vào trong tiệm Prada nói. Người kia hình như là Dương Hạo, Thẩm Minh Sơn hơi sửng sốt, nhất thời không nhớ ra là ai, bởi vì hắn căn bản không hỏi tên chồng cũ của Lý Mạn Thù. Là chồng cũ của em, Lý Mạn Thù mở miệng giải thích. À, chính là tên shipper kia à? Thẩm Minh Sơn lập tức cảm thấy ưu việt, nhưng lại nghi ngờ hỏi, không đúng, một tên shipper sao lại đi dạo tiệm Prada? À, có lẽ là đi ship. Thẩm Minh Sơn lập tức nghĩ ra lý do. Lý Mạn Thù chỉ Tôn Tâm Di, không giống, bên cạnh còn có một cô gái. Thẩm Minh Sơn nhìn theo ngón tay nàng, tiếp đó liền trợn tròn mắt. Đồng thời thầm nói, Lý Mạn Thù nói không đúng chút nào, đó đâu phải là cô gái, mà là mỹ nữ ngực nở mông cong mới đúng. Chúng ta vào xem một chút đi. Thẩm Minh Sơn chủ động đề nghị, trong lòng lại nghĩ một shipper nào có tiền tán gái, trái lại thì mình có thể thử cướp mỹ nữ này, nếu đối phương nguyện ý. Tiêu phí ở Prada cũng đáng giá, dù sao dáng người và gương mặt kia cũng là cực phẩm. Được, Lý Mạn Thù cũng muốn vào tìm hiểu, lập tức gật đầu. Sau đó hai người cũng đi vào tiệm Prada. Dương Hạo căn bản không phát hiện hai người, bởi vì lúc này Tôn Tâm Di đã cầm chiếc túi xách nàng nhìn chúng lên, đề cử, tôi cảm thấy chiếc này rất thích hợp. Nữ nhân viên cười nói, tiểu thư có ánh mắt tốt thật, chiếc túi xách này là sản phẩm chủ lực trong mùa xuân, rất hợp với tiểu thư, ngài có thể thử trước gương. Tôi chỉ chọn giúp mà thôi, Tôn Tâm Di mở miệng giải thích. Chọn hộ cũng có thể thử mà, đúng không tiên sinh?
Nữ nhân viên chớp chớp mắt với Dương Hạo, dáng vẻ mau khen tôi đi. Dương Hạo cười gật đầu, nghĩ thầm nhân viên này rất có ánh mắt, tuy nàng không biết ý đồ chân chính của mình, nhưng ít ra cũng nhân ra mình muốn tặng cho Tôn Tâm Di một chiếc túi. Tâm Di, cô thử đi, nhìn xem thế nào. Dương Hạo cũng mở miệng. Được rồi. Thật ra trước đây không lâu, khi Tôn Tâm Di đi dạo phố với bạn thì đã từng thử chiếc túi này, nàng rất thích, chỉ là quá đắt. Dương Hạo, nhưng đúng lúc này, một giọng nói đột ngột vang lên. Trong cửa hàng đồ hiệu này, mọi người nói chuyện đều tương đối nhỏ nhẹ, rất ít người kêu to gọi nhỏ như vậy. Trong lúc nhất thời, không chỉ ba người Dương Hạo, mà tất cả mọi người trong cửa hàng đều chú ý qua. Mà khi Dương Hạo nhìn thấy Lý Mạn Thù và Thẩm Minh Sơn thì cũng sửng sốt một chút, không ngờ lại trùng hợp như vậy. Sao anh lại ở đây? Lý Mạn Thù đánh giá Tôn Tâm Di và chiếc túi xách trong tay nàng, sau đó chất vấn. Lần này thì nữ nhân viên choáng váng rồi, nàng nhìn Lý Mạn Thù khí thế hung hăng, dáng vẻ như vợ cả bắt được tiểu tam. Làm nhân viên bán hàng 5 năm, họ cũng từng gặp trường hợp này, hơn nữa không chỉ một lần. Nhưng hôm nay lại có cảm giác không thích hợp, nếu như là vợ cả, vậy thì người đàn ông bên cạnh là sao? Chẳng lẽ hai vợ chồng ai chơi của người đấy, sau đó chạm mặt nhau? Không đúng, nếu ai chơi của người nấy thì phải làm bộ như không nhìn thấy mới đúng. CPU của nữ nhân viên sắp cháy rồi, cũng không hiểu quan hệ giữa họ ra sao nữa. Nhưng Tôn Tâm Di thì lại đoán được thân phận của Lý Mạn Thù, vừa rồi khi ăn cơm thì Dương Hạo đã nói cho nàng biết vị này mới ly hôn không lâu, có một đứa con gái 5 tuổi. Cô gái trước mặt này, khả năng cao là vợ cũ. Thế nhưng là vợ cũ rồi, bên cạnh còn có đàn ông, còn kêu gào cái gì? Tiệm Prada này là do cô mở hay là do giám đốc Thẩm mở? Tôi đi dạo một vòng cũng không được. Hiện giờ Dương Hạo không phải là Dương Hạo khi mới cầm giấy ly hôn, bởi vì cái gọi là người nghèo chí ngắn. Hôm qua hắn chỉ dám phun một ngụm nước miếng cho hả giận, nhưng hôm nay đã khác, hắn chính là người đàn ông chắc chắn trở thành tỷ phú. Cho dù không nói đến tương lai, thì bây giờ trong thẻ hắn cũng có 210.000, cũng có năng lực tiêu phí ở đây. Số dư trong tài khoản thật sự có thể quyết định đàn ông có thể cứng hay không. Anh cũng biết nơi này là Prada, anh có thể dạo ở đây sao? Lý Mạn Thù hừ lạnh đầy khinh thường. Mặc kệ tôi có thể mua hay là không, cũng không có quan hệ gì với cô cả, cô Lý Mạn Thù. Dương Hạo cũng đáp lại. Người anh em, Mạn Thù là sợ anh mất mặt thôi. Anh chỉ là một shipper, không cố gắng đi làm, còn giả bộ người có tiền để lừa gạt con gái nhà người ta à? Thẩm Minh Sơn tiến lên một bước, ra vẻ vạch trần kẻ dối trá. Mà thông qua đối thoại của ba người, nữ nhân viên đang hóng hớt cũng hiểu đại khái quan hệ của ba người. Thì ra là vợ chồng ly hôn chạm mặt nhau, chỉ là hai người đều có người mới. Thế Ngưng, shipper là thế nào? Vị này nhìn rất có khí chất của một ông chủ, nhìn thế nào cũng không giống shipper. Nữ nhân viên thầm nghĩ. Mà lúc này, Thẩm Minh Sơn lại nói với Tôn Tâm Di, em gái, cô đừng bị người này gạt, người này chỉ là một shipper, không mua nổi những thứ này đâu. Lúc nói chuyện, hắn bình tĩnh giơ tay lên, để lộ chiếc đồng hồ Vacheron Constantin. Chiếc đồng hồ này mặc dù là dòng rẻ nhất của Vacheron Constantin, nhưng cũng phải 100.000 cất bước. Nhưng Thẩm Minh Sơn mua hàng second hand chỉ hơn 60.000, đây chính là một trong ba thần khí trang bức của hắn. Hai thứ khác chính là chiếc BMW kép 525 bên dưới lầu và chiếc túi xách Hermes mà hắn hận không thể cho tất cả mọi người nhìn thấy. Cảm ơn nhắc nhở, nhưng tôi tìm bạn trai thế nào, hình như không quan hệ gì với anh thì phải. Cho dù anh ấy là shipper, tôi cũng nguyện ý ngồi sau xe điện của anh ấy. Thái độ của Lý Mạn Thù làm Tôn Tâm Di thấy rất khó chịu, lúc này Thẩm Minh Sơn lại nhảy ra dạy đời, Tôn Tâm Di dứt khoát giả bộ bạn gái của Dương Hạo để mắng lại. Bạn trai, Lý Mạn Thù nhạy bén bắt được tin tức mấu chốt trong lời nói của Tôn Tâm Di, con ngươi nàng đột nhiên trợn tròn, trên mặt viết đầy khó tin. Tuy 1 tháng trước khi ly hôn thì nàng cũng không về nhà, nhưng theo nàng hiểu về Dương Hạo, thì Dương Hạo không thể có một đoạn tình cảm mới nhanh như vậy được, huống chi đối phương còn là mỹ nữ trẻ tuổi xinh đẹp hơn nàng. Mà Thẩm Minh Sơn ở bên cạnh cũng ngây người, hắn vốn cho rằng Dương Hạo đang trong quá trình lừa gạt con gái nhà lành, không ngờ lại đã lừa tới tay. Lại nhìn dáng người cao gầy nóng bỏng của Tôn Tâm Di, trong lòng không nhịn được mà chửi bậy, cải trắng ngon như vậy lại bị heo ủi. Mẹ kiếp, mình cũng muốn làm con heo đó. Trong lòng Thẩm Minh Sơn lập tức tràn đầy đố kỵ và hâm mộ. Yên lặng tính toán làm thế nào để xin số, vị mỹ nữ này rõ ràng là rất dễ lừa, một shipper mà còn không chê, nhưng vậy một giám đốc như hắn còn không dễ dàng. Dương Hạo, anh đúng là tồi tệ, vừa ly hôn đã tìm người khác. Nếu như Dương Hạo tìm một người phụ nữ không bằng mình, Lý Mạn Thù có lẽ sẽ không cảm thấy gì, trong lòng còn thầm đắc ý, xem đi, không có tôi thì anh cũng chỉ có thể tìm loại phụ nữ này. Nhưng bây giờ, hắn lại tìm được một mỹ nữ xinh đẹp trẻ tuổi như Tôn Tâm Di, trong lòng nàng lập tức cảm thấy không thăng bằng, có một loại cảm giác bị Dương Hạo đá chứ không phải mình đá Dương Hạo. Tôi ly hôn mới tìm, hợp tình hợp lý hợp pháp, không giống một số người, còn chưa ly hôn đã vội vã tìm người tiếp bàn. Nói thật, Dương Hạo không muốn cãi nhau ở loại trường hợp này, quá mất mặt. Nhưng Tôn Tâm Di rõ ràng là không nói đạo lý, cái gì gọi là vừa ly hôn đã tìm phụ nữ, cô CMN còn chưa ly hôn đã cấu kết với tên họ Thẩm này rồi, mình ly hôn rồi còn không thể tìm. Đây rõ ràng là tiêu chuẩn kép nổi tiếng nha. Lý Mạn Thù á khẩu không trả lời được, chỉ có thể khó tin nhìn Dương Hạo, khi còn sống chúng, đối phương không bao giờ nói chuyện như vậy với mình. Họ Dương, anh đừng ngậm máu phun người, tôi và Mạn Thù chỉ là đồng nghiệp bình thường. Thẩm Minh Sơn mặt ngoài nhìn như giúp đỡ Lý Mạn Thù đứng ở điểm cao của đạo đức, nhưng trên thực tế là đang muốn nói cho Tôn Tâm Di biết, mình và người phụ nữ bên cạnh không có quan hệ gì, tái tạo lại hình tượng của bản thân. Đồng nghiệp bình thường đúng không? Dương Hạo cười lạnh nói, có cần tôi tìm Vương Tuyết Như đến để ba người nói chuyện không? À, anh, Thẩm Minh Sơn trợn mắt há mồm, hai mắt trợn trừng trừng, hắn thực sự không hiểu vì sao Dương Hạo lại biết tên vợ mình. Hơn nữa, nghe giọng điệu thì hình như con quen vợ mình. Chẳng lẽ tên này đang điều tra mình? Nghĩ đến đây, Thẩm Minh Sơn bỗng cảm thấy lạnh sống lưng, là một giám đốc phòng quảng cáo, hắn cũng nhận hối lộ không ít, nếu đối phương điều tra được những thứ này, hắn không chỉ mất việc, còn có thể đi vào đạp máy may.
Mạn Thù, chúng ta đi, không chấp nhặt với chó điên. Thẩm Minh Sơn luống cuống, không dám ở lại đây nữa, quay đầu liền đi. Minh Sơn, anh. Lý Mạn Thù không cam lòng, nàng vốn còn định khiêu khích vài câu, nhưng Thẩm Minh Sơn đã đi, nàng cũng không tiện ở lại, liền đuổi theo. Một vở kịch kết thúc, trên mặt nữ nhân viên vẫn lộ vẻ chưa thỏa mãn, hôm nay cửa tiệm cũng không có nhiều khác, được hóng hớt một chuyện như này cũng rất hạnh phúc. Đáng tiếc người đàn ông kia quá nhát, cứ vậy đã chạy. Tiểu thư, chúng ta tiếp tục thử túi. Nữ nhân viên tiếp đãi Dương Hạo và Tôn Tâm Di phản ứng rất nhanh, vội vàng thu hồi tâm tư hóng hớt. Anh Dương, còn thử không? Tôn Tâm Di nhìn Dương Hạo. Không cần thử nữa. Dương Hạo khoát tay, nghe hắn nói vậy, nữ nhân viên không khỏi thất vọng, hiển nhiên là vở kịch vừa rồi làm vị này mất hứng. Nhưng câu nói tiếp theo của Dương Hạo lại làm nàng được trải nghiệm tàu lượn siêu tốc, gói chiếc màu trắng ngà và màu đen lại đi. Nữ nhân viên hơi sửng sốt, tiếp đó hỏi, tiên sinh muốn mua 2 chiếc sao? Tôi có nói sai gì sao? Dương Hạo cười hỏi lại. Không có, không có. Nữ nhân viên vui vẻ ra mặt, nàng vốn cho rằng vị này muốn đi, kết quả lại là quay xe. Người ta không chỉ không đi, còn mua hẳn 2 chiếc túi. Tiên sinh, tiểu thư, hai vị qua khu nghỉ ngơi chờ một lát. Nữ nhân viên đưa hai người đến khu nghỉ ngơi, lập tức có nữ nhân viên khác đưa trà và đồ ăn vặt lên. Mà lúc này, trái tim nhỏ của Tôn Tâm Di đập như hươu chạy, vị này mua 2 chiếc túi, một chiếc là tặng quà sinh nhật cho em gái, vậy một chiếc khác chắc là của mình nhỉ? Đây chính là túi sách Prada 26.000 nhân dân tệ một chiếc đấy, quá đắt, mình có nên nhận hay không? Tiểu thư, ngài kiểm tra túi đi, nếu không có vấn đề, tôi sẽ ghi hóa đơn. Khi Tôn Tâm Di đang giàu dĩ, nhân viên đã quay lại, mang theo 2 chiếc túi sách. Tôn Tâm Di vô thức nhìn về phía Dương Hạo, trong mắt có ý hỏi thăm. Tôi không hiểu, cô xem đi. Dương Hạo giang tay ra. Tôn Tâm Di gật đầu, cầm túi lên quan sát cẩn thận. Chất lượng của Prada được công nhận là kém, mọi người đều biết, trong số các nhãn hiệu cao cấp, chất lượng của Prada không nói là lót đáy nhưng cũng gần như vậy, vấn đề thường thấy là biến dạng, dạn đường chỉ, khóa kéo dễ hỏng, logo dễ mất, vân vân. Nếu như bạn có một chiếc túi Prada chất lượng tốt, vậy thì xin chúc mừng, khả năng cao nó là made in Thâm Thành. Cho nên mọi người mua hàng hiệu, thật ra cũng không phải nhìn trúng chất lượng của nó, mà là thuộc tính nhãn hiệu và thuộc tính xã giao của nó. Tuy chất lượng Prada không tốt, nhưng túi mới mà đã có vấn đề thì không có. Tôn Tâm Di kiểm tra một phen, 2 chiếc túi đều không có vấn đề, liên gật đầu với Dương Hạo. Mỹ nữ, ghi hóa đơn đi. Dương Hạo uống chén trà, rồi đứng dậy đi theo nhân viên đến quầy thu ngân, sau đó tiêu sái quét thẻ trả tiền. 2 chiếc túi mất 52.000 nhân dân tệ, dễ chịu. Dương Hạo không biết đây có phải một loại bệnh hay không, lúc tiêu tiền chỉ cảm thấy thoải mái đến khó hiểu. Cho nên mới nói, có một số phụ nữ thấy khó chịu thì sẽ đi mua sắm, chuyện này có thể hiểu được. Hai vị đi thong thả. Nữ nhân viên mặt đầy tươi cười, đưa tiễn Tôn Tâm Di và Dương Hạo ra ngoài, trong lòng vẫn không quên diss Lý Mạn Thù. Một ông chồng tốt như vậy mà lại giao cho người khác, nhìn đi, cô không cần thì có rất nhiều cô gái trẻ tuổi xinh đẹp xếp hàng kìa. Cảm ơn bạn gái tương trợ. Một món quà nhỏ. Rời khỏi cửa hàng Prada, Dương Hạo đá chiếc túi màu trắng ngà cho Tôn Tâm Di. Chuyện này. Tôn Tâm Di đã nghĩ đến một chiếc túi thuộc về mình, nhưng khi Dương Hạo thật sự đưa cho nàng, thì nàng vẫn có chút không biết phải làm sao. Anh Dương, món quà này quá quý giá, tôi không thể nhận. Tôn Tâm Di tuy cực kỳ thích chiếc túi này, nhưng nàng vẫn cảm thấy mình không thể nhận, dù sao cũng mới gặp lần đầu, nhận món quà quý giá như vậy thì không thích hợp. Tâm Di, cô không cần có gánh nặng trong lòng, tôi chỉ muốn biểu thị lòng cảm ơn, chứ không có ý gì khác. Dương Hạo không nói gì, trực tiếp nhét túi mua sắm vào trong tay Tôn Tâm Di. Trong lòng nghĩ thầm, hôm nay cô không nhận cũng phải nhận, bằng không nhiệm vụ của tôi phải làm thế nào? Anh Dương, chuyện này. Tôn Tâm Di còn định từ chối, Dương Hạo lại mở miệng, nếu cô thấy băn khoăn, vậy 1 tháng tiếp theo giúp tôi giảm cân đi, mục tiêu của tôi là 75 kg. Tôn Tâm Di do dự một chút, đáp lại, vậy mỗi ngày tôi sẽ mang bữa trưa giảm cân cho anh. Ok, Dương Hạo gật đầu. Vậy cảm ơn anh Dương. Tôn Tâm Di cực kỳ thích chiếc túi này, cộng thêm Dương Hạo rất chân thành, nên nàng cũng không từ chối nữa. Đinh, chúc mừng ký chủ hoàn thành nhiệm vụ phú ông ái náy. Phần thưởng đã cấp, mời ký chủ đến cửa hàng BID4S số 23 đường Hán Giang để nhận BID Yang Wang U8X1. Quả nhiên, sau khi Tôn Tâm Di nhận quà, âm thanh nhắc nhở của hệ thống đã vang lên, "Nis, món quà này đáng giá." Lúc này, ánh mắt Dương Hạo nhìn Tôn Tâm Di cũng thay đổi. Trong mắt hắn, đây không phải là mỹ nữ gì cả, mà là boss rơi đồ và rơi tiền nha. Đầu tiên là thẻ X10, rơi ra 210.000 nhân dân tệ, nhỏ hơn hiện giờ lại rơi một chiếc BID Yang Wang U8, hắn bắt đầu chờ mong con boss này còn có thể rơi thứ gì. Phòng tập, Vu Lệ Lệ và Chu Linh đang ngồi ăn lẩu cay sau quầy tiếp tân, lúc này Mạnh Ngọc Ngọc cũng ở nơi này, nàng chọn một phần cơm gà hầm. Ba cô gái vừa ăn vừa trò chuyện, chủ đề chợt chuyển đến Dương Hạo và Tôn Tâm Di. Lệ Lệ, Linh Linh, hai người không biết thì thôi, vị kia thế mà lại lái xe điện đến. Tôi ở trên tầng 2, vừa hay nhìn thấy anh ta lái xe điện đưa Tôn Tâm Di đi. Cũng không biết người này là nghèo thật hay là giả nghèo nữa. Mạnh Ngọc Ngọc nói đến chuyện mình nhìn thấy xe điện, tôi đã nói anh ta là shipper rồi mà. Vu Lệ Lệ lập tức lên tinh thần, suy đoán có lẽ là mang tất cả tiền tiết kiệm ra để tán tỉnh Tôn Tâm Di. 100 tiết, 30.000 nha, shipper phải tích nửa năm mới đủ. Nếu như là thật, vậy vị đại ca này cũng quá si tình rồi. Chu Linh nói một câu xúc động. Có một số liếm cầu chính là như vậy, bản thân không ăn không uống cũng phải nịnh nọt nữ thần. Mạnh Ngọc Ngọc rất hiểu liếm cầu, bởi vì trên WeChat của nàng cũng có loại liếm cầu này, bản thân chỉ kiếm được 5.000, 6.000 một tháng, lại bớt ăn bớt mặc để dành tiền mua khóa học của nàng. Mà đối với loại liếm cầu này, phương thức xử lý của Mạnh Ngọc Ngọc chính là như gần như xa. Một khi cảm giác được tên liếm cầu nào có dấu hiệu buông tha, thì nàng mới cho một chút ngon ngọt để đối phương nhìn thấy hy vọng. Nàng gọi phương thức này là nuôi chó. Chuyện này vui sướng hơn nuôi chó thật nhiều lắm, mấu chốt là còn có thu hoạch thực tế.
À, thật đáng thương, có lẽ Tôn Tâm Di cũng chỉ đi ăn bữa cơm với anh ta thôi. Chu Linh thở dài. Liếm cầu không đáng đồng tình. Mạnh Ngọc Ngọc bĩu môi, lý do liếm cầu trở thành liếm cầu còn không phải là thèm thân thể người khác sao, cho nên Mạnh Ngọc Ngọc sẽ không đồng tình với liếm cầu, dù sao liếm cũng có mục đích mà. Khi ba người đang trò chuyện, cửa tự động của phòng tập đã mở ra, Tôn Tâm Di cất bước đi vào. Ánh mắt ba cô gái đồng thời rơi vào người nàng, Vu Lệ Lệ vốn định khiêu khích vài câu, ngồi xe điện có lạnh không? Kết quả nàng đang định mở miệng, liền nhìn thấy túi mua sắm có logo Prada trong tay Tôn Tâm Di, con ngươi của nàng hơi co lại, trên mặt hiện ra vẻ kinh hãi. Cuộc sống thực tế không phải TikTok, trên TikTok bạn mua một chiếc túi Prada hơn 20.000 thì sẽ bị khiêu khích là quá lâu, nhưng hiện thực thì lại khác, người bình thường là không mua nổi hàng hiệu như Prada. Ví dụ như Vu Lệ Lệ, tiền lương cứng trích phần trăm, mỗi tháng kiếm được khoảng 5.000, nàng và Mạnh Ngọc Ngọc thuê chung nhà, mỗi tháng hết 2.800, cộng thêm điện nước ga vào là hơn 3.000, cho nên mỗi tháng nàng chỉ chi tiêu 1.500, lại thêm tiền cơm, mua quần áo, mỹ phẩm, vật dụng hàng ngày, 5.000 thật sự là không đủ xài. Đấy là còn chưa tính đến những trường hợp ngoài ý muốn, mà 5.000 xem như là thu nhập trung bình của người làm thuê bình thường, cho nên chiếc túi xách hơn 20.000 đã là rất xa xỉ với người bình thường. Tâm Di đã bắt đầu mua đồ Prada rồi, thật là hâm mộ. Chu Linh cũng nhìn thấy chiếc túi mua sắm trong tay Tôn Tâm Di, tính cách nàng tương đối trực tiếp và vui tươi, lập tức để đũa xuống, xúc động nói một câu. Tôn Tâm Di lạnh nhạt đáp lại, anh Dương tặng. Mà những lời này lại tạo thành bạo kích với Vu Lệ Lệ. Nàng rốt cuộc đã đề cử vị đại gia nào cho Tôn Tâm Di chứ? Tiện tay đã tặng Prada cất bước rồi. Trong đầu Vu Lệ Lệ chợt vang lên một giai điệu, nếu như có thể làm lại, tôi muốn chọn Lý Bạch. Anh Dương tặng cái gì nha, trang sức, quần áo hay là túi xách? Chu Linh tò mò hỏi. Mà nàng cũng hỏi vấn đề Mạnh Ngọc Ngọc quan tâm nhất, tuy đồ Prada rất đắt, nhưng khăn quàng cổ, mũ hay một ít trang sức thì hơi rẻ. Điều này cũng có thể nhìn ra tài lực của Dương Hạo thế nào. Một chiếc túi xách, Tôn Tâm Di đáp. Phụ nữ đều có lòng hư vinh, Tôn Tâm Di cũng không ngoại lệ, nàng biết Vu Lệ Lệ có địch ý với mình vì chuyện của Từ Lâm Hiên, cũng biết Vu Lệ Lệ và Mạnh Ngọc Ngọc thường xuyên tụ tập nói xấu mình. Mà lần này cũng coi như một lần phản kích, dù sao Dương Hạo là do Vu Lệ Lệ đề cử cho nàng. Oa, thế mà lại là túi xách, có thể mở ra xem không? Tôi đi ngang qua tiệm Prada mấy lần mà không dám vào. Không thể nghi ngờ, Chu Linh là một vai phụ rất tốt, dưới sự cố gắng của nàng, Tôn Tâm Di còn không cần nói chuyện. Mạnh Ngọc Ngọc và Vu Lệ Lệ thật ra cũng muốn xem, dù sao cũng là Prada nha. Vậy vào phòng nghỉ xem đi. Tôn Tâm Di cũng không từ chối, bị người thèm muốn cũng là một việc rất thoải mái, nhất là còn có hai người không thân thiện với mình. Nơi này không tiện bóc. Chu Linh liên tục gật đầu, trên quầy có 2 máy tính và đủ loại vật dụng, không tiện mở đồ. Thế là 4 cô gái đi vào phòng nghỉ, Tôn Tâm Di đưa túi mua sắm cho Chu Linh, người sau đã không kịp chờ đợi, vội vàng lấy túi chống bụi bên trong ra, sau đó lại cẩn thận mở túi chống búi, chiếc túi xách màu trắng ngà hiện ra trước mắt 4 người. Oa, quá đẹp. Đây hình như là kiểu mới, tôi đi ngang qua tiệm Prada thì đã nhìn thấy trong tủ kính. Tinh quang ở ngay bên cạnh, Chu Linh thường xuyên đi dạo, cho nên cũng nhận ra đây là sản phẩm mới trong tủ kính. Kiểu dáng đẹp thật. Mạnh Ngọc Ngọc tán dương một câu, trong lòng thì ghen tị muốn chết, đồng thời âm thầm disco bạn nhỡ Vu Lệ Lệ một vạn lần. Có một đại gia như vậy, thế mà lại đề cử cho Tôn Tâm Di, nếu đề cử cho nàng, 100 tiết túi xách Prada đều thuộc về nàng. Mà lúc này, trong lòng Vu Lệ Lệ là đố kỵ và hối hận, nàng thậm chí còn không muốn nói một câu nào, trong lòng đang tính toán, sau này phải giữ gìn quan hệ với Dương Hạo. Tôn Tâm Di cướp mất Từ Lâm Hiên trong tay nàng cũng muốn cướp người của Tôn Tâm Di. Tâm Di, cô đừng bị người lừa. Hiện giờ có rất nhiều người mua hàng giả cao cấp để lừa gạt, tôi đề nghị cô đến tiệm Prada bên Tinh Quang để giám định lại. Lúc này, một giọng nam chợt vang lên sau lưng 4 cô gái. 4 người đều quen thuộc với giọng nói này, hắn là quản lý Chu Hồng Cường. Hắn đến phòng nghỉ uống nước, vừa hay nghe thấy 4 cô gái nói chuyện, mà Chu Hồng Cường cũng là một trong những người theo đuổi Tôn Tâm Di. Thấy người tặng quà đắt như vậy cho Tôn Tâm Di, trong lòng tự nhiên không thoải mái. Thấy Tôn Tâm Di không lên tiếng, Chu Hồng Cường lại bồi thêm một câu, "Tâm Di, đám Sở Khanh bây giờ có rất nhiều chiêu trò, không thể không đề phòng." Anh Cương, Tâm Di mua túi xách này ở cửa hàng Prada bên Tinh Quang. Chu Linh nói chân tướng, cũng là vì không muốn vị quản lý này quá mất mặt. À, như vậy à? Khóe miệng Chu Hồng Cường giật giật, cảm thấy mất hết mặt mũi, lại mở miệng bù một câu, có phải thật lòng hay không? Không thể dựa vào tặng quà gì để so sánh, phải xem anh ta có thật sự tốt với cô hay không. Lời này nghe như có đạo lý, nhưng 4 cô gái ở đây đều không phải là trẻ con, căn bản là không nuốt nổi cái bánh vẽ này. Không thể dùng quà để so sánh, CMN, anh ngay cả quà còn không tặng, so sánh cái rắm. Trên đường Hán Giang có rất nhiều cửa hàng 4S, là trung tâm tiêu thụ ô tô có tiếng ở Giang Thành. Vài năm trước, cửa hàng BYD 4S đều sắp đóng cửa, nhưng những năm gần đây, xe điện phổ cập nhiều hơn, nhu cầu cao hơn. BYD cũng nghênh đón làn sóng mới, năm ngoái tiêu thụ 3 triệu chiếc, đây là số liệu mà trước kia nghĩ cũng không dám nghĩ. Dương Hạo mang theo tâm trạng kích động đi vào cửa hàng, sau khi nói rõ ý đồ, nhân viên lập tức đưa hắn đến phòng nghỉ VIP. Vị này chính là chủ xe BYD Yang Wang U8, không thể lạnh nhạt. Giải quyết thủ tục liên quan, biển số giấy tờ, khi kết thúc thì đã gần 4 giờ chiều. Dương Hạo ngồi trên vị trí lái BYD Yang Wang U8, nội tâm vui sướng. Trước khi 5 tiệm lẩu của hắn đóng cửa, Dương Hạo cũng không mua xe sang cấp 1 triệu tại thời điểm đỉnh phong của hắn. Vì giữ thể diện nên hắn đã mua một chiếc Maserati Ghibli second hand, chiếc xe kia chỉ có thể nói là bình thường. Nhưng chiếc BYD Yang Wang U8 trước mặt này là xe sang cấp 1 triệu hàng thật giá thật, hắn chọn màu xanh lá ngọc. Lái trên đường, tỷ lệ quay đầu không nói 100% nhưng cũng gần như, nhất là cánh đàn ông thì không rời nổi mắt. Chỉ cần ngươi hơi quan tâm đến ô tô thì sẽ biết BYD ra một chiếc xe sang cấp 1 triệu, đến mức rất nhiều người đang nhạo báng, trước kia là có tiền không mua BYD, bây giờ là không có tiền mua BYD.
Giá bán 1.090.000 nhân dân tệ, thêm giấy tờ vào phải 1.2 triệu. Đặt ở mấy năm trước, nếu có một chiếc xe nội địa dám bán cái giá này, nhất định sẽ bị phun thảm. Đương nhiên, hiện giờ cũng bị phun không nhẹ. Hết cách rồi, trong nhận thức của họ, chỉ cần nước ngoài là sẽ tốt, đồ nội địa đều rất lâu. 4/30, Dương Hạo lái chiếc BYD Yangwang U8 đến nhà trẻ. Lúc này, đã có không ít xe của phụ huynh dừng ở ven đường, nhưng đại bộ phận đều là xe gia dụng khoảng 100.000, tốt một chút chính là Audi A4L. Bởi vì không còn chỗ đỗ gần cổng, Dương Hạo chỉ có thể lái xe ra xa một chút. "Tiểu Dương, sao hôm nay không mặc đồng phục, không đi làm à?" Dương Hạo đi bộ đến cổng nhà trẻ, lập tức nhìn thấy Trương Quế Lan. "Đổi việc rồi, tạm thời không đi ship." Dương Hạo thuận miệng trả lời một câu, dì Trương Quế Lan này rất nhiệt tình, rất thích trò chuyện với người khác, đây cũng là bệnh chung của rất nhiều người già. "Đổi việc, vậy thì tốt quá, bây giờ làm việc ở đâu?" Trương Quế Lan truy hỏi. "Xem như là lập nghiệp đi." Dương Hạo đáp qua loa. "Lập nghiệp à, lợi hại. Tiểu Dương, để tôi giới thiệu bạn gái cho cậu nhé, cháu gái tôi lớn lên rất xinh." Gần đây Trương Quế Lan đã nhiều lần muốn giới thiệu đối tượng cho Dương Hạo, mà lúc trước Dương Hạo chỉ là một shipper nên độ nhiệt tình của bà không cao, nhưng bây giờ nghe thấy Dương Hạo bắt đầu tự lập nghiệp thì nhiệt tình tăng vọt. "Dì Trương, cảm ơn dì, nhưng cháu tạm thời không có ý nghĩ này." Dương Hạo lắc đầu. "Cứ tiếp xúc một chút thôi, coi như thêm một người bạn, quay đầu tôi gửi WeChat của cậu cho con bé, hai đứa tâm sự." Lần này, Trương Quế Lan hình như là quyết tâm rồi, mà bà đã nói đến nước này, Dương Hạo cũng không tiện từ chối nữa, thật ra cái này cũng không có gì, trong danh sách WeChat có thêm một bộ thi thể thôi. Hơn nữa đối phương có add WeChat mình hay không còn khó nói, dù sao bị Trương Quế Lan giới thiệu cho mình, nhất định cũng là nữ thanh niên quá lứa, tên gọi tắt là thẳng nữ, phụ nữ thừa lại, gái ế. Loại phụ nữ này có ánh mắt cực cao lại bắt bẻ, có một ít người còn tương đối kiêu ngạo, các nàng chưa chắc đã chủ động trong việc add WeChat. Khi hai người nói chuyện, giáo viên nhà trẻ đã bắt đầu dẫn học sinh ra ngoài. Ba ba. Đại bộ phận phụ huynh đến đón học sinh đều là mẹ hoặc ông bà, Dương Hạo cao to đứng trong đám người như hạc giữa bầy gà. Hề Hề liếc mắt đã nhận ra, vội vàng kêu lên. Dương Hạo thì vẫy tay với con gái bảo bối. Nhìn thấy ba Triệu Hoán, tiểu nha đầu lập tức cua tay nhỏ với Giang Ngọc Kỳ bên cạnh, "Cô Kỳ Kỳ, tạm biệt." Tạm biệt Hề Hề." Giang Ngọc Kỳ cũng vẫy tay với Hề Hề, tiếp đó lại khẽ gật đầu với Dương Hạo. Ngày trước Dương Hạo đều mặc đồng phục shipper chuột túi, không có hình tượng gì đáng nói, hôm nay mặc đồ bình thường, lại có mùi vị của đàn ông trưởng thành, dáng người cao to khôi ngô khiến người rất có cảm giác an toàn. Nghĩ đến lời nói làm mẹ của Hề Hề, Giang Ngọc Kỳ vô thức ảo tưởng đến hình ảnh mình và Dương Hạo đứng cạnh nhau, nàng cao 1m65, đối phương nhìn qua cũng biết là trên 1m8, là chiều cao ưa thích của nàng, mà mình đứng cạnh đối phương cũng sẽ có cảm giác như chim non nép vào người. Điều kiện bên ngoài rất thích hợp, chỉ tiếc là Dương Hạo có tuổi tác của một ông chú. Hiện giờ có rất nhiều phụ nữ khoảng 20 thích các ông chú, nhưng hiện thực là cũng không phải có tuổi thì chính là ông chú. Tuổi tác chỉ là điều kiện phụ thuộc, nhất định phải có tuổi lại có tiền thì mới là ông chú, không có tiền thì là đàn ông thối đầy dầu mỡ. Mà trong lòng Giang Ngọc Kỳ, Dương Hạo không tính là đầy mỡ, nhưng cũng chỉ là một người tốt với con gái mà thôi, không phải mối ngon. Ba, sao hôm nay không đi xe điện nhà?" Lúc này, Hề Hề đã được Dương Hạo bế vào lòng, cái đầu nhỏ của Hề Hề tựa vào vai ba, giọng nói mềm mại đáng yêu. "Ba mua xe mới, lái xe đưa Hề Hề về nhà." Dương Hạo cười ha ha nói. "A, xe hơi nhỏ ư?" Hề Hề vui vẻ, hai mắt to chớp chớp, trong ấn tượng của Hề Hề thì nhà cũng có ô tô, về sau tiệm lẩu đóng cửa thì đã bán ô tô. Mà đám trẻ con trong nhà trẻ thỉnh thoảng sẽ nói đến các chủ đề như nhà có xe hơi không, mỗi khi nói đến chuyện này, Hề Hề đều không nói lên lời. Còn có vài tên nhóc đáng ghét sẽ nói nhà Hề Hề không có xe hơi, tất nhiên đám trẻ này không có tâm tư gì, chỉ là muốn khoe khoang mà thôi. Nhưng Hề Hề hiểu chuyện, chưa bao giờ nói những chuyện này cho ba, bởi vì Hề Hề biết ba đang rất vất vả. Là xe hơi nhỏ." Dương Hạo gật đầu cười. "Oa, nhà chúng ta có xe hơi nhỏ nha. Ba thật lợi hại." Hề Hề nhảy nhót hoan hô. Dương Hạo cưng chiều xoa đầu con gái, Hề Hề vui vẻ, người cha già như hắn càng vui vẻ. Hai cha con rất nhanh đã đi đến ven đường, Dương Hạo chỉ chiếc BYD Yangwang U8 đang bị hai người qua đường vây xem, nói với Hề Hề, "Đây, chiếc xe này chính là của Hề Hề." À, Hề Hề hơi ngạc nhiên gật đầu, tiếp đó nhìn kỹ chiếc xe to lớn bên ven đường, chu miệng nhỏ nói, Ba gạt người." "À." Dương Hạo hơi mờ mịt, "Sao ba lại gạt người?" Hề Hề một tay nhỏ chống nạnh, nghiêm túc nói, "Đây không phải là xe hơi nhỏ, là xe hơi lớn." Dương Hạo một tay xoa cằm, nhìn chiếc xe dừng ở ven đường. Quả thực là không phải xe hơi nhỏ. Hề Hề nói đúng, là xe hơi lớn. Dương Hạo gật đầu tán đồng. Mà Hề Hề thì lấy ra một miếng giấy dán hình phim hoạt hình, tràn đầy phấn khởi chạy đến bên cạnh xe, Ba, con dán lên được không?" "Tất nhiên là được." Con gái bảo bối đã yêu cầu, Dương Hạo sẽ thỏa mãn nếu có điều kiện, nếu không có điều kiện thì phải sáng tạo điều kiện. Tất nhiên, trên vấn đề giá trị quan rõ ràng thì Dương Hạo sẽ không thỏa hiệp. Người anh em, điên rồi à? Biết xe này bao nhiêu tiền không, lại để con gái dán bừa. Lúc này, một người qua đường đang xem xe bỗng nhiên mở miệng nói, hắn không nghe thấy cuộc đối thoại trước của hai cha con, chỉ nghe thấy Hề Hề nói có thể dán lên không, tiếp đó Dương Hạo trả lời là được. "Cậu em, không thể dung túng trẻ con như vậy, xe của người ta là xe mới, không thể dán lung tung." Một người đàn ông trung niên khác cũng mở miệng khuyên bảo. Thật ra vị đại ca này nói không sai, xe nhà người ta thì đúng là không thể dán lung tung. Nhưng vấn đề là, xe này không phải của nhà người ta. Dương Hạo móc chìa khóa xe, ấn mở khóa, tiếp đó đèn xe liền sáng lên. Hai người qua đường đưa mắt nhìn nhau. CMN, hóa ra là chủ xe. "Cảm ơn đại ca nhắc nhở, tuy nhiên, tôi cảm thấy chúng ta không nên bóp chết sức sáng tạo của trẻ nhỏ." Dương Hạo trả lời một câu, tràn đầy vẻ trang bức. Hai người kia đều cười lúng túng. "Không sai, cậu nói gì cũng đúng. Ai bảo đây là xe của cậu, cậu muốn đập cũng không có vấn đề."
Người anh em, xe này phải hơn 1 triệu nhỉ? Đại ca trung niên hỏi. Cả giấy tờ khoảng 1,2 triệu, Dương Hạo trả lời thật. Chờ tôi trúng số, cũng mua một chiếc, đại ca trung niên đầy mong chờ nói, hắn là người chơi xổ số 20 năm, chứng kiến vô số kỳ tích, cho nên hắn tin tưởng kỳ tích. Dương Hạo giơ ngón tay cái lên, vị đại ca này còn CMN rất hài hước. Ba ba, có đẹp không? Lúc này Hề Hề đã dán giấy hình hoạt hình lên thanh bảo hiểm phía trước bên trái, đây là hình bé heo Peppa. Đất đẹp, còn giấy dán không? Dương Hạo hỏi. Có nha, Hề Hề lại lấy ra mấy tấm, có Pet, heo mẹ, heo bà. Chúng dán cả nhà chúng lên nha, Dương Hạo cười ha ha nói. Hay lắm hay lắm. Hề Hề liên tục gật đầu, thật ra ý nghĩ của tiểu nha đầu này rất đơn giản. Vừa rồi ba ba đã nói xe này là của Hề Hề, cho nên Hề Hề muốn đánh đấu lên xe, như vậy có đánh mất thì vẫn tìm thấy. Thế là hai cha con bắt đầu nghiêm túc ngồi dán giấy lên xe. Đại ca trung niên và thanh niên trẻ tuổi kia không ngừng lắc đầu, thế giới của người có tiền, bọn họ đúng là không thể hiểu nổi. Xe sang hơn triệu, lại để trẻ con chơi như đồ chơi. Quả thực là vô nhân tính. Hai cha con bận rộn một phen, 4 tấm giấy dán đều được dán lên. Một nhà 4 người, 4 heo chỉnh tề. Hề Hề rất vui vẻ, liền chúc mừng với ba ba. Dương Hạo hôn lên mặt con gái bảo bối, sau đó bế tiểu nha đầu lên xe. Không gian trong xe rất rộng, Hề Hề ngồi ở ghế sau cũng có thể duỗi thẳng chân. Mà Dương Hạo cũng nghĩ đến việc mua một chiếc ghế dành cho trẻ nhỏ, như vậy đi xa thì sẽ an toàn hơn. Nữ nhi nô lệ của con gái, nha, lúc nào cũng phải suy nghĩ cho con gái. Bởi vì nhà thuê rất gần nhà trẻ, 5 phút sau chiếc U8 đã chạy đến dưới lầu tòa nhà cũ kỹ. Lợi ích khi ở tiểu khu cũ kỹ này, bãi đỗ xe không lấy tiền, mà dựa vào cướp, anh nhanh chân thì sẽ được trước, tầm giờ này vẫn có rất nhiều chỗ đậu xe. Hai cha con đi lên nhà, nhưng khi đến cửa, mùi thức ăn đã bay ra khỏi phòng. Hi hi, gì đến rồi? Hề Hề nhảy nhót, Hề Hề thích ba ba nhất, thứ hai chính là gì, tiếp đó mới là mẹ. Bởi vì từ khi Hề Hề hiểu chuyện, mẹ rất hung dữ, tiếp đó còn không cần Hề Hề và ba ba. Nhưng trẻ con vẫn luôn có một loại khát vọng trời sinh với tình mẹ, nhất là khi đám trẻ nhỏ trong nhà trẻ nói chuyện mẹ mình thế nào thế kia. Hề Hề có đôi khi sẽ rất mất mát, cho nên sáng sớm tiểu nha đầu mới nó để cô Kỳ Kỳ làm mẹ mình. Gì, con về rồi. Sau khi vào phòng, Hề Hề đổi dép xong liền chạy lon ton vào phòng bếp. Tiếp đó liền nghe thấy âm thanh của Lý Mạn Ni, nàng cũng lộ nửa người, ngăn cản Hề Hề tiến vào. Một màn quen thuộc này làm khóe miệng Dương Hạo cong lên. Thời gian này thật là tốt. Dương Hạo mở miệng hỏi, Mạn Ni, hôm nay em tan tầm sớm à? Hôm nay em và đồng nghiệp đi giúp nông dân duy quyền, buổi chiều tan tầm sớm, Lý Mạn Ni giải thích. Ra vậy, Dương Hạo gật đầu, tiếp đó lại dặn dò, sau này tan tầm sớm thì không cần nấu cơm, hoặc là làm vài món chay đơn giản là được, anh đang giảm cân. Hề Hề thì ăn ở nhà trẻ rồi, nên không ăn được nhiều. Được rồi, Lý Mạn Ni gật đầu, lại đi vào bếp bận rộn. Chỉ chốc lát sau, 3 món ăn một món canh đã lên bàn. Đồ ăn là cá chép giấm đường, đậu phụ tỳ bà, tôm lột xào hoa tây lam. Canh là canh sườn bí đao, cũng rất phong phú. Dương Hạo nhìn 3 món một canh sắc hương vị đều đủ trên bàn cơm, lại nhìn Lý Mạn Ni một chút, trên người nàng buộc một chiếc tạp dề mài hồng mang theo hình hoạt hình, mái tóc dài buộc thành đuôi ngựa, cái trán trơn bóng đầy mồ hôi, ánh nắng chiều xuyên qua cửa sổ, soi sáng trán của nàng, chiếu rọi ra hào quang óng ánh long lanh. Nụ cười của nàng ấm áp như gió xuân, chiếc tạp dề rộng rãi cũng không che được đường cong thướt tha. Đúng là một nữ đầu bếp xinh đẹp. Dương Hạo nhịn không được mà cảm thán một câu, hôm nay anh không đi ship à? Khi Dương Hạo đang thất thần, giọng nói của Lý Mạn Ni vang lên, gò má nàng hơi hồng hồng, chắc là cảm nhận được ánh mắt nóng bỏng của Dương Hạo. Đổi việc rồi, Dương Hạo lấy lại tinh thần, thuận miệng đáp lại. Việc gì nha? Lý Mạn Ni tò mò hỏi. Xem như là lập nghiệp, cùng với một người bạn, Dương Hạo đáp. Vẫn mở tiệm lẩu à? Lý Mạn Ni tuy không ghét bỏ thân phận shipper của Dương Hạo, nhưng nếu Dương Hạo muốn bắt đầu lại một lần nữa, nàng tự nhiên sẽ ủng hộ, còn mừng thay cho Dương Hạo. Không phải, bạn anh làm phòng tập thể hình, anh giúp đỡ một chút thôi. Ăn thôi, em cũng bận nửa ngày rồi. Dương Hạo không muốn tiếp tục chủ đề lập nghiệp này, cầm bát không lên múc canh cho Hề Hề. Ba ba, con muốn ăn xương sườn, 4 cái. Bởi vì Hề Hề đã ăn cơm ở nhà trẻ, nên Dương Hạo chỉ múc cho Hề Hề 2 cái xương sườn, kết quả Hề Hề không vui. Được rồi, 4 miếng. Nhưng nếu ăn không nổi thì không được ăn nữa. Dương Hạo lại múc thêm 2 miếng xương sườn, đồng thời dặn dò, vâng, Hề Hề liên tục gật đầu, nhưng ăn hàng lại nghĩ, ăn xong lại ăn thêm 2 miếng nữa. Thật ra lúc này Dương Hạo cũng rất đói, nhất là mấy món trên bàn trông rất ngon, nhưng vì nhiệm vụ, vì số tiền ban thưởng kia, hắn vẫn kiềm chế bản thân, chỉ ăn đồ ăn chứ không ăn cơm. Cũng may đồ ăn hôm nay cũng thích hợp để giảm cân. Không đúng, đây không phải phù hợp. Dương Hạo bỗng nhiên ngẩng đầu nhìn Lý Mạn Ni, vì anh muốn giảm cân nên em mới nấu mấy món này đúng không? Lý Mạn Ni gật đầu, nhỏ giọng nói, giảm cân có thể ăn mấy thứ này, không béo lại còn no bụng. Vất vả rồi. Dương Hạo thấy ấm áp, hôm qua mình chỉ thuận miệng nói một câu muốn giảm cân, kết quả cô em vợ này lại nhớ kỹ. Mẹ kiếp, không biết sau này tên nào sẽ gặm mất. Cảm động xong, Dương Hạo lại thầm cảm khái một câu. Gì, ba ba mua cho con xe hơi lớn. Xe hơi lớn rất đẹp. Sau khi ăn xong, Hề Hề vừa sờ bụng nhỏ tròn vo, vừa khoe khoang với dì nhỏ. Thật sao, to thế nào? Lý Mạn Ni còn tưởng Hề Hề nói là ô tô đồ chơi, nàng quét mắt nhìn một vòng nhưng không thấy bóng dáng ô tô đâu. To như thế này này, Hề Hề dùng sức khoa tay múa chân, nói, con và ba ba còn dán một nhà pet lên xe. Là ô tô thật. Lý Mạn Ni nhìn về phía Dương Hạo đang dọn bàn. Không có xe trung quy cũng không tiện, lát nữa anh lái xe đưa em về trường, thuận tiện mang Hề Hề ra ngoài chơi. Chuyện mình có tiền lần nữa, trung quy là không gạt được, huống hồ Dương Hạo cũng không định giấu Lý Mạn Ni. Được, Lý Mạn Ni gật đầu, trong mắt tràn đầy nghi hoặc.
Nàng cũng biết tình hình của anh rể, lúc trước bán nhà đã chia một nửa tiền cho chị gái mình, một nửa còn lại thì trả nợ, hình như còn không đủ. Anh rể vốn có thể dùng toàn bộ tiền bán nhà để trả nợ, số tiền còn lại thì hai người chia đều, nhưng vì quyền nuôi dưỡng Hề Hề, anh rể đã lựa chọn thỏa hiệp. Bởi vì theo tình hình bây giờ, khả năng cao tòa án sẽ phán Hề Hề đi theo Lý Mạn Thù, đứa bé còn nhỏ, Lý Mạn Thù là mẹ, lại có công việc ổn định, đây là điều kiện có lợi. Lý Mạn Nhi còn biết căn nhà bán được 2,9 triệu, trả ngân hàng 1,1 triệu, còn 1,8 triệu thì chia đều, mỗi người 900.000. Dương Hạo dùng 900.000 trả nợ, mà hình như chị gái thì dùng 900.000 để mua nhà, bởi vì gần đây không liên lạc nên nàng không biết rõ lắm. Nói cách khác, anh rể đã bỏ mấy trăm ngàn để mua quyền nuôi dưỡng Hề Hề từ chỗ chị gái mình, hơn nữa chị gái mình còn không phải bỏ tiền trợ cấp, và Dương Hạo đã đáp ứng. Những chuyện Lý Mạn Thù làm có thể dùng 4 chữ để hình dung, ném chồng bỏ con. Mà Lý Mạn Nhi cũng vì thế mà cực kỳ thất vọng với chị gái, nàng chưa bao giờ nghĩ rằng chị mình lại bạc tình bạc nghĩa và ích kỷ đến trình độ này. Tình hình kinh tế của anh đang chuyển biến tốt đẹp, nguyên nhân thì hơi phức tạp, có thời gian thì sẽ nói cho em biết. Tóm lại, sau này em không cần lo lắng vấn đề kế sinh nhai của anh và Hề Hề. Khi Lý Mạn Nhi rửa bát trong phòng bếp, Dương Hạo chủ động giải thích một câu. Đây là chuyện tốt. Lý Mạn Nhi gật đầu, mỉm cười nói, như vậy anh cũng không cần vất vả nữa. Thật ra Lý Mạn Nhi cũng hơi lo lắng với công việc shipper này của Dương Hạo, đại khái là nửa tháng trước, một shipper của chuột túi lái xe điện vượt đèn đỏ và bị đâm chết. Người nhà bắt đền công ty chuột túi, kết quả công ty nói nhân viên vi phạm giao thông, chỉ đồng ý bỏ mấy chục ngàn tiền thăm hỏi. Khi đó nàng còn đi phỏng vấn người nhà nạn nhân, vị nhân viên kia cũng tầm tuổi Dương Hạo, con trai mới 7 tuổi. Bây giờ Lý Mạn Nhi vẫn không quên được hình ảnh đứa bé trai ôm ảnh trai và khóc giống, đêm đó nàng thậm chí còn gặp ác mộng. Trong mơ, anh rể Dương Hạo thành người bị nạn, Hề Hề ôm nàng khóc không ngừng, mà chị gái thì tìm công ty chuột túi đòi bồi thường. Hiện giờ anh rể không cần đi ship nữa, nàng cũng có thể yên tâm hơn. Mạn Nhi, em dạy Hề Hề tiếng Anh đi, anh dọn bếp cho. Trong lúc học đại học, Lý Mạn Nhi học tập rất khắc khổ, ngoại trừ học tiếng Anh, nàng còn chọn học tiếng Nhật và tiếng Pháp, đồng thời còn có trình độ rất cao. Mà Hề Hề cũng đã đến tuổi có thể học tiếng Anh, mỗi lần Lý Mạn Nhi đến thì đều dạy Hề Hề mấy từ đơn và hội thoại đơn giản. Lý Mạn Nhi rửa tay, tiếp đó cởi tạp dề. Phía trên mặc một chiếc áo len cao cổ màu đen, chiếc áo len này tương đối mỏng mà lại rất bó, không có tạp dề che chắn, dáng người tinh tế hiện lộ không sót chút nào. Ánh mắt Dương Hạo hơi dừng lại, vội vàng nhìn về phía bồn rửa bát. Cô bé trong ấn tượng đã trưởng thành từ lúc nào? Em giúp anh đeo tạp dề. Lý Mạn Nhi nói xong liền buộc tạp dề lên cho Dương Hạo, phía sau còn thắt nơ con bướm. Tạp dề này mặc trên người Lý Mạn Nhi thì rất vừa, mặc trên người Dương Hạo thì lại như phim hài, có loại cảm giác ba ba mặc trộm quần áo của con gái. Lý Mạn Nhi cảm thấy một màn này rất buồn cười, khi đi đến cửa phòng bếp còn quay lại chụp ảnh. Dương Hạo thì không quá chú ý đến hình tượng, mà bị hấp dẫn bởi mùi thơm nhàn nhàn còn sót lại trên tạp dề. Nhắc đến cũng kỳ lạ, Lý Mạn Nhi đeo tạp dề bận rộn trong bếp lâu như vậy, phía trên phải có mùi dầu khói mới đúng, thế nhưng Dương Hạo lại không ngửi thấy mùi dầu khói, trái lại còn có một mùi thơm nhàn nhạt không ngừng chui vào mũi hắn. Loại mùi thơm này không phải mùi nước hoa, mà thường xuyên xuất hiện trên người mấy cô gái xinh đẹp. Nói là mùi thơm cơ thể thì hơi cường điệu quá, tóm lại chính là một hương vị để người ta cực kỳ thoải mái. Cho nên nói con gái xinh đẹp đều rất thơm, đây là có căn cứ. Thu dọn xong, Dương Hạo trở lại phòng khách. Thật ra thì phòng khách và phòng ngủ là một thể. Bàn ăn vừa rồi đã biến thành bàn học, Lý Mạn Nhi đang dạy tiếng Anh cho Hề Hề. Nhưng bởi vì ăn quá nó, Hề Hề nghe vào lại hơi buồn ngủ, tiếp đó liền thấy Lý Mạn Nhi gõ nhẹ lên đầu Hề Hề. Dương Hạo cũng không quấy rầy hai người, cầm điện thoại lên, phát hiện mấy tin nhắn chưa đọc. Trong đó, đại bộ phận là tin của Ngụy Phát Tài, rạng sáng Dương Hạo trả tiền cho hắn, tên này tỉnh ngủ thì nhắn tin hỏi thăm Dương Hạo. Khi đó Dương Hạo xem xong lại vội vã đưa Hề Hề đi học, nên quên trả lời, sau đó cũng quên luôn. Lúc này chắc Ngụy Phát Tài đã tan tầm, thấy Dương Hạo không trả lời thì lại gửi thêm mấy tin. Dương Hạo không thể nói tỉ mỉ về lai lịch khoản tiền kia, dứt khoát nói nhà ở quê bị di rời và bồi thường. Thật ra nhà cha mẹ Dương Hạo ở dưới quê vẫn đang chuẩn bị di rời, chỉ là vẫn chưa làm gì, trước mắt kinh tế bất động sản đình trệ thì càng không thể làm, nhưng đây là lý do tốt. Quả nhiên, sau khi nghe thấy lý do này, Ngụy Phát Tài trực tiếp gửi một icon trâu, còn nói là Lý Mạn Thù nhất định sẽ hối hận, vân vân. Là anh em tốt, Ngụy Phát Tài cực kỳ bất bình thay cho Dương Hạo. Ngoại trừ Ngụy Phát Tài, còn có mấy tin WeChat của Trương Quế Lan, bà đề cử cho hắn một danh thiếp, nói là cháu gái mình, còn nói người ta là con gái, hy vọng Dương Hạo chủ động một chút. Cứ cách một lát lại gửi tin hỏi Dương Hạo đã add WeChat hay chưa. Quả nhiên là thẳng nữ mà. Thật ra thì Dương Hạo đã đoán được tình hình này khi Trương Quế Lan nói sẽ đẩy WeChat của mình cho đối phương, để vị cháu gái kia add WeChat của mình. Vì không cô phụ lòng tốt của dì Trương, Dương Hạo chủ động add WeChat của đối phương. Đối phương đặt một ID tiếng Anh là Alisa. Cách đây mấy năm, lấy tên tiếng Anh còn rất hot, ngành làm tóc đã dựa vào sức một người để ép chết làn sóng tên tiếng Anh, cũng coi như là cống hiến cho văn hóa tự tin. Hết cách rồi, bạn vắt óc mới nghĩ ra được cái tên tiếng Anh là Tony. Kết quả sau khi vào tiệm cắt tóc, phát hiện lại trùng tên với thợ cắt tóc. Chỉ hỏi bạn có lúng túng không, có khó xử không, xấu hổ không? Vị Alisa này đồng ý rất nhanh, tiếp đó gửi qua, anh họ Dương. Không sai, là dì Trương giới thiệu, Dương Hạo đáp lại. Alisa, vậy chúng ta trực tiếp vào chủ đề chính đi. Alisa, có nhà không? Dương Hạo, không. Alisa, có xe không? Dương Hạo, có. Alisa, xe gì? Dương Hạo, BID. Alisa, tôi sẽ nói với dì hai, chúng ta không thích hợp, hy vọng anh có thể phối hợp. Dương Hạo, được. Xem mặt kết thúc, dứt khoát gọn gàng. Thật ra Dương Hạo cảm thấy hình thức xem mắt này rất tốt, đơn giản trực tiếp không lề mề, cũng không lãng phí thời gian của hai bên. Kết thúc đối thoại với Alisa,
Dương Hạo lại nhận được một tin tức mới, dĩ nhiên là Lý Mạn Thù gửi đến, hỏi thăm cô gái ở tiệm Prada là ai. Dương Hạo lười trả lời, giả bộ như không nhìn thấy, nếu đối phương không phải là mẹ Hề Hề còn có tình cảm với nàng, hắn đã block từ lâu rồi. Gần 8 giờ, Dương Hạo dẫn hai mỹ nữ một lớn một nhỏ xuống dưới. Thời gian học tiếng Anh thì Hề ngủ gà ngủ gật, giờ thì lại đầy máu phục sinh, chạy chậm phía trước dẫn đường, dẫn dì nhỏ đi xem xe hơi lớn của mình. Dì, ở đây. Hề đứng trước BID Yang U8 mà khoa tay múa chân, sau đó lại chỉ vào một nhà Peppa mà nói, dì, nơi này có bé heo Peppa, là con và ba dán. Lý Mạn Nhi bị ngoại hình chiếc BID Yang U8 làm cho giật mình, chiếc xe này quá to, dài 5 mét khối, cao hơn 1m9, lực trùng kích vào thị giác rất mạnh. Tiếp đó nàng liếc nhìn logo, hình như chưa từng thấy. Lý Mạn Nhi giống như đại đa số các cô gái, chỉ biết những nhãn hiệu mà mọi người đều biết. Tự nhiên không biết loại BID Yang U8 mới ra thị trường không lâu này. Nhưng Lý Mạn Nhi cũng không có hứng thú với xe, nàng đến cạnh Hề, sơ đầu cô bé và thưởng thức một nhà Peppa, còn bình luận, heo cha hơi lệch. Hi, cái đó là do ba dán. Hề chu miệng nhỏ liếc nhìn ba phía sau mình. Lên xe, ngoài lạnh lắm. Dương Hạo cúi người bế con gái bảo bối lên, sau đó dùng dâu ở cằm cọ vào mặt tiểu nha đầu, ba dán lệch hay không? Hề liên tục tránh né, vừa cười vừa nói, không lệch chút nào, ba dán đẹp nhất. Hơn nữa, là gì nói ba dán lệch, ba đi chọc gì nha. Hề còn biết tìm đầu sỏ để đổ tội. Nhưng Lý Mạn Nhi nghe thấy lời này thì lại đỏ mặt, trong lòng suy nghĩ đồng ngôn vô kỵ, nào có thể chọc bừa với đâm bừa chứ. Hai cha con vui đùa ầm ĩ, Dương Hạo nhét con gái vào trong xe, Lý Mạn Nhi cũng lên xe. Buổi tối tầm mắt không tốt lắm, vừa rồi Lý Mạn Nhi chỉ cảm thấy chiếc xe này rất to, chờ tiến vào trong xe thì mới phát hiện nội thất bên trong cực kỳ xa hoa, nhìn qua có vẻ như rất đắt. Anh rể, đây là xe gì? Rất đẹp. Lý Mạn Nhi tò mò hỏi một câu. BID, hàng nội địa. Dương Hạo chỉ nói nhãn hiệu chứ không nói dòng xe, sợ giá cả sẽ dọa cô bé này. Xe đẹp thật, bảo sao BID lại bán chạy như vậy. Lý Mạn Nhi cảm thán một câu, bãi đỗ xe chỗ làm của nàng cũng có rất nhiều xe BID khác nhau, chỉ là hình như không có chiếc xe nàng đang ngồi. Nhưng Lý Mạn Nhi cũng không nghĩ nhiều, hàng nội địa bây giờ trăm hoa đua nở, trên đường dù sao cũng có những chiếc xe mà nàng không biết nên không thấy kỳ lạ. Đã qua giờ cao điểm, Dương Hạo lái 40 phút đã đến cổng vào khu ký túc xá của Lý Mạn Nhi. Gì, tạm biệt. Hề có chút không nỡ. Tạm biệt Hề. Lý Mạn Nhi hôn lên mặt tiểu nha đầu, nhưng hôn xong lại nhớ lúc nãy Dương Hạo cũng hôn lên mặt tiểu nha đầu này. À, Dương Hạo hôn bên nào nhỉ? Hay là hôn cả hai bên? Nói cách khác, mình hôn lên nơi Dương Hạo từng hôn. Nghĩ tới đây, mặt Lý Mạn Nhi lập tức đỏ lên, sau đó lao xuống xe như chạy trốn. Nhưng nàng còn chưa đi được mấy bước, giọng nói của Dương Hạo chợt vang lên phía sau, "Mạn Nhi, chờ chút." Ồ, Lý Mạn Nhi quay đầu, nghi hoặc nhìn Dương Hạo. Chỉ thấy đối phương mở cốp sau, tiếp đó lấy một chiếc túi mua sắm và đưa cho nàng. "Lúc em mới đi làm, anh đã định tặng em một món quà, chỉ là tình hình kinh tế lúc đó không ổn lắm, hiện giờ tốt hơn rồi, em cầm đi, cái này." Lúc này trời đã tối hẳn, căn bản không nhìn rõ logo trên túi mua sắm, chủ yếu là Lý Mạn Nhi cũng không để ý, nàng chỉ cảm thấy bất ngờ trước món quà này thôi. Con gái nhà cũng nên có một chiếc túi ra dáng, mau trở về đi, bên ngoài lạnh lắm. Dương Hạo nói xong thì quay người lên xe. "Cảm ơn anh rể." Hắn quay cửa sổ xe xuống, vẫy tay chào Lý Mạn Nhi, tiếp đó mới lái xe rời đi. Đưa mắt nhìn ô tô biến mất trong màn đêm, Lý Mạn Nhi quay người đi vào ký túc xá, nhưng nàng còn chưa đi được mấy bước, bạn cùng phòng Từ Văn Thiến đã xuất hiện từ phía sau. "Mạn Nhi, hôm nay cậu cũng tăng ca à?" Từ Văn Thiến đi làm ở một công ty truyền thông, tăng ca là trạng thái bình thường, đã nói 9 giờ làm 6 giờ nghỉ, kết quả mỗi ngày đều 7, 8 giờ mới tan tầm. "Không, đến nhà anh rể." Lý Mạn Nhi thành thật trả lời. Ô, lại là anh rể, mình rất nghi ngờ cậu và anh rể kia của cậu có gian tình." Từ Văn Thiến kéo tay Lý Mạn Nhi, hai người không chỉ là bạn cùng phòng 4 năm mà còn bạn thân không giấu gì nhau, cho nên nói đùa là chuyện thường. "Nói gì vậy, mình chỉ giúp anh ấy trông hề thôi." Lý Mạn Nhi vội vàng phủ nhận. "À, cậu đi dạo phố à?" Từ Văn Thiến thấy túi mua sắm trong tay bạn thân, thuận miệng hỏi. "Anh rể tặng." "À, lại là anh rể, còn nói không có gian tình nữa." Từ Văn Thiến ra vẻ như bắt được đuôi, tiếp đó lại rất tự nhiên mà cướp lấy chiếc túi mua sắm, "Mình xem nào." "À, Prada." Từ Văn Thiến vô thức liếc nhìn logo trên túi và kêu lên. Lý Mạn Nhi vốn không chú ý, nghĩ về phòng ngủ rồi lại xem, kết quả nghe Từ Văn Thiến kêu lên, nàng cũng đưa mắt nhìn qua. Lý Mạn Nhi tự nhiên nghe nói đến Prada, chị gái nàng cũng có hai chiếc túi Prada, đồng nghiệp cũng có người dùng, khi đám con gái nói chuyện trời đất cũng thường xuyên nhắc đến. Nhưng Lý Mạn Nhi chỉ cảm thấy loại hàng hiệu này cách mình quá xa, nếu không có anh rể giúp đỡ, khả năng cao là nàng còn không thể yên tâm học hành, cũng phải vừa học vừa làm như chị gái, cho nên bản thân nàng không quá quan tâm đến các mặt hàng xa xỉ này. "Mạn Nhi, anh rể cậu phá sản rồi cơ mà. Sao còn tặng cậu món đồ đắt như vậy, không phải giả chứ?" Từ Văn Thiến hơi hoài nghi. "Chắc không phải giả đâu, tình hình kinh tế của anh rể đã chuyển biến tốt, còn mua một chiếc xe." Lý Mạn Nhi rất hiểu anh rể mình, đối phương là một người cực kỳ tốt, sẽ không mua túi giả để lừa mình, hơn nữa cũng không cần làm như vậy. Ra vậy, Từ Văn Thiến nhếch miệng cười, vậy chính là có gian tình rồi. Đây chính là túi xách Prada, rẻ cũng phải hơn chục ngàn nha. Mạn Nhi, nói mau, thẳng thắn được khoan hồng, kháng cự thì bụng bự. Từ Văn Thiến lập tức muốn hóng hớt. Chị gái và anh rể ly hôn, em gái dự bị thượng vị. Kịch bản này chỉ nghĩ thôi đã thấy kích thích rồi, nếu đưa bút cho dì Giao nào đó, nói không chừng còn viết được một bộ phim máu chó dài 50 tập nhỉ. Tiểu khu Vọng Giang, Tôn Tâm Di cuối cùng cũng tan tầm. Xế chiều và tối nay nàng có một tiết khóa công cộng, cộng thêm 2 tiết dạy kèm buổi chiều, quả thực là khá mệt mỏi.
Nhưng sau khi trở về nhà trọ, nàng lại không nghỉ ngơi ngay mà vội vàng mở túi mua sắm ra xem. Lúc ở phòng tập, nàng không tiện thưởng thức chiếc túi xách này, mà bây giờ đã về đến nhà, nàng không cần bận tâm ánh mắt của đồng nghiệp nữa. Tâm Di, cậu về rồi, mình sắp bị dì hai làm phiền chết rồi. Khi Tôn Tâm Di vừa lấy túi xách ra, bạn cùng thuê với nàng là Triệu Doanh Doanh cũng bước ra khỏi phòng ngủ. À, cậu mua túi xách, Prada. Triệu Doanh Doanh vốn đang định phàn nàn về chuyện xem mặt với bạn thân, kết quả nhìn thấy chiếc túi Prada trên bàn trà, hai mắt lập tức sáng rực. Tâm Di, cậu phát tài à? Mình nào mua được, là một người bạn tặng. Tôn Tâm Di thuận miệng trả lời một câu, lòng nghĩ mình và Dương Hạo cũng coi như là bạn nhỉ. Bạn, không phải tên hèn mọn đã mua 50 tiết học của cậu chứ? Triệu Doanh Doanh mặt đầy tò mò. Không phải, nếu là tên đó, mình cũng không nhận. Tôn Tâm Di lắc đầu phủ nhận. Vậy thì là ai? Bên cạnh cậu có thêm một đại gia như vậy từ bao giờ? Chẳng lẽ là vị sư huynh cùng trường vẫn luôn theo đuổi kia? Triệu Doanh Doanh tiếp tục suy đoán. Đều không phải, cậu đừng đoán. Tôn Tâm Di lắc đầu, sau đó lấy túi xách Prada ra khỏi túi chống bụi, lại để ở trước gương. Là chiếc túi này à? Mình nhớ lần chúng ta đi dạo ở Tinh Quang, cậu đã nói là rất thích rồi. Triệu Doanh Doanh cũng tiến tới trước gương, nhìn chiếc túi xách trong tay Tôn Tâm Di bằng ánh mắt thèm muốn. Tôn Tâm Di không ngừng thưởng thức chiếc túi trong tay, chiếc túi này chọc trúng gu thẩm mỹ của nàng. Đương nhiên loại thưởng thức này được gia trì thêm bởi logo Prada, nếu chỉ là túi 100, 200 thì nàng cũng không để ý như vậy. Tâm Di, mau nói đến vị đại gia này đi, túi hơn 20.000 mà nói tặng liền tặng. Triệu Doanh Doanh cảm thấy rất hứng thú với vị đại gia thần bí này, nàng năm nay đã 27 tuổi, mục tiêu chính là câu được một con rể kim quy. Vì vậy nàng rất cố gắng học tập, tiêu hao một khoản tiền lớn để học đánh golf, một lòng muốn thông qua hôn nhân để vượt giai tầng. Thật ra có rất nhiều phụ nữ giống như nàng, nhưng cuối cùng chỉ có số ít đếm trên đầu ngón tay mới thành công lên bờ. Đừng nói là gả cho kẻ có tiền, bị bao nuôi hoặc là vợ nhỏ bên ngoài chính là kết cục không tệ rồi. Thật ra Tôn Tâm Di cũng có phần muốn chia sẻ, nhất là Triệu Doanh Doanh rất biết cách phân tích đàn ông, nàng cũng muốn nghe xem Triệu Doanh Doanh có cái nhìn thế nào với Dương Hạo. Thế là Tôn Tâm Di kể lại chuyện ngày hôm nay. 100 tiết học, 2 chiếc túi Prada, một ngày tiêu hơn 80.000. Tâm Di, cậu gặp đại gia rồi, hơn nữa còn là đại gia vừa ly hôn, đang là thời điểm cần an ủi nhất, cơ hội này đúng là ngàn năm có một. Nghe xong, Triệu Doanh Doanh kích động đến hai mắt tỏa sáng, đây chính là mục tiêu nàng vẫn tìm kiếm nha. Mình cảm thấy anh Dương không có ý gì khác, có lẽ người ta chỉ muốn cảm ơn mình thôi, Tôn Tâm Di nói. Vậy cậu có ý không? Triệu Doanh Doanh xoa xoa tay hỏi, dáng vẻ rất kích động. Doanh Doanh, lẽ nào cậu có ý với người ta có con gái rồi. Tôn Tâm Di rất hiểu bạn tốt của mình, Triệu Doanh Doanh luôn treo trên miệng câu sẽ gả cho đại gia, hiển nhiên đã động tâm với Dương Hạo. Có con gái cũng không sao, người như vậy nhất định sẽ khát vọng có một đứa con trai, nếu như mình có thể sinh con trai, nhất định có thể thượng vị, Triệu Doanh Doanh cười ha ha nói. Cậu không ngại làm mẹ kế. Mặc dù biết bạn thân rất muốn gả vào gia đình giàu có, nhưng nàng không ngờ đối phương lại có thể tiếp nhận loại chuyện như làm mẹ kế cho người. Tâm Di, chỉ sợ cậu hiểu lầm về từ mẹ kế này rồi. Mẹ kế ở nhà nghèo mới không dễ làm, với điều kiện như anh Dương kia, làm mẹ kế cũng rất dễ chịu, nhất là cô con gái kia còn nhỏ tuổi, vẫn là tuổi tác có thể bồi dưỡng tình cảm, nếu mình giải quyết được cô con gái, vị trí càng vững chắc hơn. Triệu Doanh Doanh càng nói càng hưng phấn, Tâm Di, nếu cậu không có ý gì, vậy dừng cho chị đây. Vậy cậu thử đi. Tôn Tâm Di khẽ lắc đầu, nàng cũng chỉ có hảo cảm với Dương Hạo, dù sao cũng chỉ quen nhau một ngày, nàng cũng không hám của như Triệu Doanh Doanh, điều kiện kinh tế tốt chỉ là một hạng thêm điểm khi chọn bạn đời thôi, huống hồ nàng còn chưa tiếp nhận được chuyện làm mẹ kế cho người. Cho nên, trước mắt nàng chỉ coi Dương Hạo là một vị đại ca rất tốt lại có tiền thôi. Đây là cậu nói đấy nhé, đừng hối hận nha. Triệu Doanh Doanh là nhân viên bán hàng của Lancam, bình thường đều tiếp xúc với các khách hàng có năng lực tiêu phí không tệ, trong đó cũng có không ít kẻ có tiền, dù sao một bộ mỹ phẩm hơn ngàn, người thường cũng không nỡ mua. Mà công việc của nàng là nghỉ thay phiên, cuối tuần không được nghỉ, thứ hai đến thứ năm thì được chọn một ngày để nghỉ ngơi. Đúng rồi Tâm Di, mình còn đang định nói đến dì hai của mình đây. Gần đây dì điên rồi, luôn giới thiệu đối tượng xem mặt cho mình, sợ mình không gả được. Hôm nay con kỳ quái hơn, giới thiệu một người đàn ông đã ly dị và nuôi con thì thôi, ngay cả nhà cũng không có, tài sản cố định chỉ có một chiếc xe, còn là xe BID. Mình cũng chịu rồi, chẳng lẽ mình luân lạc đến mức phải gả cho loại đàn ông đó sao? Triệu Doanh Doanh rất bực mình với chuyện hôm nay. Chị Doanh Doanh, đây là tiêu chuẩn kép, anh Dương cũng ly dị mà nuôi con một mình nha, Tôn Tâm Di nói. Đã nói bao nhiêu lần rồi, không được gọi chị. Triệu Doanh Doanh quệt miệng, sau khi qua 25 tuổi, nàng bắt đầu có cảm giác nguy cơ, cho nên tuy lớn hơn Tôn Tâm Di 3 tuổi, nhưng nàng kiên quyết không cho đối phương gọi mình bằng chị. Được rồi, Tôn Tâm Di bất đắc dĩ. Triệu Doanh Doanh hắng giọng một cái, nghiêm túc nói, Tâm Di, suy nghĩ của cậu vẫn chưa thay đổi, thế mà lại mang anh Dương ra so sánh với người mà dì mình giới thiệu. Anh Dương chính là ông chú trong truyền thuyết, còn người dì mình giới thiệu là đàn ông đầy mỡ, hoàn toàn không thể so sánh. Tôn Tâm Di cười gật đầu, được, cậu nói gì cũng đúng, nửa đêm, hề hề đã ngủ say. Dương Hạo thì trợn tròn mắt, nhìn kỹ màn hình điện thoại. 57, 58, 59. Hắn yên lặng đếm ngược, một giây sau, không giờ đúng, đinh, kiểm tra thấy ký chủ giảm 1 kg, cân nặng trước mắt 94,5 kg. Ban thưởng, 200.000 nhân dân tệ. Âm thanh nhắc nhở đúng hẹn mà tới, thật ra trước khi đi ngủ, Dương Hạo đã cân rồi, cân điện tử biểu hiện 94.7, nhưng xem ra hệ thống đã làm tròn, tinh tinh. Màn hình điện thoại sáng lên, là tin nhắn của ngân hàng, lại có 200.000 vào sổ, tăng thêm 160.000 trong tài khoản, trước mắt số dư là 360.000 nhân dân tệ. Hắn tìm ID Phong Huynh trên WeChat, tiếp đó trực tiếp chuyển 50.000 qua, nhắn lại, tán gái ít thôi, giữ gìn sức khỏe. Sau khi trả tiền Lưu Tử Phong, Dương Hạo lại mở app ngân hàng, gửi trả chú 100.000.
Sau khi làm xong, Dương Hạo tắt điện thoại, tiếp đó lặng lẽ xuống giường, đi ra ban công nhìn bầu trời đêm, nửa vầng trăng bị áng mây che phủ, chợt thở dài một hơi. Không nợ chính là nhẹ nhõm, đưa tay làm tan mây thấy ánh trăng. Loại cảm giác này, ai hiểu chứ? Lúc còn đi ship, Dương Hạo nghĩ sau khi trả hết nợ, nhất định phải say một bữa, ngủ 3 ngày mới tỉnh. Hiện giờ không có điều kiện say, nhưng ngủ một giấc thật ngon thì vẫn có thể. Hắn quay lại giường, kéo chăn cho Hề Hề, tiếp đó lại mổ một cái lên khuôn mặt mũm mĩm của tiểu nha đầu, sau đó nằm xuống bên cạnh con gái. Có lẽ là vì tâm trạng thả lỏng, Dương Hạo ngủ rất ngon, kết quả lại ngủ dậy muộn. Ba ba, muộn rồi. Hề Hề đã liên tục 2 ngày phải gọi ba ba rời giường, quả thực là thành đồng hồ báo thức hình người. Dương Hạo mơ mơ màng màng mở mắt ra, đã 8 giờ 30 phút, còn muộn hơn cả hôm qua, thời gian ăn sáng ở trường cũng đã qua. Nhưng bởi vì đã muộn hẳn rồi, trái lại cũng không vội. Hề Hề, sao con cũng dậy muộn rồi? Dương Hạo ngáp hỏi, hôm qua đưa Lý Mạn Ni về nhà xong, tiểu nha đầu này tắm rửa xong liền ngủ luôn, theo lý thuyết thì không nên dậy muộn như vậy mới đúng. Ba ba, con đã dậy từ lâu rồi, đã rửa mặt đánh răng xong rồi. Hề Hề vừa nói chuyện vừa nhe răng trắng, ra hiệu mình đã đánh răng xong. À, vậy sao con không gọi ba rời giường sớm một chút? Dương Hạo cũng cạn lời với con gái bảo bối của mình, hoài nghi nha đầu này không muốn đi học. Nhưng câu tiếp theo của Hề Hề lại làm Dương Hạo xấu hổ không thôi, ba ba quá mệt mỏi, con muốn ba ba ngủ thêm một lát nha. Hề Hề vẻ mặt thành thật, giọng nói mềm mại đáng yêu. Dương Hạo ôm Hề Hề vào lòng, cái áo bông nhỏ này thật là ấm nha. Không uổng công hắn từ bỏ tất cả khi ly hôn, chỉ muốn quyền nuôi dưỡng. Gần 9 giờ hai cha con mới ra khỏi nhà, bởi vì nhà trẻ đã không còn cơm nên Dương Hạo đưa Hề Hề đi ăn sáng ở gần đó. Tiểu nha đầu này ăn 2 cái bánh bao to, một quả trứng luộc nước trà và nửa bát cháo trứng muối thịt nạc. Dương Hạo thì ăn nốt nửa bát cháo của Hề Hề, tiếp đó lại ăn 2 quả trứng. Nhiệm vụ giảm cân chính là nguồn thu nhập chủ yếu của Dương Hạo ở giai đoạn này, mặc kệ là từ góc độ kiếm tiền hay là từ sức khỏe bản thân, hắn đều phải kiên trì. Lúc ăn sáng, Dương Hạo khởi động lại điện thoại, hôm qua hắn tiện tay tắt máy để ngủ cho con, kết quả nhận được rất nhiều tin nhắn và cuộc gọi nhỡ. Hắn gửi tiền cho Lưu Tử Phong xong, mấy phút sau đối phương đã gửi tin nhắn giọng nói đến, khá ồn ào, hiển nhiên là đang ở mấy chỗ như quán bar, hộp đêm. Ngắn gọi thì Lưu Tử Phong nói là mình chưa cần dùng tiền, để Dương Hạo trả cho người khác trước. Mà thấy Dương Hạo chuyển tiền xong rồi không nói gì, Lưu Tử Phong còn hùng hổ vài câu, thế nhưng vẫn chưa nhận 50.000 hôm qua. Dương Hạo trả lời, nói mình bây giờ không thiếu tiền. Đối phương lại không đáp lại, có lẽ tối qua chơi quá muộn, giờ còn đang ngủ. Ngoài ra còn có tin nhắn của Giang Ngọc Kỳ, nàng hỏi có cần để phần cơm cho Hề Hề hay không. Về sau lại hỏi Hề Hề có đi học không, Dương Hạo lập tức gửi tin cho cô Gaiso, báo đối phương là Hề Hề sắp đến. Còn có cuộc gọi nhỡ của chú hai, chắc ông nhìn thấy thẻ ngân hàng có thêm 100.000 thì mới gọi điện thoại hỏi thăm tình hình. Đi ra tiệm ăn sáng, Dương Hạo gọi điện cho chú hai Dương Quốc Mạnh, cũng không giải thích nhiều, chỉ nói mình và bạn hùn vốn kinh doanh, kiếm được ít tiền. Bởi vì lúc trước Dương Hạo cũng kinh doanh khá to, cho nên chú hai cũng không nghi ngờ gì, chỉ dặn hắn có thời gian thì về thăm nhà. Lúc đưa Hề Hề đến nhà trẻ đã là 9 chia 30, bởi vì đã gửi tin trước nên Giang Ngọc Kỳ đã chờ ở cổng. Ngay khi nàng nhìn chung quanh, một chiếc SUV có lực trùng kích rất mạnh vào thị giác đã chậm rãi dừng lại bên cạnh nàng. Giang Ngọc Kỳ vô thức lùi lại 2 bước, nàng cũng hơi chấn động với khí thế của chiếc xe này. Mà khi nàng đang tò mò quan sát đây là xe gì, thì Dương Hạo đã đi xuống, áy náy nói với Giang Ngọc Kỳ, "Xin lỗi cô giáo, hôm nay lại đi muộn rồi." "À, không có gì." Giang Ngọc Kỳ sửng sốt một chút, tiếp đó mới phản ứng lại, người xuống xe là ba của Hề Hề. Hề Hề thấy khó chịu trong người à? Giang Ngọc Kỳ lấy lại tinh thần thì hỏi. "Không có, chỉ là việc nên đến muộn." Dương Hạo cười trả lời một câu, tiếp đó mở cửa sau bế Hề Hề xuống xe. "Chào cô Kỳ Kỳ." Hề Hề cua cua tay nhỏ. "Chào Hề Hề." Giang Ngọc Kỳ thuận tay nhận cặp sách nhỏ của Hề Hề. "Cô Kỳ Kỳ, ba ba ngủ nướng nên con mới đi muộn." Hề Hề nghiêm túc giải thích nguyên nhân mình đến muộn. Mà Dương Hạo ở bên cạnh thì lúng túng gãi đầu, ở nhà còn cảm thấy áo bông nhỏ này rất ấm, kết quả lại lọt gió. "Cô Giang, làm phiền rồi." Dương Hạo khách khí một câu, tiếp đó lái xe rời khỏi nơi lúng túng này. Phòng tập cách nhà trẻ chỉ khoảng 10 phút đi xe, gần 10 giờ Dương Hạo mới đến nơi. "Chào anh Dương." "Chào anh Dương." Dương Hạo cảm nhận được đãi ngộ khác biệt so với hôm qua, mình vừa vào thì Vu Lệ Lệ và Chu Linh đã đứng lên chào hỏi. Dương Hạo cũng chào hỏi hai người, tiếp đó cầm chìa tủ điện tử và đi vào phòng thay đồ. Thay quần áo xong, hắn trực tiếp lên tầng 4, Tôn Tâm Di đang hướng dẫn động tác yoga cho một cô gái này thấp hơn Tôn Tâm Di một chút, nhưng cũng phải 1m68, dáng người thon thả, tướng mạo không tệ, trên người mặc áo lót jean màu hồng, phía dưới là quần yoga, chân đi một đôi Nike Zoom. "Anh Dương đến rồi." Dương Hạo vừa ra khỏi thang máy, Tôn Tâm Di đã phát hiện ra, lập tức cười vẫy tay với hắn. Nghe thấy Tôn Tâm Di nói vậy, cô gái đang tập yoga cũng dừng lại, bắt đầu đánh giá Dương Hạo. Không sai, cô gái này chính là Triệu Doanh Doanh. Hôm nay nàng được nghỉ, liền đi đến phòng tập với Tôn Tâm Di, đã luyện được nửa tiếng rồi. Nhưng mục đích của nàng căn bản không phải tập thể hình, mà là đến để tình cờ gặp mặt Dương Hạo, tập yoga nửa tiếng mà vẫn không tập trung. Lúc này chủ nhân đã đến, nàng lập tức lên tinh thần. Sau khi quan sát vẻ ngoài của Dương Hạo, nàng vẫn rất hài lòng, dáng người rất cao, ngũ quan đoan chính, chỉ là hơi béo một chút. Nhưng theo Triệu Doanh Doanh thì đây không phải khuyết điểm, mà gọi là béo giàu béo đẹp. "Anh Dương, đây là bạn của tôi, Triệu Doanh Doanh, cô ấy cũng là hội viên nơi này." Tôn Tâm Di giới thiệu Triệu Doanh Doanh, đây là do Triệu Doanh Doanh mãnh liệt yêu cầu khi còn ở nhà. Triệu Doanh Doanh lập tức cười tủm tỉm, chào hỏi, "Chào anh Dương, rất hân hạnh được biết anh." "À, xin chào." Đối phương chủ động chào hỏi, còn rất nhiệt tình, Dương Hạo cũng lễ phép đáp lại. "Tâm Di, hay là cô cứ bận trước đi, tôi qua kia luyện một lát."
Dương Hạo cho là Tôn Tâm Di đang dạy kèm Triệu Doanh Doanh, cảm thấy mình ở đây thì không tiện nên chủ động mở miệng nói ra. Tôn Tâm Di vội vàng nói, không cần, Doanh Doanh là bạn tôi chỉ hướng dẫn một chút thôi. Anh Dương, chúng ta vào phòng nhảy hôm qua đi. Được, Dương Hạo gật đầu, đi theo Tôn Tâm Di vào phòng nhảy. Tuy vẫn như hôm qua, nhưng cường độ hôm nay thì mạnh hơn một chút. Sau nửa tiếng, Dương Hạo đã mồ hôi như mưa. Tôn Tâm Di đưa khăn lông và nói, anh Dương, nghỉ một lát, rồi chúng ta qua khu dụng cụ. Được, Dương Hạo vừa lau mồ hôi vừa đi ra khỏi phòng nhảy, qua ngồi trên sofa ở khu nghỉ ngơi. Tâm Di, anh Dương, uống nước đi. Dương Hạo và Tôn Tâm Di vừa ngồi xuống, Triệu Doanh Doanh đã cầm 2 bình soda đi đến. À, cảm ơn. Triệu Doanh Doanh đưa nước soda có giá 10 đồng một bình, cũng không rẻ. Dương Hạo cảm thấy cô gái xa lạ này quá khách khí, nhưng lại nghĩ có thể là người ta nể mặt Tôn Tâm Di. Dù sao hai người ngồi chung, nàng chỉ đưa nước cho Tôn Tâm Di thì cũng không hay lắm. Anh Dương, nghe Tâm Di nói anh đang giảm cân à? Đưa nước xong, Triệu Doanh Doanh rất tự nhiên ngồi xuống bên cạnh Dương Hạo, tiếp đó lại mở miệng trò chuyện. Đúng vậy, có tuổi rồi, phải chú ý cơ thể. Dương Hạo gật đầu. Chỗ tôi có một phần thực đơn rất tốt, hay là tôi gửi cho anh Dương nhé. Đây là cách xin WeChat mà Triệu Doanh Doanh đã nghĩ kỹ, chỉ cần add WeChat thì đã tiến được một bước quan trọng. Được, vậy thì add WeChat đi. Giảm cân là nhiệm vụ quan trọng của Dương Hạo bây giờ, thực đơn dù không cần thì vẫn có thể tham khảo một chút. Hắn lập tức mở WeChat, tiếp đó lại mở mã QR. Triệu Doanh Doanh thì mừng rỡ như điên, không ngờ mọi chuyện lại thuận lợi như vậy, nàng vội vàng mở WeChat ra quét mã. Triệu Doanh Doanh đang định xin kết bạn, tiếp đó thì lại ngẩn người. Bởi vì sau khi quét mã hai chiều, WeChat lại trực tiếp nhảy ra giao diện gửi tin và video call. Nói cách khác, hai người đã là bạn trên WeChat. Nàng lại liếc nhìn ID và ảnh chân dung của Dương Hạo, tiếp đó toàn thân đều cứng lại. Triệu tiểu thư, cô sao thế? Một giây trước, Triệu Doanh Doanh còn tươi cười rạng rỡ, bây giờ lại như cha mẹ chết. Dương Hạo cảm thấy rất kỳ lạ, cô gái này trở mặt thật là nhanh. Tôn Tâm Di cũng cảm giác được tâm trạng bất thường của bản thân, nàng tiến lên, nghi ngờ hỏi, hai người đã add WeChat. Nghe vậy, Dương Hạo cũng thò đầu vào xem, tiếp đó nhìn thấy đối phương ghi chú mình trong WeChat là ly dị nuôi con BID. Dương Hạo giật mình. Tiếp đó nhớ đến buổi xem mặt nhanh gọn dứt khoát ngày hôm qua, hắn mở khung chat của Alisa, gửi một emoji bắt tay, tiếp đó, quả nhiên điện thoại của Triệu Doanh Doanh vang lên. Tôi đi vệ sinh. Triệu Doanh Doanh có nằm mơ cũng không nghĩ đến tình cảnh này, trong lúc nhất thời không biết làm gì, trực tiếp lựa chọn bỏ trốn. Anh Dương, tôi qua đó một chút. Tôn Tâm Di nói một câu, rồi đuổi theo. Nhìn bóng lưng hai người rời đi, Dương Hạo chỉ lắc đầu, hắn cũng không nghĩ nhiều, chỉ cảm thấy trùng hợp thôi. Hơn nữa, bản thân Triệu Doanh Doanh hình như nhiệt tình hơn trên WeChat nhiều. Phòng vệ sinh nữ. Tôn Tâm Di nghi ngờ nhìn bạn thân, Doanh Doanh, cậu sao vậy? Tâm Di, mình bị chơi khăm rồi, cậu còn nhớ người mình xem mắt không? Người nào? Triệu Doanh Doanh xem mắt với quá nhiều người, Tôn Tâm Di không biết nàng đang nói đến ai. Chính là người hôm qua, do dì hai giới thiệu. Triệu Doanh Doanh nói xong thì mở khung chat của mình và Dương Hạo, cậu xem đi. Tôn Tâm Di nhìn qua, tiếp đó cũng mờ mịt, người tối hôm qua là anh Dương. Đúng vậy, Triệu Doanh Doanh đau lòng nhức óc nói, người này, ban ngày tiêu một hơi 80.000, buổi tối lại giả nghèo trên WeChat, mấu chốt là mình lại tin. Hiện giờ, anh ta có ấn tượng cực kém với mình. Tôn Tâm Di cảm thấy, chuyện này quả thực là quá lúng túng. Dì hai luôn phát huy ổn định, sao đột nhiên lại giới thiệu một đại gia cho mình, hơn nữa dì cũng không nói gì. Triệu Doanh Doanh nắm tóc, trên mặt tràn đầy vẻ hối tiếc, nếu như hôm qua hai người nói chuyện không tệ, như vậy hôm nay sẽ được cộng điểm, nàng còn có thể thuận thế, nhận mạnh duyên phận của hai người. Hiện giờ chỉ có thể nói là nghiệt duyên. Một bên khác, Dương Hạo đang chuẩn bị đi xuống tầng 2, vậy mà gặp phải người quen ở cửa thang máy. Là anh. Vương Tuyết Như đi ra khỏi thang máy, phát hiện người đàn ông trước mắt khá quen, tiếp đó liền nhận ra đối phương chính là đại ca ship bánh ngọt và diệt rán cho mình. Vương tiểu thư, trùng hợp thật. Dương Hạo cũng hơi sửng sốt, tiếp đó cũng nhận ra Vương Tuyết Như, đối phương mặc một bộ đồ tập màu đen, kiểu dáng tương đối bảo thủ, nhưng đồ tập bó sát người, vẫn có thể phác họa ra đường cong xinh đẹp của nàng. Hôm nay anh không đi làm à? Vương Tuyết Như tò mò hỏi, trong lòng thì lại nghĩ, vị đại ca này đúng là dám tiêu tiền, phòng tập này cũng không rẻ. Tạm thời không đi ship nữa, đúng rồi, thuốc diệt rán tốt chứ? Dương Hạo nở nụ cười hỏi. Dùng rất tốt. Vương Tuyết Như gật đầu, lại do dự một chút, thật ra, tôi còn có chuyện muốn hỏi anh, có tiện trò chuyện một lát không? Cũng được. Thật ra Dương Hạo vẫn đang chờ đối phương chủ động tìm mình, 2 ngày nay WeChat không có động tĩnh gì, không ngờ hôm nay lại gặp ở đây. Dương Hạo và Vương Tuyết Như đi đến khu nghỉ ngơi. Sau khi ngồi xuống, Vương Tuyết Như liền mở miệng hỏi, hôm đó anh nói đã nhìn thấy chồng tôi, lúc đó chỉ nói một nửa, tôi muốn biết anh đã nhìn thấy cái gì. Tôi có nói vậy sao? Dương Hạo giả ngu. Có nói. Vương Tuyết Như rất nghiêm túc. Nói bừa thôi, tôi quên rồi. Đại ca, nói thật với anh, tôi đã chuẩn bị ly hôn, đồng thời tìm luật sư rồi, cũng đã thu thập được chứng cứ chồng tôi vượt quá giới hạn, cho nên tôi hy vọng anh có thể nói thật. Hôm đó, sau khi Dương Hạo rời đi, Vương Tuyết Như lại bắt đầu nghi ngờ ông chồng đã từng ngoại tình của mình. Tiếp đó lại vụng trộm kiểm tra điện thoại của Thẩm Minh Sơn khi hắn ngủ, mặc dù đã bị xóa phần lớn, nhưng nàng vẫn tìm được một ít đầu mối. Trừ cái đó ra, nàng còn phục chế camera hành trình trên xe của Thẩm Minh Sơn, camera hành trình không chỉ có công năng thu hình mà còn có công năng ghi âm. Tuy camera quay ra ngoài, không thể nhìn thấy tình hình bên trong xe, nhưng lại có thể nghe thấy âm thanh. Từ những âm tần này, nàng lấy được rất nhiều tin tức mấu chốt, chồng mình vậy mà hẹn hò với 2 cô gái khác nhau trong một ngày, hơn nữa còn tiến hành giao dịch ngầm ở trong xe. Những thứ này để người cảm thấy ghê tởm, đồng thời cũng làm cho nàng triệt để hết hy vọng với Thẩm Minh Sơn. Thế là nàng tìm luật sư, chuẩn bị khởi tố ly hôn, mà ý của luật sư là để nàng cố gắng thu thập nhiều chứng cứ hơn, làm rõ tình hình kinh tế của Thẩm Minh Sơn. 2 ngày nay, Vương Tuyết Như đều bận chuyện ly hôn, bằng không mỗi ngày nàng đều đến tập luyện.
Hôm nay nàng hẹn luật sư buổi chiều, buổi sáng có thời gian rảnh nên mới đến tập một lúc. Nàng là một người rất coi trọng dáng người, nhất là bây giờ lại chuẩn bị bắt đầu lại từ đầu. Thẩm Minh Sơn có một cấp dưới tên Lý Mạn Thù, hai người có quan hệ mập mờ, đây là chuyện tôi biết. Nói đến nước này, Dương Hạo cũng không che giấu nữa, dù sao hắn cũng coi như đạt được mục đích. Anh lại biết tên của họ. Vương Tuyết Như hơi giật mình, nàng nhớ mình chưa từng nhắc đến tên chồng, mà Lý Mạn Thù thì nàng còn không biết, trong âm tần chỉ gọi Mạn Thù, bây giờ nàng mới biết đối phương họ Lý. Tối hôm qua Thẩm Minh Sơn không hỏi cô có biết một người tên Dương Hạo hay không à? Hôm qua gặp mặt ở Tinh Quang, Dương Hạo sẽ gọi cho Vương Tuyết Như, khi đó Thẩm Minh Sơn trực tiếp bị dọa sợ, hắn đoán đối phương nhất định sẽ hỏi thăm Vương Tuyết Như. Anh ta hỏi tôi có biết một người họ Dương không, lẽ nào là anh?